Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn xuyên không tới thế giới búa chiến và trở thành vị thần nhưng khi đến nơi xảy ra tai nạn, mất đi thần lực, chỉ chơi một cách hợp lý mới có thể trở lại ngai vàng. Bạn đã được chủ thần chọn để tham gia trò chơi phát trực tuyến. Chủ thần đã cho bạn 3 lựa chọn, phân biệt lần lượt là cư dân ác, xác già làng trên núi và búa chiến 40.000. Cư dân ác là thế giới của ví giúp thây ma. Một khi bị cắn gần như là chết chắc không thuốc chữa. Khả năng chịu lỗi quá thấp. Bạn trực tiếp Pasi. Thế giới của xác già làng trên núi có sức mạnh tâm linh. Đối với một người mới như bạn, gần như không có giải pháp. Cũng bị Pasi. Đối với thế giới búa chiến 40.000. Trước đây bạn chưa từng tiếp xúc với thông tin này, nhưng nghe có vẻ hơi giống chiến trường châu Âu thời Trung Cổ. Thế giới thứ 5 như thế này, chỉ cần mình không chớt, trung thực làm theo cốt truyện, chắc là không có chuyện gì đâu. Nghĩ đến đây, bạn quyết định lựa chọn tiến vào thế giới búa chiến 40.000. Nhưng vừa mới đến thế giới búa chiến, bạn sẽ bị điều trị y tế. Nữ tu mở to mắt, nói về thời Trung Cổ, con gái nhà ai mặc áo giáp phản hồi. Mà trong khi đó, một khi có liên quan tới thế giới của thế giới bỗng nhiên tràn ngập trong đầu bạn. Một lát sau, sắc mặt bạn mới sáng tỏ. Xin vào làm đại chủ thần rồi. Nếu chỉ số nguy hiểm của dân cư ác ma là 5, chỉ số nguy hiểm của xác già làng trên núi là 10. Vậy người bình thường này và tinh danh không có gì khác biệt. Thế giới búa chiến, chỉ số nguy hiểm là 100 triệu. Cũng may chủ thần nhanh chóng nhận ra có gì đó không ổn. Đã cho bạn một khoản bồi thường. Chỉ cần chớt trên thế giới này một cách hợp lý, sẽ có thể hồi sinh và có sức mạnh bất khả chiến bại. Như vậy, tâm trí của bạn đột nhiên trở nên sống động. Trong thế giới búa chiến, một thường dân muốn chớt không dễ đâu. Chưa kể, thân phận hiện tại của mình vẫn là tinh giới quân. Theo thông tin của chủ thần, hành tinh của bạn được gọi là cảnh giới tinh. Trái tim sắp mở ra, trận chiến của máy xay thịt. Chưa bao giờ có một khởi đầu tuyệt vời như vậy. Nội tâm bên trong bạn đang nghĩ làm thế nào để được đưa lên tiền tuyến càng sớm. Nữ tu trước mặt nhìn thấy bạn nửa ngày không có phản ứng, không nhịn được lại nói: "Xin lỗi, tôi không có cố ý, chỉ là những người khác dường như đều đang nghỉ ngơi." Bạn trông tương đối tràn đầy năng lượng hơn một chút. Nữ tu sĩ y khoa với nụ cười trên khuôn mặt đang đến gần bạn, nhận ra không đúng, bạn gần như vô thức phản ứng với tình huống bất thường, đặt tay vào thân súng laser bên cạnh cáng. Trước khi đầu quay đi, khẩu súng đã chĩa vào nữ tu đó rồi. Khẩu lệnh hôm nay không đúng. Có gì không đúng? Một bên lồi ra hỏi khẩu lệnh. Bên kia bạn, cảm giác bất hòa trong lòng tôi gần như đã lên đến đỉnh điểm khi ý nghĩ về sự nghi ngờ lóe lên. Súng laser trong tay trước khi bạn bóp cò, rồi đột nhiên sáng lên một ngọn đèn đỏ. Chùm tia nóng đột nhiên đánh vào đầu nữ tu y tế trước mặt. Chính xác là tiếng súng được làm nóng bởi tia laser. Không khí xung quanh mở rộng thành, đánh thức những người bạn xung quanh. Mà giờ phút này bạn bởi vì xuyên qua mà hơi chuyển động. Bộ não muộn mới phản ứng được chỗ nào không đúng. Quy trình có vấn đề. Theo phong cách của quân đội tinh giới đế quốc trong ký ức, nếu có quân đội thân thiện khác nhau được chuyển đến, điều đầu tiên cần làm chắc là kết nối trước với sĩ quan. Sau đó được sĩ quan truyền đạt cho binh lính cơ sở và lùi lại 10.000 bước trên tiền đề tiếp xúc đầu tiên. Trước khi thực hiện bất kỳ hình thức giao tiếp nào, đối chiếu khẩu lệnh đều phải do người khởi xướng tiến hành trước. Là một nữ tu y khoa, không thể không biết điều này. Như bây giờ, đột nhiên một nữ tu y tế xuất hiện trong trận địa mà sau khi bạn thừa hưởng bản năng mà chủ thần đã truyền cho bạn, và trường hợp của bộ nhớ lâu như vậy mới phản ứng lại. Vậy hiện tại chỉ có một khả năng. Chùm tia laser trong khi tiếp xúc với làn da của các nữ tu y tế đột nhiên xé toạc lớp ngụy trang có thể tăng lên của nó. Khi một miếng da trên mặt cô ta bị tan chảy và xé ra, nhận được xúc tu màu hồng sẽ phản hồi lực ngay lập tức. Áo giáp động lực bị xé toạc từ bên trong. Một người bạn vừa tỉnh dậy phản ứng rất nhanh, gần như ngay lập tức nhận ra rằng ở khoảng cách này chắc chắn là phải chớp. Vì vậy nên không đi lấy súng của mình mà là trực tiếp đưa tay ra rút. Vòng kéo của lựu đạn trên ngực ra, các xúc tu vẫn nhanh hơn nhiều so với anh ta. Đầu dài, gần như là đồ ăn khó chụp bằng mắt thường, trực tiếp từ dưới cổ không có bảo vệ giáp điện. Nó xuyên qua thân não của anh ta, làm cho tất cả các chuyển động của anh ta ngừng lại. Điều tồi tệ nhất còn nhiều hơn thế. Một giây sau khi người bạn bên kia bị xuyên thủng, chỉ vì tia laser mà bị trì hoãn, đã thấy xúc tua đến trước mắt bạn rồi. Bạn không có sợ hãi bởi vì bạn không phản ứng gì cả. Ở khoảng cách này, đối với ngay cả những con quỷ thấp nhất, đối với người phàm mà nói, điều có thể làm được là dựa vào cơ thể, bản năng của chính mình, đặt cược vào cơ hội đó. Chỉ có thể cảm thán không hổ là thế giới búa chiến. Cuộc sống giống như một đồng xu bị vứt đi, không có giá trị gì cả. Nhưng ngoài mong đợi của bạn là ngay giữa đám cháy điện này, súng laser đã tự động bắn một lần, lại một lần nữa bắn ra ánh sáng màu đỏ. Hơn nữa rõ ràng là súng laser bắn tự động, chùm sáng như tia địa ngục, không có ý dừng lại. Độ giật lớn của không khí được làm nóng và ép, làm cho bạn rơi mạnh và bay ra ngoài. Nhưng điều này cũng làm cho các xúc tu trống rỗng. Và một cuộc tấn công liên tục dày đặc như vậy trong một thời gian ngắn cũng làm cho ma quỷ phát ra như tiếng khóc. Hành động phục vụ cũng bị dừng lại trong chốc lát. Trong khoảnh khắc này, tiếng súng nổ nặng từ phía sau vang lên, bắn vào. Trên cơ thể quỷ có hình dạng kỳ lạ màu hồng, mũi, đầu đạn quay và xé xác thi thể của nó. Những vụ nổ liên tiếp, hơn nữa là làm cho thân thể khổng lồ trực tiếp bị xé toạc trước sức mạnh của vũ khí hạng nặng, vốn dĩ có thể thanh lý hết toàn bộ. Ác quỷ của tinh giới quân lập tức biến thành một đống thịt thối. Bạn ngã xuống đất, đắm mình trong đống tro tàn đang cháy. Nhìn xuống tới tay, đang dùng pin năng lượng flash để thể hiện cảm xúc của súng. Biểu cảm của bạn lúc đầu hơi phức tạp. Theo trí nhớ mà chủ thần đã truyền cho bạn, cơ hồn chẳng phải đều là rất khó phục vụ kiêu ngạo sao? Sao đến lượt anh lại biến thành thế này? Tôi vẫn thích cách bạn ngỗ ngược.
Bạn khôi phục lại một chút. Theo lý thuyết, trước khi được chọn như bạn, thường dân chưa từng được rớt mạng gà. Điều này nghĩ lại, chắc phải sợ rồi. Rốt cuộc, dù là hình dạng méo mó và đáng sợ của ma hoặc có thể là khoảnh khắc quyết định sinh tử, mặc dù anh ta sẽ không chết mãi mãi, nhưng suy nghĩ của một người không thể nào trong thời gian ngắn như vậy quay lại. Nhưng không biết tại sao, hình như bạn đã quen với chuyện này rồi. Cảm giác đi qua, mặc dù ý tưởng chính có cảm giác đáng sợ trên đầu, nhưng không tỏ ra chút hoảng sợ nào. Lắc đầu và quên đi ý nghĩ đó. Bạn giữ thanh gia cố bằng thép như ở bên cạnh nhà ga, nâng cao cơ thể, nửa tấn tư thế chậm lại, lập tức bước lên bậc thang túi cát để quan sát. Con quỷ ẩn nấp không chỉ có một con này. So với bạn, tinh giới quân ban tổ theo hướng khác, rõ ràng là không may mắn như vậy. Vừa rồi một trận địa yên bình, giờ phút này đã sắp bị quỷ dữ bao phủ khắp nơi. Thỉnh thoảng có thể thấy ma quỷ xuất hiện ở khắp mọi nơi. Cơ thể độc hại của nó, một chút tiếng súng và tiếng nổ, trong nháy mắt thay thế các mồi trên các vị trí thép. Vừa rồi còn hỗ trợ vị trí bom hạng nặng của bạn. Bây giờ đã là vì không thể chuyển kịp thời. Và thi thể binh lính tinh giới quân biến đổi từ xác chết của quân đội làm nguyên liệu trong khoảnh khắc vụ nổ. Từ trong xác chết chui ra vô xích tư như nhiều góc sinh vật xấu xa như sao biển, tiêu diệt hoàn toàn cả một đội vũ khí hạng nặng. Và sau đó lao vào sâu hơn trong trường hợp này. Bên kia chiến hào, một số lượng lớn các giáo phái mờ nhạt cũng bắt đầu xuất hiện ở phía trước trận địa. Bạn không thể không suy nghĩ, một chiến trường mật độ cao và cường độ cao như vậy, tự mình muốn chết bình thường còn không dễ dàng. Muốn đưa bạn ra khỏi hầm mà không do dự, sau đó thay thế đạn năng lượng, nâng cao súng laser của mình, trùm tia nhanh và chính xác, giống như có cuộc sống của riêng mình, cực kỳ chính xác, phun lên mọi giáo phái. Tư thế không quan tâm đến sự sống và cái chết đó. Chỉ thiếu chút nữa nói với đối phương là bắn thẳng vào tôi đây mà này. Không biết tại sao, mỗi trận động đất của súng laser, mỗi chút giật, dường như đang tinh chỉnh việc bắn của bạn. Một chùm ánh sáng đỏ, chính xác từng mm bắn vào khe hở của áo giáp của giáo phái, dùng nhiệt độ nóng tiêu diệt cơ thể đã mục nát của chúng. Bắn chính xác như vậy, đương nhiên cũng thu hút sự chú ý của kẻ thù. Nhưng một mặt, mặc dù sức mạnh thể chất của các giáo phái dường như vô tận, nhưng thể lực là ở đó. Ngay cả khi quyền lực chạy cũng không thể kéo khoảng cách lại gần trong thời gian ngắn. Khoảng cách giao chiến lúc này vẫn ở vị trí hơn 1 km. Ở khoảng cách này, với độ chính xác của cánh cửa bây giờ của bạn và tầm bắn của súng laser, hoàn toàn có thể làm được. Nhưng những vũ khí như súng tự động trong tay những kẻ sùng bái ở vùng đất xa hơn không thể bắn chính xác. Còn mặt khác, những giáo phái này trước khi nổi loạn, về cơ bản không có nền tảng quân sự, hầu hết là dân thường, bản thân chất lượng tác chiến cũng không tốt lắm. Hơn nữa trên chiến trường không chỉ có một mình bạn, họ cũng sẽ không làm tất cả công việc, tất cả đều tập trung vào một mình bạn. Vì vậy, mặc dù một nửa cơ thể được đưa ra khỏi chiến hào, đã bắn chết hàng chục giáo phái, nhưng những viên đạn thưa thớt bay đến. Nhưng tất cả chỉ ở trong chiến hào. Trên lớp đất phía trước và phía sau tích tụ một số lớp đất trực tiếp bay đến phía sau, không biết ở đâu, không bắn được bạn. Lại một viên đạn ngắn ở thắt lưng. Bạn yên lặng ngồi lại bên trong chiến hào. Không phải chứ, cố ý ra trận lộ ra chiến hào không phải là cách chết bình thường. Rốt cuộc là trò đùa của chủ thần, hay là đám người sùng bái này thật sự quá gà? Bạn cũng không biết, chỉ có thể hy vọng khi vòng bắn tiếp theo, những người sùng bái đó có thể tranh cãi một chút. Đúng lúc bạn nghĩ vậy, tiếng còi khí lực phía sau vị trí đột nhiên vang lên. Thông điệp từ tiếng còi đến với não. Bắn ra trận chiến hào đầu tiên và hợp nhất vào. Cái thứ hai, vừa mới vậy có lẽ tình hình tiền tuyến lại thay đổi rồi. Thần sắc bạn thay đổi, lập tức thò đầu ra nhìn xung quanh. Một quả đạn pháo rơi vào trận chiến. Sóng xung kích mảnh đạn bay quét qua vị trí của toàn bộ quân bài. Một lần tiêu diệt, ngoài bạn ra mấy chục dũng quân, nhưng chỉ tránh được một may mắn của bạn. Bạn đột nhiên nhận ra sự phát triển của vấn đề dường như dần dần bắt đầu không đúng. Sau khi rút lại tuyến phòng thủ thứ hai, nhìn xung quanh, quân đội thủ vệ ở chiến hào không mặc áo giáp như chính mình, chỉ có áo giáp chống đạn. Hầu hết chúng đều mang cùng một huy hiệu, chắc là gia huy của một quý tộc địa phương. Trên mặt những người lính này, mặc dù với mặt nạ thở được bảo hiểm đầy đủ, nhưng cũng không thể che giấu được động tác run rẩy tinh tế của bọn họ. Còn có hơi thở gấp, nhìn trông như một hành tinh bản địa. Vì đĩa bị vứt đi trộn lẫn. Chả trách rằng xem trận địa quan trọng hơn tính mạng con người, sẽ đưa mọi người ra khỏi chiến hào đầu tiên. Mẹ ơi, tân binh hóa ra là chính Nếu chỉ dựa vào PDF, ước tính sẽ có thêm một đợt tấn công của quỷ nữa, sẽ có thể để những tân chiến binh với những kẻ thường đánh đập các thành viên trong băng đảng hoàn toàn sụp đổ. Không phải bạn xem thường họ, mà là giống như có thể chống, không chú ý thì biên soạn tỷ lệ thương vong. Quân đội có thể duy trì sức chiến đấu. Ngay cả ngôi sao ở kiếp trước đã chiến đấu hàng ngàn năm, tinh cầu cũng chỉ xuất hiện một cái mà thôi. Chưa kể đến những người lính tư nhân quý tộc phong kiến này. May mà quý tộc này còn có tiền. Ít nhất súng laser có thể làm một người. Dựa vào rất nhiều tia laser và bom nổ nặng, màn hình đạn pháo tự động, cuối cùng tạm thời ngăn chặn được những quái vật quả. Các phe phái cũng đã cho bạn và đồng đội thời gian nghỉ ngơi ngắn ngủi. Trong thời gian nghỉ ngơi, lại có đội bay, đội bộ binh mới tràn vào từ bên ngoài. Một số còn mang theo vũ khí hạng nặng như súng nổ. Nhưng tình hình của họ rõ ràng là tồi tệ hơn nhiều. 2 hoặc 3 lớp người sống sót cộng lại, tương tự như lớp của bạn. Trong môi trường buồn tẻ này, mọi người đều không có tâm tư giao tiếp gì. Đồng thời lúc đó, trong im lặng, cuộc tàn sát bên ngoài bắt đầu. Những đám mây trông giống như những đám mây màu hồng nhẹ, nhưng tốc độ lại nhanh đến rồi. Vật thể không thể nhìn thấy bằng mắt thường từ trên trời rơi xuống. Năng lượng từ không gian phụ
xé vật chất của vũ trụ hiện thực, giống như một sinh vật sống kinh tởm nào đó đang nuốt chửng và điểm kết nối giữa không gian con và thực tế. Trên chiến trường, đang tập trung toàn bộ sức lực và ngăn cản một cặp pi điếc trên biểu đồ giáo phái, trong nháy mắt gặp phải thảm họa. Còn tệ hơn cả cái chết, hình chiếu con người trong không gian, trong khoảnh khắc chạm vào cơ thể của bất kỳ ai, rồi leo lên với áo giáp và xác thịt, sa thành một đống thịt vụn kim loại. Tùy thuộc vào người thi pháp, những miếng thịt này nhanh chóng khô và khô héo. Một số nổ tung, một số thậm chí còn mở rộng, vô lấy những người đồng đội còn sống sót. Người lính bị bắn, ngay cả trước khi cái chết đến, còn phải chịu đựng cơ bắp của chính mình. Dây thần kinh nội tạng bị đè nát bởi một in. Cảm giác đó được phóng đại rõ ràng, nhiều lần đau đớn tột cùng, kinh nghiệm chiến đấu, chất lượng đào tạo, thiết bị phòng thủ dường như vô nghĩa vào lúc này. Đối mặt với cuộc tấn công phép thuật bất ngờ trong không gian phụ, tất cả những gì họ có thể làm là cầu nguyện với hoàng đế. Nhưng rõ ràng ngay cả hoàng đế cũng không thể để ánh sáng của mình bao phủ tất cả mọi người. Bất kể kết quả cụ thể của những người bị bắn là gì, đã xa rời trạng thái người sống. Dưới kiểu tấn công này, cho dù là cách nhau lớp đất dày cũng có thể nghe rõ ràng. Trong âm thanh hại người như vậy, thủ lĩnh của đội này Đỗ Cần Tư đứng lên, đến với nhóm của mình trước đó. Ngay khi bạn nghĩ anh ấy sẽ nói chuyện để truyền động lực tinh thần, hắn lại xuất khẩu nói, sau khi đi lên, nếu gặp phải tình huống này, người gần nhất chịu trách nhiệm giúp chấm dứt đau khổ. Bây giờ chúng ta hãy lên lưỡi lê. Thân hình của hắn bằng một khẩu súng lê xưa, lưỡi lê được cắm một phần ở phía dưới trước ánh xạ bị bóp méo. Thanh kiếm cưa trong tay cùng với lời cuối cùng rơi xuống, phát ra âm thanh ồn ào, ngay lập tức tràn ngập toàn bộ lỗ trùng pháo. Đánh lưỡi lê là dị năng truyền thống của quân đội tinh giới. So với bản thân khẩu súng lê xưa yếu, dùng sức nặng của toàn thân đâm ra một chiêu, lưỡi lê phân tử đơn có lẽ càng có thể phá vỡ những cái kia ngưu quỷ rắn. Nghe thấy sắp tham gia, mắt bạn lập tức sáng lên. Bạn đương nhiên sẽ không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào để chết. Nhìn sai người định đi. Đỗ Cần Tư xét thứ nhất, bạn vội vàng đứng dậy, chủ động mở miệng nói, để tôi là người đầu tiên. Tiểu đội cần anh chỉ huy, mạng của anh phải được lưu lại cho đến khi hữu ích vì hoàng đế. Khi nói điều này, trên mặt bạn không có chút sợ hãi hay căng thẳng nào, vẻ mặt bình tĩnh như thể quyết định cho đi không phải là mạng sống của chính bạn. Phí lời, đương nhiên sẽ không có vẻ mặt sợ hãi nếu không có quá nhiều người ở đây. Lúc này khóe miệng của bạn đều nhanh hơn thánh vật thượng cổ, còn khó ép nữa. Mà Đỗ Cần Tư nghe thấy điều đó cũng chỉ dừng lại chưa đầy nửa giây, lập tức đặt tay nhấp nháy màu xanh ánh sáng xám chờ đợi. Súng Lục An đưa tới đây, nếu muốn chết nhanh chút, bắn chớp chuyến bay. Ánh sáng xám của đế hoàng sẽ nhấn chìm bạn và kẻ thù. Bạn không nói gì cả. Sau khi lấy khẩu súng lục Perlasimer đó, tay còn lại kéo thân súng laser bị gián đoạn. Nếu cầm súng ngắn, nhưng không ai ở đây để ý. Trong khoảnh khắc giao hàng súng lục Perlasimer, một vết trên khẩu súng kia đột nhiên bình tĩnh lại, sau đó phát ra ánh sáng xanh rực rỡ hơn, như đang ăn mừng cái gì đó. Áp lực với mỗi người. Đội quân Excitogen đã sẵn sàng, mà dần dần lan rộng khắp căn phòng, giống như tàu đổ bộ trước khi hạ cánh. Mọi thứ kéo dài đến 2 tiếng, 7 tiếng còn lần lượt vang lên, âm thanh cực kỳ xuyên thấu, ngay cả khi ở trong hang vẫn có thể ngửi rõ ràng. Giây tiếp theo, bạn không chút do dự xông ra lỗ trồng pháo. Một khoảnh khắc thay đổi môi trường ánh sáng và bóng tối, không làm phiền tầm nhìn của bạn. Đồng tử hoàn thành chuyển đổi với tốc độ cực nhanh để phù hợp với vòng sáng. Quang cảnh cũng khiến bạn cuối cùng cũng nhìn rõ chiến hào cảnh hiện bên trong, máu thịt và bột kim loại nghiền nát không đổ. Giống như một đứa trẻ nào đó tự ý làm đổ đĩa sơn khắp mọi nơi trong chiến hào. Hầu hết những người sống sót đã mất gần như nát hết cơ thể, nhưng vẫn còn trước khi chết, tạo ra âm thanh vô nghĩa và rút ra trước khi vào lỗ trùng pháo. Có ít nhất một thẻ bộ binh vi điếp đầy đủ ở đây, nhưng bây giờ không chỉ không có ai sống sót, càng là có nhiều người bị không gian nén ép, trở thành một tạo vật giải độc. Rõ ràng vẫn giữ được tinh thần, nhưng chỉ có thể gào khóc trong nỗi đau thân thể bị phình ra thành cục thịt. Dòng chảy đè bẹp các đồng đội khác, không chút do dự, hiểu tại sao bạn cần lên lưỡi lê trong khi chạy về phía miếng thịt gần nhất. Nâng khẩu súng lục Perlasimer trong tay lên, khi bóp cò, cảm giác nóng rát, không khí được làm nóng bởi Perlasimer, làm cho tầm nhìn đều mang theo chút biến dạng. Kích hoạt đặc biệt quen thuộc của súng lục, cảm giác bị trì hoãn nhưng không được khởi chạy, làm cho bạn cảm thấy tồi tệ ngay lập tức. Này không được, đây là sức mạnh của súng lục Perlasimer. Tuy nhiên, tinh thần máy không có thời gian để suy nghĩ. Nhưng con quái vật đã tìm thấy cô và thở ra, lộ ra nụ cười hại người, đồng thời định nghiền nát nhân loại trước mắt này. Một phát cần một của bóng Perlasimer màu vừa xanh hay bắn ra, chỉ trong chốc lát, chịu được nóng rát chờ một lát thành tro. Chính xác vô cùng, chúng hơi thở mở của quái vật và trực tiếp vượt qua lớp biểu bì cứng rắn, đổ nóng chảy bên trong. Chỉ thấy bắt đầu từ điểm đánh, đầu của quái vật nhanh chóng phình ra từ trong ra ngoài, ánh sáng tràn ra trước tiên phun ra từ khe hở cơ thể của nó. Ngay sau đó là khí hóa được hình thành sau khi được khí thể và xa điểm nổ hơn một chút. Chỉ là cơ bắp hóa lỏng, hình thành của chủ sở hữu màu hồng, cho đến cuối cùng giải phóng năng lượng lớn và vụ nổ được hình thành bởi sự giãn nở nhiệt. Sức mạnh mới lộ ra trong không trung, xé nát con quái vật trước mắt này nhỏ hơn nửa cái chân. Chứng kiến cảnh tượng này không chỉ có bạn, còn có người kính xếp trong nhóm xếp thứ hai, mặc áo giáp, hai tay cầm Perlasimer trong tay. Súng của Perlasimer Gunner. Anh ta vồ nhấc tay, cánh tay nhắm chuẩn và muốn bắn thêm phát nữa, nhưng thấy tình hình có chút không thể tin được, quên mất một súng trường Perlasimer trong tay, rồi ánh mắt biến thành phức tạp. Nhìn đằng sau, trưởng quan mình theo mấy năm, lão Đỗ, anh em thân thiết với anh.
Anh chơi trò suy nghĩ cho anh em của anh. Súng lục Plasma rất có thể giấu được khoảng cách này, không thấy chuyện gì đã xảy ra. Đỗ Cần Tư không rõ vì sao anh tưởng có rắc rối ngoài kia, vội vàng đánh tay là ra hiệu cho xạ thủ Plasma đừng chặn lối. Còn bạn ở bên đây, mặc dù bắn xuống, thứ đó giống như không thể di chuyển, nhưng vì cẩn thận, bạn vẫn định đi lên và bổ sung một con dao. Nếu như bên kia còn có một hơi thở thì có lẽ sau khi rút ngắn khoảng cách, có thể rớt bạn. Nhưng ngay khi bạn muốn làm điều đó, một quả lựu đạn được ném chính xác từ phía sau, ném vào lỗ hổng nơi con quái vật bị nổ tung. Với một tiếng nổ mạnh mẽ, một số rõ ràng là mảnh vỡ, những thứ trộn với thịt vụn phun ra từ trên cao. Một người khác theo sau Đỗ Cần Tư, đến sau lưng bạn, nắm lấy tay bạn, bị kéo dây đeo sau giáp, rất chu đáo vỗ bạn, ra hiệu cho bạn tiếp tục đi. Mà bạn đã bỏ lỡ cơ hội, chỉ có thể trơ mắt nhìn các chiến hữu xông lên chiến hào, tháo lưỡi lê ra khỏi súng, bắt đầu dựa vào chiến hào, đàn áp những giáo phái bắt đầu lại cuộc tấn công. Chỉ là làm cho người không tìm được nửa điểm cơ hội tìm trước. Trong lòng bạn còn có một khoảnh khắc căm hận như vậy. Tại sao bạn không quay lại và vào những tia điếp đó? Nhưng cũng chỉ có thể bất đắc dĩ tiếp tục tiến về phía chưa đi được 2 bước, cảm giác kéo phía sau lại truyền đến. Chỉ vào cm, một đống thịt đỏ tươi không biết là cái gì tạo thành. Sau khi bị nhổ, đập chính xác vào vị trí bạn vừa mới đứng. Lỗ hổng trên tường chiến hào, các xúc tu nhỏ uốn éo phát triển, dường như bắt đầu di chuyển. Huynh đệ không cần cảm ơn. Một tia laser bùng nổ cái kia tiểu không gian ác ma thân thể. Huynh đệ tinh giới quân ở phía sau lộ ra. Rạng rỡ. Vừa muốn tiến lên, một phản ứng mìn tan chảy đã được kích hoạt bởi quân đội, ném về phía các mảnh vỡ trên mặt đất. Sau một tiếng động lớn, nó hoàn toàn biến thành tro tàn. Khuôn mặt của bạn trông vô cảm, trong lòng đang chảy máu. Tôi đã làm người tốt 8 đời rồi. Mới hôm nay với nhóm các bạn, vợ dâu anh trai phù hợp với nhau. Muốn chết cũng khó chết như vậy sao? Sau khi bị đẩy vào một vài chiến hào nữa, cả nhóm các bạn dừng lại. Không phải là bạn không muốn tiếp tục, mà là một lớp bản thân tộc có phạm 6 kiểm soát hạn chế. Trong tai nghe đã truyền ra rồi, chỉ huy trả lời lệnh nghỉ ngơi, lúc này còn phải xông ra ngoài nữa, sắp bị hệ thống coi là cố ý muốn chết. Cũng may không lâu, mọi thứ lại có bước ngoặt mới. Một người đàn ông cải trang cùng đi với Đỗ Cần Tư xuống phòng pháo. Chỉ là nói chuyện riêng với nhau một lát, đã nghe thấy giọng nói giận dữ của Đỗ Cần Tư. Ý anh là không chắc chắn về việc triển khai lực lượng cụ thể, có thể biết họ có khả năng triệu hồi ma quỷ để một người lính hoàn thành nhiệm vụ chặt đầu. Chính ủy đó không chỉ không nói chuyện, chính xác là cả một đội. Họ đều là tinh nhuệ từ khắp nơi trong quân đội bản địa. Đó là nhiệm vụ của họ để khám phá. Đây là vì hoàng đế mà hiến thân. Hôn về hoàng kim vương vị cũng có thể tắm rửa đế quốc vinh quang. Xem ra địa vị của Đỗ Cần Tư còn không thấp hơn một cái lớp trưởng dám nói chuyện lại với chính ủy. Quan trọng là đối phương thật sự hủy hoại. Nhưng mặt khác, loại chuyện này của thật cũng không thể ép buộc hạ lệnh. Nghĩ đi nghĩ lại, bất cứ ai được chọn đều có một chút phàn nàn. Ở những nơi mà ảnh hưởng của hành trình đặc biệt mạnh mẽ, điều gì sẽ xảy ra? Kết quả tự nhiên là hiển nhiên. Đỗ Cần Tư mang theo chút mỉa mai. Chó chết xuất hiện. Tôi và lính của tôi có thể chớt, nhưng không phải để chớt một cách vô nghĩa. Họ nên được đặt ở một vị trí hữu ích hơn. Sao anh không làm việc vinh dự này? Tôi là thành viên của đội. Trong im lặng giữa tiếng súng và tiếng nổ, bạn đi lên phía trước, ánh mắt đặc biệt kiên định, lớn tiếng nói, để tôi đi. Những người anh em trước đây của tôi đều chớt dưới tay họ. Đỗ Cần Tư thấy vậy vừa định nói, nhưng chính ủy đó đã quay mắt lại và mở miệng nói, rất tốt. Sĩ binh, cho tôi biết tên của anh. Trần Trạch, đi với tôi. Cậu là người cuối cùng, chúng ta sẽ đi khi đến. Đỗ Cần Tư im lặng nhìn mọi chuyện. Ngay khi bạn sắp vượt qua anh ta, anh ấy đột nhiên đưa tay ra và nắm lấy cánh tay tìm kiếm từ chữ lục nitô chiến thuật, lấy ra vài khẩu súng lục plasma, đạn dược và lấy một ít thuốc cấp cứu từ trong túi, đi ra và đưa cho bạn. Lúc này mới lại buông tay ra, nhìn chằm chằm vào Đỗ Cần Tư trong nửa giây. Rốt cuộc bạn và anh ta cũng không thể nói gì. Một là không biết phải nói gì, người còn lại là sắc không vui nữa. Bạn gần như đi như bay nhanh. Một bên lấy thắt lưng ra đầu đồng sau khi nghĩ mình bất khả chiến bại, rút đúng vào đế hoàng và 4 bối cảnh nhỏ. Trong lòng không nhịn được vui vẻ nở hoa. Sau khi lại theo kịp bước chân của tên chính vị kia, bạn tùy ý hỏi, cả một đội, cụ thể có những ai? Một người chiến đấu không bị hư hỏng tu nữ, một nhà ngoại cảm, một cái Âu Các Lâm, ngoài ra có một vị giáo sĩ quốc giáo đi theo. Thật buồn cười, còn anh tụ tập thuộc về, chúng ta sẽ không lẻn vào sao? Chỉ cần rớt hết người xem, không phải chỉ là thâm nhập thành công sao? Trong một cuộc trò chuyện tương tự, bạn đã được đưa đến khu vực tập trung của đội. Trong mắt là một chiếc toàn bộ màu đỏ lớn, bên ngoài có một đống rác không rõ ý nghĩa, chỉ có thể miễn cưỡng nhận ra. Xuất hiện xe vận chuyển nhân viên Gimezer bị bắt từ tay Âu Khắc. Đây là một trong số ít phương tiện của trung đoàn. Nhìn thấy ánh mắt của bạn có chút không đúng, chính ủy vội vàng giải thích, đồng thời mở cửa khoang. Bên trong xe vừa cởi bỏ bộ giáp nặng nề, được bao phủ bởi vải trắng, ngay cả mắt cũng bị bịt mắt. Toàn thân từ trên xuống đến nữ tu tóc bạc cầm một thanh kiếm hai tay lấp lánh, trong tay cầm trông giống như một lỗ hổng bị chia cắt bởi bạo lực, mặt nhợt nhạt như người chớp. Một tay súng nổ, một tay kiếm điện lực không có năng lực, áo giáp trung bình chỉ lộ ra một mắt, vũ khí và khiên cao hơn người, chỉ có thể đặt nghiêng trong khoang xe. Bị vội vàng cào tay cào má Âu Các Lâm. Bên cạnh là một khẩu súng nóng chảy khổng lồ, áo choàng cơ bắp không thể che được chiều cao, nhìn nhanh 2 mét, linh mục với một cái búa tạ ở thắt lưng. Mắt bạn phức tạp, một mắt được thay thế bằng mắt điện tử màu đỏ. Nói một cách tương đối, đã là chính ủy bình thường nhất. Tôi là một cựu chiến binh bình thường của tinh giới quân, có gì mà lại có thể bị ông già của anh nhìn trúng. Bạn càng cảm thấy hành động này không đáng tin cậy. Cũng may mục đích của bạn là chớt, hành động này càng không đáng tin cậy. Cơ hội bạn đạt được điều mình muốn càng lớn. Vì vậy, bạn không nêu bật bất kỳ ý kiến phản đối. Chỉ là sau khi công chúng đi qua cửa sổ, chọn một chỗ ngồi gần nhất,
Ngay khi bạn không có ý định chạm vào bong tàu, ánh sáng lờ mờ của xăm lên đột nhiên sáng lên vài phần, tiếng gầm của ngôi sao điện ảnh hưng trở nên thậm chí có chút không thể nói ra. Giống như những người yêu thích xe thể thao nghe thấy tiếng gầm của xe thể thao. Ngay cả Âu Các Lâm vốn có chút khó chịu, cảm xúc cũng được xoa dịu bởi sự thay đổi đột ngột này. Mà sau bạn, Trịnh Vĩ cũng bước vào cửa, chưa đợi để đứng vững, đã lấy ra một bản đồ và cho mọi người trong khoang xem. Mặc dù chưa kiểm soát việc triển khai quân đội của những người sùng bái đó, nhưng từ trước, sức mạnh tấn công của các bộ phận, chúng ta đơn giản phân tích sự phân bố gần đúng của số lượng của chuỗi trong tay hắn, được xây dựng trên bản đồ da mỏng, để lại một vết chảy xước không xuyên qua máy tính bảng. Vidic sẽ làm theo hướng dẫn, vị trí tập trung lực lượng, khởi động một lần ánh nắng và chúng ta sẽ tận dụng cơ hội để vượt qua điểm yếu. Hai cỗ máy Sentinel và một cặp Citizen Army sẽ che chở cho chúng ta. Chính vì sau khi trừ xong nhìn mọi người trong khoang, tin thấy bây giờ nghiêm túc lắng nghe anh ta chỉ nói có chuyện. 1 cái rưỡi, bạn là người đứng đầu. Âu Các Lâm giả vờ như đang lắng nghe, miễn cưỡng tính là một nửa. Hắn lắc đầu, cũng không tiếp tục nói gì. Ngay sau đó, một tiếng còi ngắn vang lên, tiếng nổ bên ngoài lại vang lên. Âm thanh động cơ của Simon cũng hoạt động vào lúc này, đứng lên như thể nhận được một tín hiệu nào đó. Phiên bản bánh xích từ trạng thái tĩnh tăng tốc tức thời lên tốc độ cực cao. Một lượng lớn bùn và nổi và chìm được đẩy lên và ném bay bốn phương. Như một mũi tên, Simon màu đỏ lao ra khỏi vị trí, đặt hai cái ban đầu dự kiến sử dụng làm phối hợp. Sentinel và Exeter bỏ rơi ở phía tít sau. Ngay cả phi công của hai lính canh rất nhanh phát hiện không đúng, chạy nước rút ở tốc độ cao nhất, cũng không thể bắt kịp cái bóng màu đỏ đang dần biến mất. Mà đồng thời trong khi đó, 6 người trong khoang kín không biết gì về việc này. Chỉ có bạn giữ buồng lái, một bên có chút nghi hoặc hỏi, cảm giác va chạm và đẩy lưng này có hơi mạnh không? Trả lời bạn đầu tiên là người có năng lực dường như đột nhiên tỉnh dậy. Có lẽ cậu lại muốn chúng ta chậm lại. Sau đó bị giáo phái xé nát. Bị xé xác có vẻ là một nơi tốt. Cái chốt, một từ đẹp đẽ như vậy, để chúng ta cùng nhau ôm lấy nhau. Ha nói rồi nói, hắn tự mình cười phá lên. Tiếng cười khô khan vang vọng trong khoang xe. Nhìn thấy anh ta không có ý dừng lại, Âu Các Lâm lắc đầu nhìn ủy viên chính trị, nhận được cái gật đầu của người sau, lập tức bàn tay rộng vung hiệp, một cái vỗ nặng nề như búa chiến, làm cho nhà ngoại cảm đó im lặng ngay lập tức, trở lại lần trước một bộ sắc mặt trắng bệch, nhìn lên vẻ thanh thản. Chỉ là cự ly cách hai người một cánh tay, tài xế và một người điều khiển vũ khí thì không bình tĩnh như vậy. Họ kinh hoàng phát hiện bất kỳ hoạt động nào của bạn đều chống lại bộ giáp này. Xe không hoạt động và tất cả các cửa đều được hàn chặt đến chớp, thậm chí không thể chạy ra ngoài. Còn về những biện pháp thường dùng để xoa dịu gà, hoàn toàn không nhận được phản hồi. Bây giờ cái xe này, hoàn toàn tất cả đều đang chạy nhanh theo một hướng nhất định để kêu cứu và đấu tranh. Tất cả đều chìm trong tiếng gầm của động cơ. Sau một thời gian bay, vị trí tấn công của các giáo phái rất nhanh xuất hiện ở phương xa. Một cuộc tấn công quanh co, thành lập cực kỳ chiếu lệ trong một khu vực tương đối bằng phẳng. Những người sùng bái tụ tập thành 2 và 3, đang tiến hành các nghi thức và kỷ luật diễn giải khác nhau. Chỉ còn lại một lượng phòng thủ rất nhỏ ở bên ngoài. Không phải là thủ lĩnh của những giáo phái đó không rõ phòng thủ tổ chức, mà là họ hoàn toàn không có hỗ trợ công thức dài hạn, xây dựng và nhóm tổ chức phòng thủ nghiêm ngặt. Điều này cũng dẫn đến khi tiếng động cơ gầm rú xuất hiện, hầu hết các giáo phái vẫn chưa biết chuyện gì đã xảy ra. Những tia sáng màu đỏ đã giống như một thanh kiếm bắn vào đám người, tan chảy thành bùn. Cơ thể mỏng manh của hết giáo phái này đến giáo phái khác, cùng một thân xe màu đỏ được bao phủ bởi khói và bụi. Đạn trực tiếp đập vỡ ngoại sáu. Bộ chống tăng làm bằng thép nhựa kém chất lượng, phát triển laser xe như bút của thần chớp. Ở nơi đâu, mở hết cái này đến cái khác, hoa máu thịt đỏ tươi. Đường dây quay nhanh của Simener nhanh chóng chạy qua chiến hào đầu tiên của giáo phái. Tiếp theo là cái thứ hai, thứ ba. Trong biểu đồ giáo phái hoàn thành hiệu quả quy mô lớn trước khi tập hợp đã trực tiếp xuyên qua toàn bộ vị trí phòng thủ đến vị trí mục tiêu an toàn. Độ ổn định tương đương với 186 của Fumio Yatakumi. Sau một thời gian ngắn tìm bạn không tìm thấy kẻ thù. Theo chỉ đạo của chính ủy, quốc giáo mục sư đọc kinh văn, thả một cái 4 cái sọ ra. Một hộp sọ với một thiết bị dò tìm đang lang thang, gửi tất cả dữ liệu quét đến thiết bị đầu cuối trong tay anh ta. Rất nhanh, giọng nói trầm lặng của mục sư đến từ phía sau bạn. Không tìm thấy kẻ thù, độc tố dưới không gian cũng thấp hơn. Sức mạnh của giáo đoàn này hiện tại vẫn chưa đủ để làm cho xúc tu của ta lan rộng ra vũ trụ thực tế, nhưng tình hình có thể xấu đi bất cứ lúc nào. Chính ủy gật đầu, cứ để Âu Các Lâm đi trước. Ông Các Lâm nghe vậy, liền nhảy ra khỏi xe với một tấm khiên rơi cách đó không xa trong một tiếng động buồn tẻ. Nếu không tận mắt nhìn thấy, bạn khó có thể tưởng tượng được Âu Các Lâm ngốc nghếch dường như cồng kềnh có thể bùng nổ với tốc độ như vậy trong nháy mắt. Hắn đem mặt kia đại khiên đáy giếng đặt ở trước người mình, nhìn xung quanh, những người còn lại cũng theo thứ tự buồng lái. Vì vậy, hãy rời khỏi sim ngoại trừ những linh hồn bất tỉnh, giống như một cái xác bị trói sau lưng một linh mục, cùng nhau mang ra. Linh năng giả không đủ mạnh, một khi sử dụng sức mạnh tâm linh, như vậy tùy tiện khuếch tán linh năng dao động, chẳng bao lâu nữa sẽ biến những con quỷ có thể chịu hồi tới. Đây rõ ràng không phải là điều chính ủy muốn thấy. Hắn ở đây để thực hiện nhiệm vụ chặt đầu, không phải để chớp. Không lâu sau, bạn nhìn thấy thị trấn nhỏ ở phía xa. Từng cái một bể chứa nước cao 100 m được sắp xếp dày đặc. Một tòa nhà cao và được đóng khung với một ống khói khổng lồ phía sau bức tường. So với khu định cư, nó giống một nhà máy hóa chất quân sự hơn. Chính vì rõ ràng cũng không có ý lãng phí thời gian, được mọi người sắp xếp để xác nhận lại nhiệm vụ một lần nữa. Miệng lớn như lá chắn, nữ tu Amelia
Mục sư Jano đối phó với ma quỷ và Trần Trạch Quân phụ trách chống bắn tỉa và áp chế vũ khí hạng nặng. Tôi sẽ dẫn đường và bảo vệ hai cánh quân của các vị và đưa ra quyết định. Nói đến đây, chính ủy dừng một chút. Đối với Si Dâu, mục sư đánh thức anh ta khi tôi nói cần. Hắn biết mình phải làm gì. Thị trấn này trước đây là thị trấn khai thác nước ngầm cung cấp cho triều đình. Có một số tên cướp ở khu vực xung quanh. Bản đồ được khai quật để lấy trộm nước. Chúng tôi có vị trí của một phần trong số đó. Từ đó vào thị trấn. Bạn im lặng gật đầu. Chưa đi được vài bước, một bộ xương trắng xuất hiện trong tầm nhìn của mọi người. Sau khi tiếp cận, chính ủy nhìn đơn giản qua bộ xương này. Sau khi xác nhận tính năng kiểm soát xong và nói với vị linh mục, đúng vậy, chính là đây, ra đơ. Đối chiếu 10 mét bên phải xương này, đấm một lỗ bằng súng nóng chảy. Lời nói vừa dứt, chỉ thấy mục sư gật đầu ra hiệu. Sau khi hiểu, hãy nâng súng nóng chảy lên và nhắm vào nơi một cột ánh sáng gần như rực rỡ. Khi anh ta bóp cò, nó phun ra, cảm giác nóng rát khiến người ta nhiệt độ tăng mấy độ. Vị trí bị đánh, càng là bị đốt cháy và tạo ra một lỗ hổng có chất lỏng màu đỏ cam xung quanh lỗ. Khi ánh sáng mặt trời chiếu vào những lỗ tồi dưới lòng đất, làm cho người ta sinh ra một loại cảm giác gì đó đang nhìn chằm chằm vào ảnh của chính nó. Hang động không nên rộng như vậy. Sir Amelia hơi nhíu mày. Bình thường mà nói, một đường hầm mà bọn côn đồ dùng để trộm nước không thể nhìn thấy rộng bao nhiêu. Một là không có nhiều vật lý con người như vậy. Thứ hai là nhìn rộng dễ bị phát hiện. Thông thường có thể chứa được 2 người bệnh đều rất rộng. Nhưng hiện tại đường hầm này có vẻ như một chiếc xe bọc thép cũng đủ. Rõ ràng là có gì đó bất thường. Nhưng chúng ta không có lựa chọn nào khác. Phải không sao? Chính ủy đưa tay ra vỗ cánh tay Âu Các Lâm và an ủi, đồng thời đem ánh sáng mạnh trên khiên của hắn. Bật đèn tin. Sinh vật to lớn và mạnh mẽ này vậy mà lại sợ bóng tối. Cũng là một chuyện lạ. Hoàng đế oán đất ban phước cho một lời cầu nguyện đơn giản. Rồi anh ta bảo Âu Các Lâm nhảy vào trong hang. Mà nữ tu cũng không có ý gì mơ hồ và theo sau. Bạn đứng thứ tư. Khi đến gần cửa hang, chờ một lần súng lục còn cố gắng sáng lên, có vẻ như muốn cố gắng hết sức để cung cấp một chút ánh sáng. Nhưng sau khi nhảy vào, bạn thấy ánh sáng này hơi dư thừa. 4 ánh sáng mạnh ở giữa tấm khiên. Đèn tin trực tiếp chiếu sáng đường hầm như ban ngày, gần đó thậm chí có chút cảm giác chói mắt. Và điều này không keo kiệt với sản lượng ánh sáng. Cũng cầm các loại vũ khí bên trong đường hầm. Những người đối đầu với tiểu đội hoàn toàn sáng lên. Toàn bộ nhân viên hỏi đầu. Phát triển quá mức. Da nhợt nhạt, một số bàn tay biến dạng nhìn thật. Bạn đến gần chính ủy viên và thì thầm. Những người này là những kẻ trộm ghen. Sau khi gật đầu, không có gì bất thường, chỉ cần thả giọng nói ra, bất kể bạn làm gì ở đây. Chúng tôi chỉ muốn đi qua đây vào thị trấn. Không có hứng thú với các bạn. Chỉ bằng gọi những người bạn có thể nói chuyện. Chúng ta tới đàm phán. Mấy người đó bắt đầu thì thầm với nhau. Lát sau một cái trán có biến dạng. Những người có màu da rõ ràng là tím đi ra từ góc đường, mỉm cười. Tôi nghe nói Tê Gia có một câu nói cũ gọi là không có cách nào. Có ý chờ hắn nói xong, khẩu súng lục đạn bạo lực của ủy viên thị trấn đã được phun ra. Ngọn lửa rực lửa, ngọn lửa bao bọc một quả bom nổ xuyên vào hộp sọ dị dạng của đối phương. Sau đó cùng với tiếng nổ, xé nát cái đầu của người ngoài hành tinh này. Bên kia hình như chỉ là một số người dị dạng. Nhưng trên thực tế, bất kể tâm trí hay sinh vật đã có thể thuộc loại người ngoài hành tinh, hay là nói những người ngoài hành tinh này trộn lẫn với máu người, đáng ghét hơn người ngoài hành tinh thuần túy. Mà anh đã sẵn sàng khi chính ủy giơ tay. Súng lê sư trong tay theo sát phía sau, chính xác đánh vào mặt nạ của đối phương. Một tay súng khai thác gỗ ở phía sau và một số khẩu súng tự suy nghĩ. Tôi nhanh chóng nhận ra rằng hiệu quả như vậy là quá thấp. Ở khoảng cách gần này, có nhiều cách hiệu quả hơn có thể đạt được. Vì vậy, khoảnh khắc trung tia laser được tạo ra trong nháy chiếu mắt. Vào một, kẻ thù cũng cầm súng laser. Năng lượng bạo lực tan chảy trong cốc và mất đi sự trói buộc, biến thành một quả bom cực mạnh. Trong ánh sáng thuốc đỏ hồng, đầu tiên phản ánh người dùng, tiếp theo là một số kẻ thù tiếp cận, che khuất sự nổi và chìm của tầm nhìn. Cũng theo đó mà nổ tung. Đơn giản là bức tường bên trong với cấu trúc gia cố mà họ đã xây dựng. Nếu không, vụ nổ này có thể khiến đường hầm bị sập. Vô số bụi đất che khuất tầm nhìn của hai bên, chỉ có tia sáng của sự chớp như thể không bị ảnh hưởng gì cả. Hết lần này đến lần khác xuyên qua khói bụi. Mỗi vụ nổ đều có thể lấy đi mạng sống, thậm chí dẫn đến kẻ thù rất nhanh phải tránh xa những người có vũ khí năng lượng. Trong khi đó, bụi bay cũng dẫn đến sự trả thù của kẻ thù hoàn toàn không chuẩn. Các mảnh tia laser rơi vào tấm khiên của Âu Các Lâm. Không có khác biệt gì quá lớn. Tuy nhiên, bạn không đi về phía ngọn núi khổng lồ sẽ tự lái về phía Âu Các Lâm. Là một lá chắn, bạn không cần tầm nhìn. Hắn chỉ cần lao thẳng vào khói. Nhìn thấy ai thì vung búa xuống. Một cái búa là đủ để làm cho kẻ thù giống như bị xe tải đâm, biến dạng bay ra khỏi người. Nữ tu Ameline trước khi Âu Các Lâm đến đã phát lực ngay lập tức rồi, nhảy ra như một thanh kiếm. Cơ thể với tốc độ mà người bình thường không thể làm được, trèo trên tường bên, cùng một bước nhảy lên đỉnh đường hầm. Qua lại nhiều lần để tránh kẻ thù, viên đạn không chính xác đâm thẳng vào phía sau. Ngay sau đó là thức dậy. Thời điểm rớt chóc, với sự hợp tác của đội tinh nhuệ của các bạn, các giáo phái nhanh chóng bị đánh bại. Sau khi để lại một đống xác chết, chỉ muốn rút về phía sau đường hầm, nhưng bạn không làm sao có thể để họ như mong muốn. Mục sư vẫn chưa ra tay, lấy ra một bàn tay tròn từ thắt lưng, nghiêm trọng nghiêng lên trên ném ra ngoài. Ném ra, dựa trên ký ức trước đây của anh ta khi nhìn thấy rơi vào con đường trốn thoát duy nhất của kẻ thù. Sau khi nổ tung, ngọn lửa nhiệt độ cao được lát ngay lập tức. Những tên còn lại của các giáo phái lập tức lộ diện. Tiến không được rút không đồng thời, đám đông đông tụ tập do sơ tán, tiếp tục tăng tốc độ tiêu diệt của bạn. Hãy để cuộc chiến về cơ bản là một chiều. Nó nhanh chóng trở thành một vụ thảm sát đơn phương, cho đến khi đầu của tên cuối cùng rơi xuống đất. Hàng chục tên trộm ghen, các chiến binh của giáo đoàn bị tiêu diệt hết.
khi đội tiến xa hơn, bởi vì ngay từ đầu đã mất đi thủ lĩnh chính, còn lại những cái tên sức chiến đấu cũng không còn, càng không thể tổ chức kháng cự hiệu quả. Rất nhanh sẽ bị đánh từng cái cho đến một trong những căn phòng sâu nhất. Đây dường như là vị trí quan trọng nhất của giáo đoàn này. Hơn 10 kẻ thù đã chiến đấu đến chớp. Vì tò mò, chính ủy nhìn mục sư lắc đầu sau khi xác nhận, có nghĩa là không có sinh vật sống nào được phát hiện trong phòng. Thế là đội đột nhập vào. Tuy nhiên, tình hình và trí tưởng tượng dường như có một số khó ngờ. Ở đây không như tưởng tượng. Cất giữ thánh vật của họ cũng không có kẻ thù nào có thể tránh được sự phát hiện, mà chỉ có một em bé con người được đặt ở giữa phòng. Ngài thật thánh thiện, thật đáng yêu, như thể là kết hợp với thế gian, tất cả những sáng tạo tốt đẹp trong một, giống như một thiên thần mà hoàng đế gửi đến thế gian. Sau đó, đây cũng là lần đầu tiên bạn nghe Amelia mang cảm xúc vào giọng nói xấu hổ, kẻ phỉ báng kinh tởm. Cô ấy dùng ánh sáng trắng trên người lóe lên một chút. Giây tiếp theo, ảo giác linh năng trước mắt bị phá hủy. Bạn ngạc nhiên khi thấy nó không phải là một đứa trẻ con người trên đó, mà là một con bọ 4 cánh tay trông ghê tởm. Con non có vẻ ngoài đã hoàn toàn dễ hóa, trán đầy hơi, 4 cánh tay hướng vào trong. Toàn bộ cơ thể màu tím trên người được bao phủ bởi một mái tóc. Nó thường được gọi là kẻ trộm gen thế hệ thứ 5, bởi vì huyết mạch đã hoàn toàn bị phong tỏa. Với thế hệ đầu tiên, kẻ trộm gen có chức năng giống hệt nhau, còn được gọi là kẻ trộm gen máu tinh khiết. Em rằng đây là chi nhánh của giáo đoàn này. Lý do chính tại sao bạn sẽ kiên trì đến người cuối cùng. Vì thời gian eo hẹp, các bạn không có thời gian để nghiên cứu kỹ. Chúng định làm gì? Thanh kiếm của nữ tù đã cắt chặt cả bàn đá và người ngoài hành tinh ra, lấy ra một lon nhiên liệu khác, đổ lên xác người ngoài hành tinh, đốt nó hoàn toàn bằng lửa. Giải quyết tất cả, các bạn không tìm kiếm cẩn thận trong đường hầm. Ở một địa điểm bí mật, tìm một cầu thang đi lên. Cuối cầu thang, đó là một lối ra được ngụy trang thành nắp cống, bởi vì nó bị hư hỏng lâu năm, đã phủ một lớp tro dày. Bạn tiến lên một bước, ngón tay đeo găng tay ở ngoài cầu thang, lau bên một chút, chưa súng bụi đất phủ trên bề mặt của nó. Phát hiện kim loại thép làm ra cầu thang, sáng như mới. Thấy vậy, Trần Vĩ ở bên cạnh hiếm khi nói đùa rằng sợ bẩn. Bạn có thể quay lại tắm trước. Bạn nhún vai, nếu tôi có thể sống sót trở về từ đây, hy vọng bộ quân sự tặng tôi huân chương. Chất lượng có thể tốt hơn cầu thang này. Flash thành công lớn. Bạn vừa lao khẩu súng laser vừa cảm thấy vui vẻ. Lúc này các bạn đang chuẩn bị trước chiến tranh, để tránh bị chủ thần phán đoán là tìm chết. Bạn cũng giả vờ kiểm tra súng, thay đổi đạn, quay lại kiểm tra xem có thiếu sót gì không. Nữ tu hung dữ cũng đã trở lại đây. Thấy vậy, chính ủy ném cho bạn một cái máy cắt. Vậy thì tiếp theo là bạn dẫn đầu. Tu nữ Amelia ở phía sau. Các bạn đi kiểm tra môi trường. Sau khi kết thúc, hãy làm kinh doanh cử chỉ ở đầu giếng. Chúng tôi sẽ theo kịp. Cậu gật đầu, kẹp máy cắt ở thắt lưng và bắt đầu leo lên cầu thang. Cái thang đó cố định cực kỳ ổn định, ngay cả khi hai người sử dụng cùng một lúc cũng không phát ra âm thanh bất thường. Sau khi đến bảo vệ, bạn lấy máy cắt ra và đặt vòi phun vào miệng Hàn. Máy cắt phản lực nóng nhanh chóng cắt các cạnh bị chặn, cho đến khi cắt một vòng tròn. Bạn thuận tiện đẩy nắp cống bị cắt sang một bên. Ngay sau đó, trộn với ánh sáng màu hồng nhạt thì chiếu vào, bỏ máy cắt, nhanh chóng giơ súng lục Plasma lên để kiểm tra. 4 xung quanh nữa rời khỏi đường hầm. Không có dấu vết của giáo phái nào được tìm thấy xung quanh. Nhưng đột nhiên, bạn cảm thấy như thể tầm nhìn của bạn bị kéo, không tự chủ được nhìn lên trên. Trên bầu trời, một vết nứt lớn đáng lẽ phải bị mây che khuất, tiếp xúc đặc biệt rõ ràng. Nó đi ngang qua bầu trời, chiếm nửa bầu trời. Điều này sẽ xé nát toàn bộ đế chế thành hai nửa. Kỳ quan thiên văn thiên hà và các ngôi sao, giống như một mặt nạ mắt khổng lồ, nhìn vào mỗi người dám nhìn vào cuộc sống của mình. Đừng nhìn lên. Nữ tu Amelia phía sau gần như đặt môi vào tai của bạn. Lòng bàn tay cũng không biết khi nào đặt lên đầu bạn, buộc bẻ đầu ngẩng cao của bạn xuống. Giây tiếp theo, vết nứt lớn sẽ rời khỏi tầm nhìn của bạn. Người ta nói chỉ nhìn vào vết nứt lớn có nguy cơ bị xói mòn không gian ép. Nhiều hành tinh ban bố luật cấm nhìn lên bầu trời, nhưng bạn cảm thấy mơ hồ. Loại ham muốn ngẩng đầu lên vừa rồi khác với cảm giác bị ảnh hưởng bởi không gian ép trước đây, không giống như biểu hiện của sự xói mòn. Nhưng để tránh rắc rối, bạn vẫn gật đầu ra hiệu nhận được. Nhìn xung quanh, phát hiện đây dường như là mảng bể chứa nước mà tôi đã thấy trước đó. Sau khi xác nhận an toàn môi trường, bạn bảo Amelia quay lại tập hợp đồng đội, tự mình chịu trách nhiệm canh gác tại chỗ. Những người nhận được tín hiệu nhanh chóng leo lên cầu thang, hoàn thành xong mọi thứ. Bởi vì dinh thự của thị trưởng là nguồn gốc của cuộc nổi loạn ở đây. Đây cũng là trung tâm chính của việc triệu hồi quỷ. Ảnh hưởng của không gian con lên vũ trụ hiện thực cực kỳ dữ dội. Vì vậy, các định luật vật lý ổn định ban đầu tất cả đều xuất hiện những thay đổi và biến dạng nhỏ theo thời gian. Mức độ thay đổi này đối với chiếu không gian S là người sửa đổi có thể không ảnh hưởng gì, nhưng đối với một số thiết bị, đặc biệt là chưa từng tiến hành, thiết bị điện tử chính xác được bảo vệ mọi thứ chỉ cần xảy ra một lần là chết người. Nếu là từng bộ phận, mỗi lần lắp ráp đều được sửa đổi. Linh kiện cấp quân sự của Phước Lành có thể hoạt động bình thường, nhưng hiện tại vị này vì tham lam mà thu hút sự chú ý của ma quỷ, rõ ràng sẽ không dùng tiền cho việc này. Bạn có thể ẩn nấp ở ngoại sáo của bức tường bên ngoài, cẩn thận điều tra tình hình bức tường bên ngoài. Sau đó, bạn phát hiện ra rằng nếu không có kỹ năng cả một tiểu đội chuyên môn hợp tác, đi đến đây đã là giới hạn rồi. Các giáo phái sẽ không giống như trò chơi, đặc biệt để lộ một vài góc chất của tầm nhìn để các bạn ngược lại, khi điều kiện cho phép, càng nhiều trường hợp chồng chéo càng tốt, ít các loại bẫy và phòng thủ. Đây mới là chuẩn mực. Nếu kẻ thù là giáo phái phụ trách bảo vệ ở đây, chắc là lính riêng của thị trường hoặc là quân đội lãnh thổ mới điết nổi loạn. Dưới một trạm kiểm soát được triển khai ngay cả khi anh có thể hạ một hoặc hai tên lính, từ đó tạo ra một khoảnh khắc đột phá.
cũng không có ý nghĩa thực tế gì. Nếu không làm được, đồng nghiệp sẽ tiêu diệt cả một mặt, những người còn lại sẽ sớm phản ứng. Nhưng rồi một lần nữa, dinh thự của thị trường được bảo vệ càng chặt chẽ, ngược lại càng phù hợp với mong đợi của bạn. Tất cả đều đến đây rồi. Tiểu đội không thể quay đầu về được. Đến lúc đó xông lên, lựu đạn bắn khắp nơi. Con sợ mình sẽ không bị đánh thành dây. Kế hoạch nghĩ vậy. Bạn đi theo con đường ban đầu, quay lại vòng tuần tra bên ngoài, báo cáo tình hình cho các ủy viên chính trị và những người khác đang chờ ở ngoài. Nhưng chính ủy nghe xong không có biểu hiện gì khác. Có lẽ là thân trải qua nhiều trận chiến rồi, chỉ yêu cầu bạn lặp lại nó một lần nữa. Sau khi vượt qua tuyến đường phòng thủ bên ngoài, cùng với toàn bộ tiểu đội, bắt đầu tiếp cận bức tường bên ngoài. Nhưng dù đã cố gắng hết sức để cẩn thận với tai nạn, vẫn đã xảy ra. Laser đem lời nói của tên sùng bái kia ngắt lời nửa câu sau. Vị trí gần hơn, Emilio, người phụ nữ cũng đồng thời bước tới. Một mũi tên cắt đứt, còn lại 2 tên giáo phái. Nhưng sự phơi nhiễm đã không thể đảo ngược. Ở nơi nhạy cảm này, không trả lại thông tin tự nó là một loại thông tin. Nghĩ về quy luật của đội tuần tra mà tôi đã thấy trước đó. Bạn nói, theo câu chuyện của Taser, chúng ta có khoảng 5 phút. Chính ủy không trả lời, chỉ là ngẩng đầu nhìn một chút nội phủ đáy ngoài tường. Một lát sau nói với Giết Dân Ra Đao rằng khoảng cách đã đủ gần rồi. Đánh thức nhà ngoại cảm. Người thứ hai đặt linh hồn xuống từ phía sau. Sau khi tháo gỡ xiềng xích trên người, lấy ra một cây kim, tiêm từ cổ vào cơ thể của nhà ngoại cảm. Dược phẩm đáng chú ý của trường khiến người tâm linh co giật ngay lập tức. Và một lát sau, truyền người nói, đế hoàng ở trên. Liên kết của tôi với Sanic chưa bao giờ rõ ràng như vậy. Đây là nơi định mệnh của ta sao? Thật tuyệt vời. Thần linh nâng cơ thể lên khỏi mặt đất. Đứng lên, vừa nói, hắn ngước mắt nhìn xung quanh, ánh mắt rất nhanh trước tòa nhà khổng lồ trước mặt. Nhưng chính ủy không có ý nghe hắn nói nhảm thêm, mà là chỉ vào linh năng giả, lại nói miệng lớn với Âu Các Lâm, ném hắn vào bức tường phía trước. So sánh Âu Các Lâm với thân hình gầy gò của linh năng giả, có thể giống như một cây gậy tre, vòng eo dễ dàng nâng lên, nhưng hắn cũng không xuất hiện động tác phản kháng, dường như đã sớm mong đợi. Biểu cảm đốm thậm chí còn phấn khích hơn. Vinh quang, tâm hồn đau khổ sâu thẳm thuộc về trời đất. Hắn ở khoảng cách của Âu Các Lâm vẽ một hình Pezabon đẹp, bị ném vào tường ngoài của tòa nhà. Vô số vệ binh tự nhiên cũng nhìn thấy cảnh này, nhưng vẫn chưa đợi họ tiến hành đánh chặn. Người không năng lực giống như đột nhiên mất đi quán tính. Phiên bản khôn ngoan trong không khí, áo choàng không gió tự động, toàn thân bắt đầu nhảy lên đòi sét xanh. Thân thể hắn nhợt nhạt tràn đầy linh lực, thậm chí hình thành kỳ quan như của cầu ánh sáng trắng. Trong nháy mắt, vô số tia chớp vào linh năng giả lóe sáng rực rỡ, lần từ bàn tay giơ lên của anh ta. Mặc dù không có tiếng sấm ở khắp mọi nơi, nhưng 100 giáo phái bị trúng đạn và biến thành tiếng hú trước cho tàn, nhưng có vẻ chói tai hơn. Sử dụng linh năng không kiềm chế, để linh năng bị dò dỉ thậm chí đủ để tự phát phá vỡ, đánh bại cuộc phản công của những giáo phái đó. Viên đạn bay về phía người tâm linh, Lê Sư không ngoại lệ bị ánh sáng xám kia nuốt chửng. Tất nhiên, tất cả không phải là không có chi phí. Người tinh tế vừa cười điên cuồng, thân thể nhanh chóng khô héo, nhanh chóng đâm vào xương khô và tỏa sáng. Một vụ nổ ngắn làm cho hơi thở cuộc sống của hắn ta nhanh chóng biến mất. Trong khi đó, không gian phụ bị cái ác thu hút bởi hình chiếu chói lọi này cũng can đảm, nhưng đây là bước cuối cùng trong kế hoạch của nhà ngoại cảm. Cảm nhận cơ thể. Sau khi linh hồn đi vào nhiều biến dạng tồn tại, hắn dùng linh lực cuối cùng làm vô hình, lấy những sự hiện diện dưới không gian này làm thắp sáng bản thân. Với cơn thịnh nộ mạnh mẽ hơn nhiều so với trước đây, linh năng có thể không bị ràng buộc. Một quả cầu trắng như một ngôi sao xuất hiện trên mặt đất và nhanh chóng mở rộng, cùng với tiếng khóc của những con quỷ bị dụ vào lò lửa. Quả cầu nhanh chóng biến thành cơn bão xé toạc mọi thứ, nuốt bừa bãi, xé nát mọi thứ trong phạm 6 ảnh hưởng, cho đến khi từ từ biến mất, lùi lại ngay từ đầu. Trong mắt những người đã sơ tán một khoảng cách, một người tập trung vào nhà ngoại cảm đó, hàng trăm mét xung quanh đều bị xé nát, hình dạng lỗ hổng xuất hiện, vết nứt trên mặt đất kéo dài ra xa hơn. Nhà ngoại cảm dùng cách thô bạo nhất và âm thanh cho sự xâm nhập của đội chặn đầu, xé lỗ hổng cuối cùng. Đừng làm thất vọng sự hy sinh của bất cứ ai. Bây giờ đến lượt chúng ta chào hỏi họ. Giọng điệu của chính ủy kiên định. Quả cầu khổng lồ đó bị thiếu, xé nát bức tường bên ngoài và một phần của tòa nhà, làm cho một số lượng lớn các cấu trúc bên trong và phần dưới lòng đất lộ ra ngoài, đồng thời cũng nuốt chửng tất cả các vệ sĩ hình ảnh giáo phái ở bên này. Tuy nhiên, mặc dù điều này đã mở ra một lỗ hổng trong phòng tuyến, cái giá phải trả là cả thị trấn nổ tung. Sau khi nhận ra chuyện gì đã xảy ra, âm thanh tiếng chuông báo động vang khắp thị trấn. Một số lượng lớn bản đồ giáo phái đang tập trung về phía phủ, đồng thời vô số ác ma bị linh năng hấp dẫn. Đã sớm một bước rồi, không còn nhiều thời gian cho các bạn. Và ngay cả khi vụ chặn đầu cuối cùng thành công, giải quyết nguồn gốc của mọi thảm họa, cơ hội trốn thoát của các bạn cũng không có. Nhưng rõ ràng, 5 người còn sống lúc này không quan tâm lắm. Một nhóm người nhanh chóng đi từ cạnh hình cầu như một bên, đi vòng vào bên trong nội bộ. Bạn tình nguyện chủ động nhận nhiệm vụ sau khi bị hỏng, lập tức liền tìm một chỗ tàn cường làm nơi trú ẩn, nâng súng laser lên, chặn những kẻ tà giáo đầu tiên ủng hộ đạo. Mặc dù bạn dựa vào địa hình miễn cưỡng đàn áp các giáo phái ở phía đối diện của khu vực, nhưng khi số lượng kẻ thù ngày càng nhiều, hỏa lực phản công cũng ngày càng mạnh. Cuối cùng, một lần nữa bạn lại đánh trúng tên lửa. Khi chuẩn bị thay thế đạn dược, một viên đạn súng tự động trượt qua mặt, tạo ra một vết thương trên má của bạn.
Chỉ cần thêm vài cm viên đạn này, lúc này đã trực tiếp đóng băng xuyên qua đầu của bạn rồi. Thấy thế bạn vội vàng hét lên, tôi không thể cầm cự được lâu. Nếu tôi bị thương nặng trước khi các anh kết thúc, nhớ cho tôi một cái chớt vui vẻ. Đây là bảo hiểm, nếu không lỡ không chốt thành, bị bắt bởi những tên sùng bái tin vào sự tàn phá. Nó không phải là thứ bạn có thể tưởng tượng. Cuối triều đại nhà Thanh để kích thích có thể phát triển 10 tra tấn hàng đầu. Nghĩ lại cũng biết, càng không có giới hạn của giáo phái. Lẽ nào có thể là gì? Chỉ biết làm bạch liên hoa của thơ sinh. Chính ủy vì gắng sức mà có chút vội vàng thanh âm cũng nhanh chóng từ trong hang truyền đến. Bình thường mà nói, các quan chức sẽ xây dựng nơi trú ẩn dưới đáy nhà. Trong trường hợp này, bàn thờ cũng nên ở dưới lòng đất. Chúng ta cần cố gắng chặn đầu kia từ bên dưới. Sẽ mất chút thời gian. Emily, cô đi giúp anh ta. Cấu trúc bên trong tòa nhà phức tạp, rất nhiều phòng, muốn làm trống từng cái một không có thời gian. Nhưng trong địa hình này, bất cứ lúc nào cũng có thể có kẻ thù từ một góc mà ra ngoài lấy súng cũng được. Ai biết những kẻ cùng tín có thể buộc một quả bom nóng chảy lên người mình không? Vì vậy, chính ủy quyết định đi thẳng xuống lòng đất. Chặn chính là cái kia sa đọa bình thường sẽ không hợp nhất nơi trú ẩn. Bắt đầu địa điểm hiến tế trên mặt đất. Với sự giúp đỡ của Sir Amelie, áp lực của bạn giảm đi rất nhiều. Thời gian trôi qua từng giây, vật tấn công liên tục trượt qua nhưng không thể gây thêm mối đe dọa cho bạn. Mặc dù cách nhau vài trăm mét là bình thường, nhưng cũng không đến mức một cái đánh chuẩn đều không có. Bạn đã không sống theo niềm vui vừa rồi, thậm chí còn hơi tê liệt. Cuối cùng, khi những con quỷ đầu tiên đã xuất hiện, giọng nói của chính ủy lại vang lên. Thừa trạch quân đội gọi chị Amelie cùng trở về. Lắc đầu thất vọng với các giáo phái, cũng chỉ có thể đánh vài phát lên bầu trời làm tín hiệu. Rất nhanh một bóng trắng liền vọt về. Nhưng khi các nữ tu đến với bạn, phát hiện có gì đó không ổn. Một cánh tay của cô ấy hình như là bị cái gì đó đốt hết rồi. Mặt cắt của vết thương gọn gàng và không có máu. Bởi vì cánh tay bị cháy, da thịt đã trực tiếp dính vào nhau, chặn mạch máu lại. Bạn nhanh chóng lấy thuốc giảm đau ra khỏi túi y tế khẩn cấp. Trong khi đâm vào cơ thể của nhau, tu nữ Amelie đột nhiên phát ra một âm thanh đau đớn. Sau đó nói, những người sùng bái này kéo pháo laser đến, che mắt tôi bằng đám đông, cố gắng liên kết hàng tỷ kết thúc, cùng trấn áp tôi. Mặc dù họ không thành công, nhưng thất bại ở đây là chuyện sớm hay muộn. Vũ khí hạng nặng sẽ đến sớm. Mọi thứ bên trong đã được xử lý gần như rồi, không cần tiếp tục kiên trì. Bạn lẻ lại ngắn gọn mệnh lệnh của chính ủy. Ở một nơi như thế này, tù nữ đột nhiên trở nên nói nhiều là một chuyện rất bình thường. Một mặt cần trao đổi thông tin, mặt khác không gian. Sự biến dạng của hành trình thường là im lặng. Vì vậy, trong điều kiện tiên quyết không ảnh hưởng đến hoạt động, nói một số kịch bản logic, hoặc là nói về một số kỷ niệm của mình, có thể giúp bản thân và hữu quân xác định xem bản thân có bị tham nhũng hay không. Hai người không lãng phí nhiều thời gian. Sau khi tiêm xong, nhanh chóng vào bên trong kiến trúc. Một con khủng long vừa đủ để Âu Các Lâm nhảy vào, xuất hiện trước mắt hai người. Lúc này những người khác đã ở bên dưới cảnh giác rồi. Bạn nhảy vào một lỗ hổng trên tường bị nổ tung bởi vụ nổ lớn. Mặc dù không sản sinh ra không phản ứng bất lợi cho không gian ép nhưng vẫn có thể phát hiện ở đây khắp nơi đều là một hiện tượng đặc biệt phi hiện thực tế. Cô không mù. Tôi có thể nhìn thấy những quái vật kỳ lạ ở hành lang. Hầu hết những vật thể đó không phải là thứ của các tín đồ giáo phái, mà đơn giản chỉ là bản thân vật thể ban đầu bị hiện tượng do ăn mòn. Nhìn sắc mặt nghiêm nghị của mục sư Giada nói, nếu những con quỷ tất cả đều được triệu tập từ một bàn thờ, vậy thì tôi sợ không gian dưới lòng đất sắp trở thành sinh vật sống rồi. Tiểu đội không thể tiêu diệt được không phải vì sợ hãi, mà ai cũng biết trong môi trường này bất cứ thứ gì cũng có thể trở thành đối tượng tấn công. Đi vào không sống quá 10 giây, không thể nào tìm được thị trường đó. Một cuộc gọi ma quỷ lớn như vậy với quy mô của một thị trấn nước vẫn bình thường, nhưng đó là ở nhiều địa điểm, đồng thời dưới tiền đề phát triển lén lút. Nếu chúng ta tập trung ở cùng một nơi, biến động không gian phụ sẽ sáng không thể che giấu. Nhưng không ngờ, các quan chức ở nơi này đã đặt lại chỗ này. Thật sự để chuyện này xảy ra, thị trưởng tức giận thở một hơi, nhưng bây giờ không có thời gian để tiếp tục do dự. Cuối cùng anh ta cũng ra lệnh, mọi người hãy theo tôi. Nếu như tôi có tử trận vậy sẽ để mục sự ra nào dẫn. Chính ngay lúc này, tai nạn thứ hai xảy ra. Sắp bước vào vùng đất hư hỏng bên trong, thắt lưng của bạn nóng lên. Ánh sáng phun ra từ khe hở trong túi thắt lưng, càng ngày càng mạnh. Khi bạn nghi ngờ, hãy bỏ tay vào túi và tìm kiếm. Khi cố gắng tìm nguồn nhiệt, đồ vật tự bay ra ngoài. Chính xác là trước đây trong lỗ trùng pháo, cây thành giá đầu lâu mà bạn được tặng. Giờ phút này hắn đang chậm rãi bay lượn giữa không trung, phát ra ánh sáng vàng dần dần lan ra bên ngoài. Hộp sọ dường như đã sống lại, làm người ta có thể cảm nhận được một lực lượng mạnh mẽ. Năng lượng tràn ra từ thập giá tỏa ra, phát triển môi trường xung quanh. Những con quái vật đó xúc tu máu thịt ở vị trí xa của thập tự giá. Chúng bắt đầu chạy trốn trong hoảng loạn hoặc bị đốt thành tro. Đồng thời, lực lượng này cũng bao bọc 5 người sống sót, làm cho cơ thể kiệt sức của các bạn lại bắt đầu xuất hiện sức mạnh không thể giải thích được. Kể từ khi bạn xuyên không tới trong lỗ trống súng với trường qua, từ lúc đi qua, các bánh răng của số phận bắt đầu quay, mà bây giờ khi vòng cuối cùng của nút thắt răng bị đình trệ, kết thúc cuối cùng, nếu nó được trình bày trước mặt bạn theo cách này, Đế hoàng tại thượng đối mặt với tình huống này, ngay cả chính ủy cũng không khỏi vô thức ngạc nhiên, càng huống hồ là mục sư và tú nữ. Vậy chúng ta có nên tiếp tục trước không? Người duy nhất không đắm chìm trong sự thanh tịnh này chỉ có bản thân bạn. Bạn một bên phiền muộn một bên cắn răng nhắc nhở. Bà nội sớm biết nên nghe lão Bạch Kim nói, năm nay không nhận quà. Câu nói này dường như cũng nhắc nhở thập giá. Nó bắt đầu tự nhiên bay về phía trước. Mọi người thấy vậy mới đột nhiên tỉnh ngộ. Dưới sự che chở của thập giá, bắt đầu di chuyển nhanh chóng theo hướng mà nó đã chỉ ra. Trước khi đi, mục sư Gianner vẫn chưa quên bắn vào lỗ hầm bắn ở trung tâm. Hãy để thét nhựa tan chảy bao quanh lỗ và chặn lại.
Dọc theo con đường được bao phủ bởi đồ trang trí phô trương, các loại tác phẩm điêu khắc kho báu lúc này lại tràn ngập biểu tượng tà giáo. Các loại lệnh nhân không phải là của. Đi một lúc, tiếng truy binh đã khó nghe thấy. Thậm trọ phía trước không biết tại sao cũng không gặp những giáo phái khác. Cho đến khi cây thánh giá dừng lại ở một góc, mọi người đều đi vào. Một không gian ngầm khổng lồ xuất hiện trước mắt các bạn. Đây là một nhà hát lớn. Từ cao đến thấp, bóng lưng vô số người ở trong tư thế xoắn, bị mũi nhọn đâm vào bụng trên ghế màu đỏ tươi về phía trung tâm. Máu cứ chảy từ người họ xuống rãnh thoát nước. Nó dẫn đến hành lang dùng để đi qua. Một tấm thảm đỏ liên tục chảy. Mặc dù thân thể đã biến thành khô héo không có tóc, hình người gầy, ngay cả ngũ quan cũng thối nát hòa vào nhau, dường như chỉ vì một thứ gì đó mạnh mẽ mọi lúc, kích thích và co giật. Nhưng khi nghe thấy có người đột nhập vào đây, nhưng họ vẫn phản ứng dữ dội. Họ còn sống. Âm thanh của cuộc đấu tranh này hội tụ thành một. Thông qua không gian ngầm và nhà hát đặc biệt, nguyên mẫu xây dựng khuếch đại tiếng vang, giống như một loại vỗ tay đáng sợ nào đó. Khoảnh khắc 5 người vào lúc này có cảm giác muốn nôn. Cũng chính lúc này, bức màn ở giữa nhà hát được kéo lên. Mấy tên trên cổ bị thịt hồng phải treo cổ. Kết nối phía trên, cột sống gần như bị kéo lên một đoạn mắt. Đi ra với động tác cứng nhắc, với nụ cười hoàn hảo trên khuôn mặt. Sau khi cúi chào mọi người, bắt đầu một điệu nhảy kỳ lạ. Ha ha, thật là khách thô tục. Nhìn thấy biểu diễn chẳng lẽ không có vỗ tay sao? Khi chương trình bắt đầu, những âm thanh ngọt ngào phát ra từ khắp nhà hát, như thể nó đến từ miệng của mọi người. Giọng nói này lúc nam lúc nữ, nhưng không có ngoại lệ, tất cả đều ngọt ngào như mật ong. Bát đang quay xung quanh và bạn nhìn thấy cảnh này, nhưng lại là một cái hành động kỳ lạ của mọi người. Đột nhiên nôn, bạn đã phá hủy âm thanh nôn mửa, làm cho kẻ đứng sau hậu trường không nhảy nhíu mày. Nôn trộn với dư lượng thức ăn và axit dạ dày, nôn lên trên bề mặt của hành lang. Bạn kéo áo choàng của linh mục và lau miệng, treo một đầu nụ cười kinh miệt, dị đoan. Diễn xuất và gu thẩm mỹ của anh thật kinh tởm. Tôi không nên ăn khi đến đây. Bạn làm vậy là để chọc giận đối phương, ưu tiên rất bản thân, nhưng chế giễu là chế giễu. Nhưng bạn không có ý định làm gì cả. Dù sao thân không có kinh nghiệm đối phó với tình huống này. Nhưng những gì bạn không biết là những người khác cũng là lần đầu tiên đối mặt với cảnh tượng này, nghiêm trọng đến mức có sự kiện tà giáo bị quỷ xâm lược. Chưa kể đến mức độ này, chính vì Âu Các Lâm và mục sư, mặc dù đánh nhau nhưng hầu hết các trường hợp, tất cả đều đang đánh bại những giáo phái và phiến quân bình thường. Nữ tu Amelie được nhìn thấy nhiều nhất, nhưng trong hành động định kiến, cũng chỉ là chịu trách nhiệm phần mình chịu trách nhiệm. Bây giờ đang ở đứng đây là một nhóm đội ngũ sân cỏ mới thành lập vài giờ trước. Cô ấy cũng không dám làm gì cả. Cuối cùng, mục sư Zander, theo kinh nghiệm trong quá khứ, người đầu tiên phản ứng, không nói một lời, giơ khẩu súng nóng chảy trong tay lên. Ở giữa sân khấu, không phải tấn công các vũ công, mà là bóp cò trực tiếp lên trên. Chun nóng chảy phun ra từ mõm súng, lướt qua rạp hát trong nháy mắt, chất lỏng bốc hơi trên đường đi, mở rộng một vòng tròn màu đỏ. Cuối cùng chính xác là đỉnh mà những miếng thịt đó được kết nối. Trong khoảnh khắc tiếp xúc, chùm sáng rực rỡ ngay lập tức làm tan chảy của điểm đánh thẳng và làm cho vật liệu xung quanh bị đốt cháy. Ánh lửa nhấp nháy làm cho sân khấu vốn đã kỳ lạ tạo ra một sự hủy diệt điên rồ. Giọng nói im lặng một chút lại vang lên. Chán thật. Tôi đã định để các bạn xem xong vở kịch mới của tôi. Nếu như vậy không có kiên nhẫn, vậy thì để con gà cưng của tôi chơi với các bạn. Cùng đi. Với lời anh ta rất câu, đèn trong rạp tắt từ dưới lên trên. Trong bóng tối, chỉ có ánh sáng của thập giá vẫn còn bao phủ mọi người, tương ứng với ánh lửa trên sân khấu. Tiếng vỗ tay dài, nó rất khắc nghiệt trong một nhà hát tối tăm. Sau khi tất cả đèn tắt, một hình trụ nhô ra từ trên cao. Cột ánh sáng có hình dạng di chuyển, chiếu sáng một người với những giáo phái xoắn bên ngoài. Khác với ác quỷ, tư thế của người yêu trong phòng nam đồng thời tỷ lệ rất tốt. Mặc dù đôi chân được thay thế bởi bộ tộc phản chiếu màu hồng, nhưng nó hoàn toàn hòa hợp với cơ thể, kết hợp với khuôn mặt đẹp trai và mái tóc bạc khăn choàng. Ngược lại, nó tạo ra một khu rừng bí ẩn. Vẻ đẹp của tinh linh, đây giống như đèn sân khấu của diễn viên. Dưới ánh đèn âm thanh lại vang lên, mang theo mấy lần hưng phấn và tâm nguyện. Cho phép tôi giới thiệu súng cơ hoàn hảo của mình. Mà bạn đã trả lời trực tiếp anh ta bằng hành động thực tế. Tay trái luôn là eo, trong khi đặt súng laser sang một bên, thuận tiện lấy pháo sáng ra và kéo xuống, để đón sáng đổ bay lên không trung. Sau khi pháo sáng chiếu sáng 3 tên súng cơ còn lại, tay phải của bạn cũng lấy ra khẩu súng Luper Lacimer. Súng lên nòng, bóp cò. Giây tiếp theo, súng Luper Lacimer nhấp nháy dòng điện phấn khích, bắn thẳng đến người ở trong rạp hát. Theo cách sử dụng không có sự dè dặt, cảm giác khủng hoảng như thật đột nhiên bị. Súng cơ lập tức cố gắng né tránh, trong khi đồng tử của anh ta co lại, không chút do dự 6 phạm chủ nhân. Lệnh cấm được ban hành, nhảy sang phải và né tránh nhanh chóng. Nhưng cái đó đột nhiên nổ tung và phát ánh sáng xanh sáng đến, như thể biết trước hành động của hắn. Trong cơ thể của mình với một súng cơ khác, khoảnh khắc chồng lên nhau, bay trực tiếp vào ngực của hắn. Ánh sáng bao trùm nhiệt độ cao, làm cho cơ thể được ban phước của nó được trao đổi trong nháy mắt. So với cái chất nhân tử này, súng cơ phía sau anh ta còn tệ hơn nhiều. Vụ nổ ngay sau đó, trong khi phát triển nửa thân trước, làm cho súng cơ thứ hai cũng bao phủ vào. Lacimer đốt cháy đôi mắt của hắn và khoan sâu hơn từ điểm yếu này vào não. Nhưng những điều này tạm thời không rớt chớt cô ta, ngược lại để cho cô ta bởi vì này đột nhiên đau đớn và nhận được nhiều phước lành hơn, để cảm nhận rõ ràng hơn chính mình từ nội tạng từng chút bị nhiệt độ cao sinh mệnh cũng trôi qua từng chút một. Và trong khi bạn làm điều đó, nữ tu Amelie cũng đã xông ra rồi. Cô ấy một tay cầm thanh kiếm, hai tay lướt nhanh qua từng cái ghế,
đầu chân, mỗi lần đều vô cùng chính xác bước trên lưng ghế, không gây thêm đau đớn cho những xác khô hình người gầy gò đó. Trong nháy mắt liền nghênh đón hai con sủng cơ còn lại. Chúng hợp lự chống lại bị động năng to lớn của cô ấy mang tới. Động năng mạnh mẽ xé ra, rồi lại là phản thân, triển khai chiêu thức thứ hai nhanh chóng, đang bị động lực lớn chiêu thức đầu mang tới. Nhìn thấy ánh sáng lóe lên một mặt, lòng bàn tay phải của một tên sủng cơ liền bị cắt xuống. Nhưng cuộc chiến còn lâu mới kết thúc. Trong đôi cánh, hai con gà cưng tấn công ngày càng điên cuồng, lắc lộn với hình dáng của nữ tu Amelia, nhấp nháy va chạm lưỡi dao, cách bố trí của tiếng vũ khí đối mặt với sự tấn công không thể xuyên thủng của hai người. Nữ tu bình tĩnh đến gần với sự thờ ơ, dùng sức mạnh của cơ thể để kéo kiếm hai tay, phản ứng với các cuộc tấn công chính xác. Trận cuộc tấn công của những sủng cơ không chỉ một địch hai không thua, thậm chí còn có xu hướng áp chế đối phương. Mà mấy người còn lại không phải là không muốn hỗ trợ tù nữ, nhưng hiện tại có rắc rối lớn hơn. Thị trưởng thấy bạn không có gì phải lo lắng, làm hỏng bầu không khí được lên kế hoạch cẩn thận một tia Plasima nữa đã rớt chất hai tên sủng cơ. Đã sớm tức giận không thể quan tâm đến cái gọi là cách biến thành cánh tay cong, 4 vỗ 5 tấm gỗ sang trọng phía sau. Hiển thị thân thật của mình nói, tay sai của hoàng đế, ta sẽ dùng nỗi đau của các ngươi để hy sinh thân xác. Đối phương có thân thể to lớn đến tím tái. 6 nhóm được sắp xếp tương đối bên dưới cơ thể, trên tay cũng hóa thành hai cánh tay cong vòng cung dài và một bức ảnh treo trên cơ thể kỳ lạ này. Khuôn mặt đẹp, âm thanh này chính thức phát ra từ cái miệng kia. Hắn 6 chân kích hoạt, trực tiếp va chạm, thân thể nghiền nát hai người. Vũ công đứng trước mặt mình với vô số ghế sau, hướng về phía các bạn. Điều đó gần như đã trở thành bình thường của quái vật. Mặc dù trông béo, nhưng tốc độ không chậm chút nào. Phong cháy đá điện, chỉ nghe thấy đuôi động đất hét lên miệng lớn Âu Các Lâm. Miệng lớn nghe tiếng động đậy, âm thanh của các mảnh giáp trên cơ thể va chạm với nhau. Trộn lẫn khi con quái vật đó không đủ rơi xuống đất. Trong âm thanh buồn tẻ phát ra, tay anh ấy hơi lật, nhưng người về phía trước, đặt chân về phía cầu thang, đặt tấm chắn trước lối đi. Cùng với cơ thể của mình tạo thành chữ 5, dùng thân hình to lớn của mình chặn đường đi của đối phương. Đồng thời trong khi đó, viên đạn Plasima thứ hai đã trượt qua miệng lớn rồi vào mặt thị trưởng. Nhưng điều khiến bạn không ngờ tới là thiết kế của bạn trong quá khứ gặp phải lò sắt trượt. Thị trường hiển thị với kích thước cơ thể, tốc độ phản ứng ngược lại bằng cách quan sát phông chữ thể, năng lượng cực ngắn trước khi bay ra khỏi nòng súng. Xác định điểm yếu của súng, sau đó nghiêng đầu về phía sau, hiển thị nhìn Plasima lướt qua trước mặt mình, nhưng tình hình không quá tệ. Đối phương lúc này mất tầm nhìn. Không nghi ngờ gì nữa, đây là thời điểm tuyệt vời để bắn. Người đã bóp cò cùng lúc với bạn. Trung tia nóng chảy nóng hổi từ mõm súng phun ra, cọ bọc trong không khí nóng trong khoảnh khắc này kích thích. Nhưng điều bất ngờ là, đây gần như là một đòn phải thắng. Thị trưởng dường như mất bình tĩnh, trên thực tế đã thông qua hai thiết kế của hai người trước đó, xác định đặc điểm thiết kế trong tình huống che tầm nhìn, vẫy tay theo quán tính, làm cho lưỡi kiếm cong tỏa sáng với ánh sáng lạnh, vừa va chạm với chùm điện dung nhiệt. Năng lượng nghiêng không gian phụ, một lực lượng không thuộc về vũ trụ hiển thị trong thời điểm này, đủ để làm tan chảy áo giáp của xe tăng. Ngay cả các định luật vật lý dưới ảnh hưởng của lực lượng không gian phụ có thể thay đổi. Chỉ trên lưỡi dao đó để lại một khoảng trống lớn trong bát, không gây hại cho chính thị trường. Khuôn mặt hắn ta vặn lại, dường như có một tia chế giễu, nhưng mọi người đã hết thời gian rồi. Suy nghĩ về ý nghĩa của hiệu suất này. Cơ thể khổng lồ của đối phương không tránh, trực tiếp va chạm với miệng lớn. Như thể hai xe ngựa va chạm nặng nề. Tiếng súng rơi xuống đất vang lên giữa hai người. Trong tình trạng bạo lực như vậy, chiếc khiên thép vốn miệng lớn đều bị ép biến dạng. Đồng tử của anh ta đầy tia máu, cánh tay mập mạp bị vỡ mao mạch, tạo thành tia máu. Bàn chân được sử dụng làm hỗ trợ bị biến dạng. Âm thanh giòn của vết nứt xương. Nhưng tương ứng, bước tiến điên cuồng của đối phương dừng lại vào lúc này. Miệng lớn làm được rồi, anh ta sẽ tấn công đối phương đến, đột ngột chặn lại trước mặt mình. Thị trưởng, đây cũng là lần đầu tiên gặp Âu Các Lâm, do đó đánh giá sai sức mạnh của Âu Các Lâm. Miệng lớn trong khi cố gắng rút mình vào phía sau tấm khiên. Một cái búa nặng đập vào một trong những chân trước của thị trường, làm cho cơ thể khổng lồ của nó nằm dưới xác chết bị gãy ở chân trước, lùi sang một bên. Nhưng đồng thời, sự kích thích mạnh mẽ của cũng đã rơi vào miệng lớn rồi. Lưỡi cong kia giống như chọc thủng một tờ giấy mỏng, thâm nhập lá chắn với trúng thưởng và trực tiếp đâm Âu Các Lâm vào một cái từ bên thắt lưng. Sau đó đặt một cái lưng cứng khác vào ghế. Sau khi khôi phục lại sự cân bằng của thị trường, cuối cùng cũng thực sự tức giận. Chỉ có một vật cản phía trước còn lại, định trực tiếp xiên vào trái tim của người đàn ông thấp kém trước mắt này. Cảm xúc không kiểm soát ở trên này làm cho hắn tạm thời bỏ qua chi tiết chiến đấu. Lúc này chính đã cầm một quả bom nóng chảy đến bên cạnh hắn ta, một vật ném chết người bị ném. Thị trưởng phải tạm thời phân tâm, nhìn đi, nâng một quả lên, đặt đầu vào tay cầm của quả bom đang bay tới, ném nó ra ngoài. Cũng trong khoảnh khắc này, cây thánh giá rực rỡ đó được bạn nắm trong tay, nghiêm khắc ném về hướng tà ác của không gian phụ bên dưới. Khoảnh khắc đối phương bị ánh sáng bao phủ trong rạp hát, âm thanh như thịt nướng vang lên, mất sự bảo vệ của sức mạnh biến dạng không gian phụ. Ánh sáng Plasima và cây ánh sáng nóng chảy lên xé thân hắn ra, một cái miệng lớn. Âu Các Lâm nắm lấy cơ hội ném một cái búa vào đầu thị trưởng, để nó xuyên qua rào cản phía trước của trái tim một cách chính xác, lỡ như đâm xuyên qua ngực mình. Ánh sáng Plasima thứ 3 sau đó hoàn toàn quyết định được thắng bại. Ánh sáng xanh lam phát sáng xé nát đầu và thân thể quỷ dị của hắn mất cùng nhau. Cho dù có phúc lành của tà thần, thị trưởng sa ngã này cuối cùng cũng dần mất đi sức sống. Nhìn chủ nhân của mình ngã xuống đất, hai sủng cơ còn lại không khỏi phát ra tiếng kêu thảm thiết. Mà tu nữ Aminin đã nắm lấy cơ hội lấy đầu chúng ra.
Trong tiếng vô tay vẫn vang vọng, thị trưởng và 4 con sủng sơ mở ra màn chào cuối cùng. Bạn lấy lại cây thánh giá, lại đặt 4 con sủng cơ cùng thi thể của thị trưởng vào một chỗ, đốt lửa. Đề phòng trong trường hợp cơ thể của ảnh hưởng của năng lượng không gian. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trong chất đốt của ngọn lửa ở nhà hát, các bạn đã vượt qua lỗ hổng do thị trường mở ra. Đó là một con đường hành lang rộng lớn, về cơ bản giữ lại vẻ ngoài rực rỡ. Rất nhiều đồ thủ công và tranh vẽ hiển thị ở hai bên đường hành lang. Cuối con đường hành lang kết nối với một cái thang máy đủ để chứa cơ thể mọi người muốn tiến về phía đó. Adrenaline của miệng lớn mất dần, đột nhiên quỳ xuống đất. Mặc dù đã được chăm sóc y tế khẩn cấp, tuy nhiên, đối với vết thương của anh ấy, điều kiện hiện tại có thể làm được cũng chỉ là làm cho anh ấy miễn cưỡng duy trì không chết, không thể để anh ấy tham gia vào các hoạt động tiếp theo. Miệng lớn tháo mũ bảo hiểm ra, ho ra một vũng máu, ngẩng đầu nhìn về phía chính ủy, chậm rãi mà thẩm định lắc đầu. Sau sự im lặng ngắn ngủi, Âu Các Lâm nhận được câu trả lời của chính ủy. Miệng lớn, Âu Các Lâm vẫn như mọi khi, nụ cười, kéo cơ thể của mình dựa vào một bên. Trên tường bạn im lặng. Bạn biết đấy, đây có thể là lần cuối cùng của bạn. To con này, các tác phẩm nghệ thuật ở hai bên đường hành lang được làm giá của một cái, có lẽ đủ để một người sống một đời rồi, làm cho người ta thậm chí không thể tin được. Đây chỉ là một thị trấn nước, tích lũy sở hữu, chỉ là không ai trong nhóm của bạn để ý những thứ này. Ý nghĩa của tác phẩm nghệ thuật. Sau khi nhanh chóng vượt qua hành lang đó, 4 người còn lại đến trước thang máy. 3 người đứng riêng biệt để canh gác. Mục sư ra đời nhấn nút thang máy. Trong một tiếng động cơ học rõ ràng, đã dừng ở cửa thang máy của tầng này từ lâu rồi. Từ từ mở ra, bên trong không có sinh vật nào khác, chỉ có bức tường bên trong sáng và sạch sẽ. Không gian nhỏ, khép kín, một từ gần như là đòn chí mạng. Đặc biệt là trong môi trường này, nhưng bây giờ các bạn không còn lựa chọn nào khác. Nhưng hãy để thập tự giá như một phương tiện tiến hóa. Sau khi vào trước, 4 người lần lượt vào thang máy. Sau sự kiểm tra của các bạn cách bảng điều khiển bên phải nhất, phát hiện thang máy này chỉ có một lựa chọn. Có thể là phòng ngủ của thị trưởng hay gì đó. Không suy nghĩ quá nhiều, nhấn nút, cửa thang máy đóng lại. Khi cơ quan này hoạt động, mục sư Dích nhìn vào thiết bị di động trước mặt, đột nhiên nói, độ sâu kênh đã được hiển thị. Độ sâu của chúng ta đang giảm dần. Nói cách khác, nó không giống như dẫn đến phòng như văn phòng, trừ khi thị trường đó không an toàn, thích sống dưới lòng đất. Bạn nhún vai, như vậy, ít nhất là nếu họ đuổi theo, từng nhóm một phải ngồi xuống thang máy. Nơi này hẳn là dẫn đến bàn thờ. Cẩn thận thủ vệ, tu nữ Amini làm gián đoạn sự chế nhạo của bạn. Mở lời nhắc nhở, chính ủy không nói một lời. Mặc dù biểu cảm của anh ấy không thay đổi, nhưng bạn có thể cảm thấy rõ ràng tâm trạng trầm thấp của đối phương trong im lặng. Độ sâu vẫn đang giảm từng phút từng giây, cuối cùng dừng lại trước khi phá ngàn. Độ sâu này đã vượt xa độ sâu của phòng nhìn phía trước và cơ sở vật chất. Sau khi cửa thang máy mở ra, những gì xuất hiện trước mặt mọi người không phải là kẻ thù, mà là một cái lỗ khổng lồ không có biên giới. Ngoài ánh sáng từ thang máy, nguồn sáng duy nhất của cái lỗ này đó là một ánh sáng trắng từ đỉnh hang động, chiếu sáng một bàn thờ có khắc chữ tục tiếu ở trung tâm. Bàn thờ này nằm giữa khoảng trống, xung quanh nó là 6 thi thể được chia thành 6 phần, mỗi bộ phận chiếm ngày mồng 1 tháng 6 thi thể. Bạn liếc nhìn mọi người, lập tức đột nhiên mở miệng nói ta đi xuống xe một chút. Chính ủy đưa mắt muốn hỏi về phía mục sư Rader, ngơ ngác ra một lúc mới hiểu ý của anh ấy là gì. Lắc đầu đi, đây chỉ là công cụ thông thường. Độc tố dưới không gian từ lâu đã không thể phát hiện được. Nhìn vào không gian phụ cũng sẽ nhìn chằm chằm vào bạn. Cường độ cao, tiếp xúc tích cực với môi trường dưới không gian, đầu dò dụng cụ để phát hiện độc tố dưới không gian. Thông thường tuổi thọ rất ngắn, một khi bị hư hỏng sẽ lập tức tự cấm. Trước khi mục sư Rader đến, cũng không ngờ lại đi sâu đến mức này. Nói cách khác, sau khi rời khỏi nơi trú ẩn của thập giá, giây tiếp theo sẽ bị phân hủy thành trứng hỗn độn. Điều không phải là không thể, nhưng bạn không có ý gì cả. Ngược lại, bạn hùng hồn nói, hy sinh một cái hơn là để mọi người chết. Trong trường hợp xảy ra tai nạn, nhớ cho tôi một niềm vui. Một người sáng suốt có thể nhìn thấy nơi này không đúng. Nếu bản thân muốn chết, đây không phải là cơ hội tốt nhất sao? Tuy nhiên, nữ Aminin, người đã im lặng từ đầu, lúc này lại đưa ra ý kiến phản đối. Anh là nguồn gốc của phép màu, giá trị của anh cao hơn nhiều so với chúng tôi. Ít nhất là tìm hiểu nguyên nhân của phép màu. Trước đây, mục sư Zikda cũng biểu ý tán đồng. Nhưng trước đó, bạn lập tức phản bác lại. Nếu đế hoàng thật sự chọn tôi, vậy cô muốn tôi chịu đựng như thế nào? Trở thành kẻ hèn nhát tự bảo vệ mình. Nói rồi, bạn quay đầu nhìn về phía sau khi nhận được cái gật đầu của anh ấy, liền bước thẳng ra khỏi thang máy, tiến gần vào một bước, rơi khỏi phạm sáu ánh sáng của thập giá. May quá, suýt nữa thì không chết được. Không ngờ tu nữ lại phản đối. Bạn gần như đổ mồ hôi. Còn về sự khó chịu, thành thật mà nói, ngoài việc hơi lạnh, bạn không cảm thấy có bất kỳ thay đổi đặc biệt nào trong môi trường. Sau một lúc suy nghĩ, bạn quyết định tiếp tục đi. Trong bóng tối đại khái lại đi về phía trước 10 mấy mét. Âm thanh thay đổi bắt đầu từ dưới chân bạn. Một vòng tròn màu hồng khổng lồ bao quanh bàn thờ, sáng lên đột ngột. Tiếp theo là bị cái vòng ngoài lớn nhất này bao quanh gần hơn với vòng thứ 2 của bàn thờ, cùng một hình thức gần với vòng thứ 3 của bàn thờ, cho đến vòng thứ 6. Ánh sáng giải động bắt đầu lấp đầy không gian ngầm. Vẫn chưa đợi bạn nhìn kỹ, liền cảm thấy sau cổ một khoảng cách không thể tưởng tượng được. Bạn trực tiếp toàn bộ người bị kéo lên không trung, như thể đang ở trong một chiếc xe mui trần trên đường cao tốc, bị kéo trở lại thang máy. Bạn đứng vững và nhìn lại. Người ra tay chính là tu nữ Amiji, mặt không biểu cảm. Trong khoảnh khắc bắt đầu lại, cô ấy đã chạy ra khỏi thang máy và chống lại sự ăn mòn không gian phụ bên ngoài. Trông giống như đang đứng sững sờ. Bạn kéo lại như một cái giá, chỉ còn lại một cánh tay, đành phải chọn từ bỏ.
Kiếm tay đôi chưa từng rời tay, nó bị rơi ở chỗ mà bạn vừa đứng. Tu nữ Amelie không nói gì thêm, chỉ cần đưa tay đến đây. Bạn thở dài, nhìn dáng vẻ của cô ấy, đoán chừng mình tạm thời là đừng nghĩ trước khi cô ấy chớt, bất lực. Bạn chỉ có thể đặt khẩu súng laser mà bạn đang mang mấy viên đạn, tất cả đều rơi vào tay cô ấy. Cảm ơn, nhưng nếu anh có thể để tôi chớt trong vinh quang, tôi sẽ cảm ơn anh nhiều hơn. Do bộ quân sự sản xuất, hy vọng cô có thể sử dụng tốt. Trò chuyện ngắn giữa hai người, vòng sau ở giữa đã hoàn toàn sáng lên, chiếu đường viền của hang động tự nhiên này. Ngay sau đó là trung tâm của bàn thờ, một bóng ma dần dần xuất hiện. Hắn không nhìn thấy người hiến tế trước kia, dường như thể hiện sự nghi ngờ ngắn ngủi, nhưng nhanh chóng nhận ra đám người trong thang máy. Đây không phải là tội lỗi, một giáo phái ở cấp độ này còn không thể giao tiếp trực tiếp với tà thần không gian phụ. Tuy nhiên, ngay cả khi nó chỉ là một bản sao của một con quỷ tản ra linh năng cũng làm người ta nghẹt thở. Trên người các ngươi có hơi thở của hắn đang nói về ai? Có phải là thị trường ở thị trấn thu nước đó nhưng không? Bạn nhanh chóng bác bỏ ý kiến đó. Có thể đáng để một đội quân quỷ đích thân kết thúc, ít nhất là trên quy mô hành tinh, hoặc đơn giản là bắt đầu một cuộc thám hiểm hủy diệt toàn bộ thiên hà. Một người bình thường, không đáng để đối phương nhìn. Nhưng rõ ràng lúc này đối phương không giải thích cụ thể ý nghĩa của câu đó. Khi hình dạng của anh ấy ngưng tụ rõ hơn rõ ràng là tập trung nhiều hơn vào đây. Mặc dù những lễ vật trên bàn thờ rõ ràng không đủ để cho đại ma tiếp tục đến với vũ trụ vật lý, nhưng đại ma không phải là ác quỷ không gian bình thường. Đối với chúng mà nói, sau khi nhận được một tọa độ và khoảng trống cụ thể, hoàn toàn có thể tự mình chủ động từ phía không gian phụ rách ra những màng mỏng của vũ trụ thực tế. Nhưng đối phương dường như không có ý định đến đây. Ở thành phố tạm thời, trước sự tồn tại cụ thể của một cái có thể quan sát dừng lại. Và đối mặt với kẻ thù siêu thông số kỹ thuật này, các bạn đã sớm mất đi ý niệm phản kháng. Thành thật mà nói, cho dù đem 4 bảng của các bạn cùng nhau nổ tung chắc cũng không đủ cho nhau. Vừa mới trong quá trình tự phát đến, năng lượng bị đốt cháy trong vài giây đó. Esikalan, đối phương giơ tay lên, một thanh kiếm dài nhìn hoàn toàn không liên quan gì đến sắc nhiệt, đến từ hư không. Thanh kiếm này trông bình thường, không có trang trí, nhìn giống như một thanh kiếm dài một tay bình thường nhất. Chất lượng được làm có hơi một chút cổ điển. Nhưng các bạn nghe thấy cái tên này, lập tức đều lộ ra ánh mắt quái dị. Quân đội quỷ không tiết sức mạnh để đến với thực tế, nhưng chỉ để lại một thanh kiếm có vẻ bình thường rồi bỏ đi. Và thanh kiếm cổ thời trung cổ dường như không đáng kể này là thanh kiếm giết rồng trong truyền thuyết Esikalan, đó là vũ khí rớt rồng được dùng để rớt ác long. Vậy chúa Giksu là vỏ da của ai trong thần thoại cơ đốc? Nếu những gì bên kia nói là đúng, đây là một trong số ít nhất các thánh vật cổ xưa của Enchanteja trong thời kỳ hơn nữa là thánh vật cổ xưa có liên quan đến hoàng đế, thậm chí còn già hơn bạn. Mọi người ở đây nói đến cái tên này đều là không biết gì cả, không nói chuyện gì khác, tùy ý lấy 3 câu trong kinh thánh. Nhân tính tiêu diệt nhân gian, yêu thương kẻ yếu, trái tim được sinh ra thánh thiện, đủ để mọi người hiểu hàm lượng vàng của Esikalan, mà chỉ là để cho thanh kiếm này được lấy ra, rơi vào giữa bàn thờ, để đại ma đã đến gần thân hình đang nhìn chằm chằm, trực tiếp biến mất, dường như còn nhiều hơn thế. Ngay cả hiện tượng sói mòn không gian phụ trong hang động này, tất cả cùng nhau dọn sạch hoặc là bị rút khô hoàn toàn. Khi 6 vòng tròn mờ đi, ánh sáng vẫn còn trên không trung, thay thế ánh sáng màu hồng trước đó, trở thành nguồn sáng chiếu sáng hang động. 3 người kia tự nhiên cũng khôi phục năng lực hành động, gần như đối mặt với đại ma mà sống sót, còn được tặng một món quà nữa. Đối với những người như họ mà là người chủ động đi tìm một thẩm phán côn, đối kia sẽ nghĩ rằng bạn đang lãng phí thời gian của họ. Mức độ tư thế, nhưng mặc dù kinh nghiệm vừa rồi đủ thái quá, nhưng có một điều chắc chắn. Bạn giơ khẩu súng Plasima lên, hãy để đám mây Plasima nóng bắn vào tay cầm kiếm đó. Hoặc không, khối Plasima xuyên qua di tích, âm thầm đập trên bàn thờ. Loại bỏ bàn thờ của năng lượng xấu xa trong chỉ không là đá bình thường, trực tiếp bị đốt thành khí và dung nham. Nhưng con Esikalan mà hắn cắm vào bàn thờ nhưng không bị tổn thương, ngay cả khi mất đi sự ủng hộ, nhưng vẫn đứng giữa không trung. Thấy vậy chính ủy cho người ta tiếp xúc với thanh kiếm sát long kia không có kế hoạch, mà là trực tiếp đưa tay nhấn nút thang máy. Đại ma mang màu xám nghiệt, chủ động lấy một cái tượng trưng cho thành khí, tặng cho con người. Chuyện này nhìn thế nào cũng viết đầy không đúng. Anh ấy không sợ, nhưng trong 4 người thì ai có thể đảm bảo sau khi đối mặt với đại ma vẫn sẽ không trốn tránh. Điều này không liên quan gì đến ý chí, đơn giản là chênh lệch sức mạnh quá lớn. Ngay cả khi tinh thần không bị hư hỏng thì cũng không có ý nghĩa gì. Mà nỗi sợ hãi này lên đến đỉnh điểm sau đó. Thang máy từ từ dừng lại sau khi chạy một thời gian. Khi cửa thang máy mở ra, hiện ra trước mặt mọi người nhưng vẫn là cái hang động đó. Không thể nào, dữ liệu của máy đo độ sâu vừa rồi liên tục giảm. Nói đến cuối cùng, mục sư Janao không thể tự thuyết phục mình. Chính uy im lặng một lát, mở miệng nói, nếu có thể trở lại nơi cũ, tôi sẽ yêu cầu xem xét lại tôi. Ảnh hưởng của ma quỷ trong không gian phụ mặc dù mạnh mẽ, nhưng không phải là không thể đối phó với đế chế. Trước đó, tôi phụ trách giữ thanh kiếm này. Lời này cơ bản tương đương với tuyên án tử hình cho chính anh. Đối với một chính ủy bình thường, trực tiếp tiếp xúc với một tên đại ma vật, ngay cả sau khi kiểm tra cũng phát hiện ra sự thật, không tìm thấy dấu vết bị ông nhiễm. Sau khi Esikalan được xác minh là sản phẩm của đại ma, anh ấy cũng có khả năng cao sẽ được đề phòng.
xử lý. Mà anh ấy làm như vậy là để bảo vệ những người còn lại, miễn là anh ấy cắn chốt không tiết lộ chặt đầu. Sự xuất hiện khác của một tiểu đội, thẩm phán xét xử về cơ bản không bận tâm đến việc đó. Kiểm tra lại, không phải là không muốn, chỉ là đế quốc bất cứ lúc nào cũng xảy ra vô số chuyện tương đối nghiêm trọng. Họ cần dành từng chút thời gian, tất cả đều dùng chuyên lưỡi dao. Huống chi chỉ là tiếp xúc đại ma phân thân hư ảnh mà thôi, không thực sự đủ nghiêm trọng để đưa ra thẩm phán xét xử. Tòa án không thể tìm ra mức độ. Nhưng ngay khi chính ủy quyết định đi về phía thanh kiếm, sau khi nắm tay lên trên, anh ấy không có động thái gì nữa, bởi vì anh ấy không rút ra được sự bối rối khó tả. Trong bầu không khí vô cùng căng thẳng này, lặng lẽ lan rộng, anh ấy lại rõ ràng dùng sức mấy lần nữa, nhưng vẫn không có hiệu quả và quay lại nhìn. Mục sư Zana và tu nữ Amelie nhìn nhau, cũng đã thử trước rồi, nhưng không ngoại lệ, họ cũng không thể lay chuyển thanh kiếm đó, cho đến khi bạn đặt tay lên chuôi kiếm. Sau khi bạn giữ thanh kiếm và cố gắng kéo lên ngay lập tức, vị trí cuối lưỡi kiếm cổ, một vết nứt mở vỏ kiếm xuất hiện trong không khí loãng. Từ vết nứt đó vô số máu chảy ra. Nhưng nó không mang lại cho mọi người cảm giác bẩn thỉu. Máu này giống như bị lực lượng vô hình nào đó lôi kéo, cùng nhau tạo thành một cây thánh giá trên mặt đất. Có tin đồn rằng sau khi Thánh Cốc dùng thanh kiếm này để rớt rồng tạo thành chữ thập trên mặt đất. Mà gần 4 vạn năm sau, cảnh tượng này lặp lại trong hang động. Với kích thước rút ra thông thường tăng dần, máu chảy dễ thấy đang giảm dần, cho đến khi phòng tập thể dục bị rút chữ thập trên mặt đất được hình thành hoàn toàn. Máu tươi hòa lần vào nhau, kết hợp cuối cùng tạo thành một Cambridge cổ kính giống nhau. Bạn thử vẫy tay cầm này xem, di tích cổ từ thời 1000, nhưng lại không cảm thấy hắn có chỗ thần dị gì, giống như tiếng động đã xảy ra trước đó. Tất cả chỉ là ảo giác, chỉ là một cảnh tượng như thế này không chỉ không làm cho nghi ngờ trong lòng mọi người biến mất, ngược lại trở nên nhiều hơn. Cái gọi là hắn trong miệng đối phương rốt cuộc là ai? Một vị sắc nhiệt đại ma như vậy phí tâm tư đến, chẳng lẽ chỉ là để tặng một thanh kiếm dài? Thanh kiếm dài này tại sao chỉ có bạn mới có thể rút ra? Nhưng bây giờ không phải là lúc để giải quyết những thắc mắc này. Những kẻ truy đuổi của giáo phái sẽ không vì nghi ngờ của họ mà dừng bước. Thời gian còn lại không còn nhiều. Đối mặt với tầm nhìn của 3 người xung quanh, bạn nói, trước khi thẩm phán đến, để tôi giữ thanh kiếm này đi. Sau một lúc im lặng, chính ủy cuối cùng cũng im lặng gật đầu. Dù sao hiện tại chỉ có bạn mới có thể cầm được thanh kiếm này, giao nó cho bạn giữ đã là lựa chọn duy nhất. Bạn đưa thanh kiếm vào Cambridge, đeo nó vào thắt lưng của bạn, rồi 4 người tản ra khắp nơi. Dưới nguồn sáng được cung cấp bởi pháo sáng, rất nhanh tìm thấy một đường hầm dường như dùng để trốn thoát. Đi đường hầm theo đường chéo, nhìn lên không thấy điểm kết thúc. Đường hầm và thang máy tương tự, đủ để chứa cơ thể to lớn của thị trưởng. Xem ra là sau khi hắn rơi vào hỗn độn, nó mới được xây dựng. Thông qua điều này và chuẩn bị kế hoạch, cuối cùng không giúp được gì cho hắn ta. Thay vào đó, nó đã trở thành hy vọng của tiểu đội để thoát khỏi những ngọn đuốc nhấp nháy màu hồng ở hai bên. 4 người dần dần vào trong đường hầm, tiếng bước chân liên tục vang vọng, đo độ sâu trên số giảm dần. Cả hai đều không thể giúp mọi người ép, tạo ảo giác như vậy, bản thân rơi vào vòng tuần hoàn không ngừng đảo ngược. May mà tình trạng này không kéo dài quá lâu. Trong trường hợp đầu và đuôi đều không thể nhìn thấy đáy. Sau một khoảng cách nữa, phía trên một cửa trượt kim lại, cuối cùng cũng xuất hiện trong tầm nhìn của tiểu đội. Mục sư Zano mở cửa ra, bạn là người đầu tiên rời khỏi đường hầm và tiến hành điều tra. Sau khi bạn gửi tín hiệu an toàn về phía sau, các thành viên khác của tiểu đội đã trở lại trên mặt đất. Trước mắt vẫn là cảnh tượng hoang vu quen thuộc, nhưng do sự biến mất của hiện tượng không gian phụ, trên bầu trời như vết thương, một vết nứt lớn hơn, bây giờ đã bị bao phủ bởi những đám mây dày đặc. Chính ủy lấy bản đồ ra, dùng thị trấn nước ở phía xa, dùng nó làm điểm mốc tham khảo so với vị trí hiện tại đang đứng. Đã xác nhận hướng về điểm xuất phát và khoảng cách cần thiết. Sau đó trong giọng điệu lộ ra ý nghiêm trọng nói, đi theo hướng này, đại khái còn phải đi bộ 4-5 km. Chúng ta phải nhanh nhất có thể, không còn nhiều thời gian cho các bạn. Đám đông những tên sùng bái sẽ sớm đến vị trí của nhà hát, cho đến khi họ tìm thấy bàn thờ bị nổ tung, chắc chắn sẽ điên cuồng đuổi theo đoàn người chạy trốn. Nhưng đó là sự điên rồ cuối cùng của chúng, không có tấn công có tổ chức, không thể làm PDF, vị trí hỗn hợp với quân đội tinh giới, gây ra bất kỳ mối đe dọa nào. Sau khi chịu thêm thương vong, các thủ lĩnh còn lại của giáo phái sẽ phát hiện ra, so với việc tiêu diệt quân đội trước mắt, tại sao không thử làm lãnh đạo mới? Như vậy không phải cũng có thể nhận được nhiều phước lành hơn và sao? Nó đơn giản hơn. Mặc dù vậy, nó vẫn không giải quyết được vấn đề cơ bản, nhưng ít nhất có thể tranh thủ một số nhiều hơn thời gian tìm kiếm hỗ trợ. Đây cũng là mục đích ban đầu của đội chém đầu, vượt qua 4 hoặc 5 km khi tiểu đội dùng hết tốc lực để chạy, thậm chí còn nhiều hơn 2 hoặc 3 km lúc đầu. Thời gian ngắn hơn, chiếc Simon màu đỏ đó rất nhanh lại xuất hiện trong mắt 4 người. Đồng thời, phi công cũng phát hiện ra họ. Simon nhanh chóng quay đầu xe về hướng này. Với một loại rõ ràng vượt xa vận chuyển quân bình thường, tốc độ của xe đang đến, thành thật mà nói, cảnh quá linh hoạt này có vẻ như Simmer là một đồ vật, chạy như một con chó trung thành. Nhưng 3 người còn lại đã kiệt sức rồi, không thể nhận thấy chi tiết này. Sau khi Simmer dừng lại trước đội, chính ủy tiến lên phía buồng lái, gõ gõ cửa khoang để bày tỏ lòng biết ơn tới các thành viên trong đoàn. Không phải tất cả mọi người trong môi trường nguy hiểm như vậy, chờ cho đến khi họ quay lại đây, đặc biệt là khi vẫn còn là không gian thối rữa. Trường hợp ăn mòn. Sau khi mọi người vào khoang xe lần lượt ngồi xuống, nữ tu Amelie nhìn bạn đột nhiên mở miệng nói, trước khi được xem xét, tôi muốn anh đi với tôi.
Cô ấy cầm khẩu súng laser, mặc dù sử dụng từ tính giống như hỏi ý kiến, nhưng giọng nói lại bình tĩnh, giống như kể lại một sự thật đã xảy ra, không cho phép bạn bác bỏ. Tu nữ Amelie muốn trói anh, nhưng không sao, một lòng cầu trớt như bạn, chắc chắn rằng sau khi bạn với đại ma tiếp xúc, làm sao có thể không có chút hư hỏng nào. Nữ tu chiến đấu đỉnh cao như vậy, còn sợ không tìm được một người dám chặt của mình sao? Nói không chừng còn nguy hiểm hơn cả thẩm phán. Ít nhất là cái sau rớt bại, ít nhất cũng cần một lý do hợp lý. Tu nữ chiến đấu có thể cảm thấy làm như vậy là vì lòng trung thành của hoàng đế. Kết thúc cuộc trò chuyện, giọng nói của chính ủy vang lên trong tiếng gầm rú của động cơ. Giống như lúc đầu, anh ấy chảy bản đồ xuống đất. Chỉ là lần này, không có hai người, carbon có vẻ ít đông đúc, ngược lại nó trở nên trống rỗng. Đây là nơi chúng ta quay lại để đột phá, đi theo hướng tích cực. Bạn nhìn vào vị trí tương ứng trên bản đồ. Nơi đó là điểm yếu mà họ đã chạy vào phòng tuyến ngay từ đầu. Theo lịch trình, ban đầu dùng để hỗ trợ tấn công, tạm thời chưa rút lui, mà là sắp xếp lại ở vị trí phía sau. Bây giờ chắc họ đã nhận được một đội quân tiếp viện rồi. Nói rồi chính ủy giơ tay phải lên, nhìn vào thời gian trên đồng hồ. Chúng ta không hết thời gian. Vì vậy một khi chúng ta từ hậu phương phát động một cuộc tấn công khác vào vị trí biểu tượng của giáo phái, những đội quân đó cũng sẽ tổ chức hành động cùng lúc để đón chúng ta. Nghe như vậy, bạn đã suy nghĩ một chút, tin thấy thành công của kế hoạch này tỷ lệ cao bất ngờ. Ngay cả sau một cuộc tấn công, các giáo phái tăng cường cảnh giác, nhưng bị lực lượng rút đi cũng sẽ không ở lại nhanh như vậy. Với khả năng tổ chức của các giáo phái, rất khó để ngăn chặn đội quân tinh giới hợp tác với cuộc tấn công của họ. Theo dòng suy nghĩ, Simon tốc độ cao cũng nhanh chóng trở lại trước đó. Bên ngoài chiến trường đã hoành hành một lần nữa. Nhưng điều bất ngờ là các giáo phái vẫn không có ý đề phòng. Mặc dù thực sự đã tăng cường một số lực lượng ở bên ngoài, nhưng lực lượng chính vẫn là vẻ ngoài lòng lẻo đó. Giống như cách đây không lâu, tuyến phòng thủ bị đánh bại không giống như họ. Tất nhiên, điều này cũng liên quan đến chỉ huy của giáo phái. Đánh giá sai về đội quân có liên quan đến lực lượng được đưa vào đây. Đối phương đương nhiên là cho rằng đi qua phòng tuyến chỉ là một chiếc xe vận chuyển quân. Đi qua thì đi qua thôi, chẳng lẽ hắn còn dám lại xông về, thay vì một chiếc xe chở quân. Bảo người của tôi tăng cường cảnh giác, tốt hơn là tiếp tục chơi nhạc và tiếp tục. Sau đó, chiếc xe Simon này đã nói với họ sự thật. Nó thật sự dám mà, vì đội quân tinh giới đầu tiên không tấn công. Sau khi nhận được bổ sung, quân số của họ cũng nhiều hơn so với kế hoạch ban đầu. Hai đội quân tinh giới, đại đội bộ binh đã sẵn sàng. Hơn nữa, hai cỗ máy Sentinel cũng không bị tổn thương. Khi pháo sáng của chính ủy được gửi đi, một đợt tấn công mới đã bắt đầu. Trước mặt trận địa của các giáo phái, bom khói từ súng phóng lựu trong ký túc xá hiển thị một đường cong từ mỗi máy phát này bay ra khỏi máy, rơi vào vị trí của các giáo phái. Với những quả bom khói nổ trên không, đẩy tan sương mù trắng, vị trí của đối phương hoàn toàn bị bao phủ bởi khói. Mặc dù các giáo phái nhận thức được rằng đã có một cuộc tấn công, đánh bất ngờ và tầm nhìn bị mất quá đột ngột, dẫn đến bọn họ hoàn toàn không thể lần đầu tiên tổ chức phản công hiệu quả, chỉ có thể mù quáng trong sương mù. Về hướng khỏi bắn từ trước đó, hắt nước, kiểu phản công này đương nhiên là vô nghĩa. Ở phía đội quân tinh giới, chỉ huy đã triển khai trinh sát. Họ được sử dụng trước, đánh dấu tọa độ hỏa lực hạng nặng của đối phương. Trong trường hợp này, đội vũ khí hạng nặng không cần ngắm bắn, trực tiếp có thể đánh dựa trên thông tin có sẵn. Trong một cuộc tấn công, vũ khí hạng nặng được triển khai chéo, đạn và đạn xuyên qua khói một cách chính xác. Giữa vụ nổ và ánh lửa lờ mờ, lần lượt rút ra hỏa lực của các giáo phái. Và đây chỉ là khúc dạo đầu cho cuộc tấn công. Sau khi hoàn thành chuẩn bị hỏa lực đơn giản, nhiều xe tên lửa bắt đầu hoạt động. Trong âm thanh hoạt động của máy móc hai chân đến vị trí dự kiến, khi chúng chiếm đất, một tiếng hú sắc vang lên, vô số tên lửa phun lửa vồ vào vị trí của những tên giáo phái từ bên trong. Quả bom chùm nổ tung xuống như mưa đạn. Vô số quả bom, mảnh vỡ bao phủ toàn bộ vị trí, tự ý xé nát giáo phái, cơ thể mỏng manh của chúng tạo ra một bức tranh như con đường địa ngục của cái chết. Lúc này xe Simon màu hồng phi cực nhanh tới, cũng xuất hiện ở phía bên kia của chiến trường giáo phái. Để tránh thương tích, quân đội tinh giới đã ngừng tiếp tục bao phủ hỏa lực hạng nặng, nhưng vô số tia laser vẫn tiếp tục đàn áp vị trí bị bao phủ bởi sương mù dày đặc. Mất cảnh giác, các giáo phái đã bị tổn thất nặng nề, ngay cả việc duy trì vị trí của mình cũng trở nên vô cùng khó khăn. Chưa kể đánh chặn chiếc Simon nhanh và đáng sợ đó. Trong khói, chỉ có thể nghe thấy tiếng bánh xích và động cơ chạy nhanh qua. Thỉnh thoảng còn có tiếng kêu thảm thiết của cơ thể người bị nghiền nát. Với sự trợ giúp của quân đội tinh giới, bước đột phá này thậm chí còn dễ dàng hơn lần đầu tiên. Trong màn khói, ngay cả cơ động tránh né cũng không cần tiến hành. Simon chạy nhanh qua, rất nhanh đã đến đầu bên kia. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ theo lịch trình, quân đội tinh giới chỉ để lại một số lượng nhỏ quân hậu phương, nhanh chóng sơ tán. Một chút cũng không có chút ý chí nào yêu chiến nào. Một số vị trí để đảm bảo toàn bộ hoạt động nhanh chóng. Không có quy trình bàn giao giữa Simon và quân đội tinh giới. Thân xe bị gãy tay chân, lấp lánh trong vị trí trống. Hai cái kia không tin tả, tốc độ đầy đủ của xe Sentinel bị bỏ lại ở phía sau, lúc này mới nhàn nhã rời đi. Theo những va chạm bất thường bên ngoài đột nhiên bình tĩnh lại, bạn gần như đánh giá được Simon đã đi qua vị trí của quân địch. Không khỏi tiếc nuối nhóm người sùng bái này thật không tốt, không thể nắm bắt được cơ hội tốt như vậy, nhưng đồng thời cũng không từ bỏ việc hỏi chính ủy. Trận chiến kết thúc, có phải tôi sẽ trở lại đơn vị cũ không? Tham gia phòng thủ. Chính ủy quay đầu lại nhìn chằm chằm bạn một lúc hồi, này mới trả lời, anh và tu nữ Amelie cùng nhau đi nghỉ ngơi. Tình huống của anh có chút đặc biệt, không được trì hoãn. Đồng thời tôi cũng sẽ liên hệ với thẩm phán. Khía cạnh này đề cập đến sự tiến hóa của thối nát không thể bị trì hoãn thêm nữa. Sau khi anh ấy gọi cho thẩm phán, khoảng cách không có nhiều thời gian để đến đây.
Nếu thời gian gọi quá muộn, hành động kết thúc và thực hiện cuộc gọi, khoảng trống giữa sẽ trở thành nghi vấn. Ngược lại không có lợi cho việc kiểm duyệt bạn sau này. Bạn lập tức hiểu được ý tốt của đối phương, sau đó lại để mắt đến tu nữ Amini. Trên người ông một tia ảo tưởng. Tôi nghe nói các nữ tu chiến đấu thích đốt người. Thật à? Chỉ tiếc, nữ tu dường như không có ý gì với bạn, mà là dẫn bạn đến một quý tộc của Anesito. Anh ta mặc áo giáp phản hồi lực lượng. Trên đó được khắc đầy đủ các loại đồ trang trí phô trương, đồ trang sức hoặc viền vàng và đá quý, hoặc đầy ghế và một gia huy. Nó nằm ở ngực phải của áo giáp điện. Vị trí dễ thấy, nữ tu Amelia, binh sĩ Trần Trạch Quân. Đầu tiên hắn gọi tên hai người, giọng nói ôn hòa, không giống như sự phô trương của anh ta. Phản hồi như áo giáp động lực, cao cao tại thượng. Ngay lập tức đối phương tự giới thiệu, bỏ qua những nghi thức không cần thiết. Hai người cứ gọi tôi là Anesito. Lần này đến đây, tôi chỉ đại diện cho gia tộc để bày tỏ lòng biết ơn đối với chiến công của hai vị anh hùng. Anesito vừa nói, một số người hầu bên cạnh khiêm tốn cung cấp cơ thể, tiến lên và nâng khay trên đầu. Một đạn súng mà người thường dùng, một thanh kiếm động lực của xe câu, ngoài ra còn có một đống vàng ngai vàng. Tu nữ Amelia cũng không có ý nói chuyện với hắn, mà bạn nhìn hắn ta với vẻ thích thú, định xem đối phương muốn làm gì. Thấy hai người đều không trả lời, Anesito cũng không có biểu hiện bất mãn, nhưng tiếp tục nói thêm. Ngoài ra binh sĩ bên cạnh tôi còn có tuyển dụng một vị trí trống cho đội trưởng. Không biết bạn, rất nhanh lộ ra mục đích thực sự, nhưng mà cũng có thể hiểu được. Cựu chiến binh tinh giới rất thường thấy, nhưng có thể thâm nhập vào quy mô này, hoàn thành vụ trận đầu, chưa bị thương gì cả. Các cựu chiến binh sống sót trở về không phải là rất phổ biến đối với một quý tộc. Trong môi trường này, một tên côn đồ đủ sức đánh, quan trọng hơn tiền bạc. Mà bạn cũng hiểu ý của chính ủy ngay lập tức. Theo lời của đối phương, bạn trả lời, đây là vinh dự của tôi. Nhưng trước đó, tôi cần phải đi cùng với tu nữ Amiza, nghỉ ngơi dưỡng thương sau khi trở về mới có thể xác nhận. Còn những thứ này thì không cần nữa. Bạn nói đến cuối cùng, nguyên nhân do dự cũng không phải vì đối phương, mà là không chắc chắn sau khi bạn từ chối nhận những thứ này. Nếu trên đường gặp phải địch mà ngỏm, có thể bị coi là cố ý từ chối trang bị tìm chết không? Nhưng Anesito có vẻ hiểu lầm ý anh. Sau khi nghe bạn đồng ý, hắn nhất thời lộ ra nụ cười hài lòng, bước tới và vỗ vai bạn. Nói về, tình cờ là tôi còn có thêm một chiếc xe nữa. Bạn và tu nữ Amelia lại nói đến tu viện đi. Như vậy có thể nhanh hơn. Hắn nói bằng giọng gần gũi hơn. Tiếp tục nói, nhưng thứ này là món quà cảm ơn của gia tộc. Không cần phải từ chối. Tôi bảo người hầu giúp bạn đưa lên xe, mà sau đó tại lễ nhậm chức của bạn, tôi sẽ có những món quà khác. Đối với một trang tuấn kiệt biết thời như bạn, Anesito không bao giờ được thưởng. Dù sao, số tiền này đối với một quý tộc như hắn ta thậm chí không phải là một xu. Anesito cho Aninin và bạn chủ động nhường đường, hành động như một hạ sĩ. Hai người đi ngang qua hắn ta, rời khỏi chiến hào này và đi đến đây. Thực ra không còn xa kho vũ khí nữa. Các nữ tù rất nhanh đã đưa bạn đến cửa kho vũ khí. Nhưng trước khi vào cửa, tu nữ Amelie đột nhiên gọi bạn lại. Cậu đùa với anh ta như vậy, không sợ quý tộc địa phương tức giận sao? Bạn nói, chúng ta sẽ còn trở lại sau khi đi tu. Có lẽ không? Nếu không, vậy tại sao lại từ chối số tiền hắn ta tặng miễn phí? Hắn dám đi sửa hội tìm cô gây phiền phức. Hay là có thể đến tòa án thẩm phán đưa tôi đi? Được rồi, bạn nhún vai, tùy tiện tìm một lý do đi qua. Dù gì, bạn không thể nói rằng bạn đã làm điều đó để tránh bị hệ thống coi là phòng thủ tiêu cực, bỏ lỡ cơ hội trở thành thần sau khi chớt đi. Phiếu mua hàng của Anesito cho phép bạn dễ dàng vào kho vũ khí, thay đổi thiết bị. Hai người định lái xe của đối phương đi đến tu viện. Nhưng lúc này, một ngôi sao băng trên bầu trời đột nhiên rơi xuống với tốc độ cực nhanh. Gần như ngay lập tức bạn phản ứng, ngôi sao băng đó đã đến vị trí rồi. Vòi đẩy ngược phun ra ngọn lửa rực lửa, làm chậm tốc độ hạ cánh. Cho đến lúc đó, cuối cùng bạn cũng thấy nó là cái gì? Là khoang hạ cánh của chiến binh giữa các vì sao. Nhưng lại đến từ Silanesi với âm thanh chói tai của đột nhiên vang lên khắp cả trận địa. Nhưng đã quá muộn, cửa hạ cánh mở ra, ba người cao hơn 2 mét, mặc áo giáp điện, người khổng lồ cầm súng nổ xuất hiện, là một chiến sĩ hỗn độn, một đội chiến thuật tiêu chuẩn của các chiến binh giữa các vì sao. Chỉ là một mặt, súng nổ trong tay ba chiến binh hỗn loạn, bắt đầu phun đạn một cách chính xác. Nhưng mục tiêu đầu tiên không phải là bộ binh, những quả bom đó đánh cực kỳ chính xác. Mối vũ khí hạng nặng nằm trong Phạm 6. Hàng trăm năm kinh nghiệm tác chiến đã vượt qua cảm quan và thể chất của con người để chúng có thể hoạt động như máy móc, thực hiện hiệu của các loại cách chiến đấu kỳ lạ. Những quả bom nổ bay ra từng của một rơi xuống, không chúng tay vận hành vũ khí hạng nặng, thay vào đó trực tiếp phá hủy nòng súng. Để những thứ này có thể chống lại áo giáp của chúng, sự đe dọa của tất cả đều mất khả năng tác chiến. Thứ nhất là vũ khí hạng nặng, thứ hai là sở hữu súng nóng chảy, đơn vị đe dọa cao của vũ khí như súng Plasma, cho đến khi họ là một tay làm súng sáng video gần họ nhất mới xem phát động phản công. Nhưng tấn công, phòng thủ, phản công, những thứ này đều đã mất đi ý nghĩa. Trong chiến hào nhỏ, một tên hỗn độn, các chiến binh giữa các vì sao rút thanh kiếm khổng lồ ở khoảng cách gần như vậy. Hành động của hắn ta gần như nhấp nháy trong mắt các vidic. Đừng nói đến những vụ tấn công như bom nóng chảy, ngay cả súng laser cũng không thể theo kịp động tác của hắn. Và hắn ta thậm chí chỉ cần dùng thính giác siêu việt có thể xác định vị trí của kẻ thù xung quanh. Thậm chí khi toàn bộ vidic của chiến hào bị xóa, người đầu tiên bị chém một nửa, thân trên mới rơi xuống đất. Bạn đã tận mắt chứng kiến vụ thảm sát này. Máu chảy theo các chiến binh giữa các vỏ giáp điện được trang trí đầy màu sắc, chảy xuống dưới ánh mặt trời xuyên qua những đám mây. Cơ thể khổng lồ phản chiếu ánh sáng vàng, dường như là một nửa thân giữa những đám mây. Không có thi triển kỹ năng, không có kế hoạch,
Chúng cắt thô bạo bằng cưa xích, dùng nắm đấm đánh bằng vai, đặt một cái tên kỳ điệp hoặc lính mới của đội quân tinh giới, dễ dàng xé thành xác chết, cho đến khi có hai đội quân tinh giới miễn cưỡng tập hợp xong, đang định dùng súng bắn đồng loạt. Một chiến binh hỗn loạn giữa các vì sao chặn lại, phát hiện ra một khẩu súng Perlasimer bị ném ra ngoài trăm mét, vừa hay bay trên đỉnh đầu của họ. Trong những ánh mắt tuyệt vọng, một quả đạn chính xác bắn trúng súng Perlasimer. Vụ nổ dữ dội trực tiếp nhấn chìm gần 20 người này. Sự tuyệt vọng lan rộng trên chiến trường. Nhưng một làn sóng PDF, quân đội tinh giới vẫn tập hợp theo từng đợt và qua giao thông đến khu nhà của những người đang bị tàn sát. Khi một số lượng lớn quân đội phản ứng và lấp đầy khoảng trống bằng máu thịt, tốc độ của chiến binh hỗn độn giữa các vì sao dần bị thay thế. Ngay khi một trong số họ đột nhập vào một có lịch sử giao lộ quan trọng của chiến hào, vụ nổ dữ dội bất ngờ bốc lên từ dưới lòng đất. Nếu những chiến binh hỗn độn giữa vì sao này vẫn còn tỉnh táo, kinh nghiệm chiến đấu lâu dài, chắc chắn có thể dễ dàng nhìn thấu loại chiến thuật thông thường này. Nhưng họ tăng lên với mong muốn, trên thực tế gần như đã là một con quỷ dựa vào hành động bản năng. Cũng chính vì thế, cái bẫy đơn giản và thô bạo của chỉ huy sẽ phát ra sóng xung kích lửa và sóng đất và bụi bay theo vụ nổ, với tiếng nổ cực nhanh xuất hiện cùng nhau. Tuy nhiên, khi quân đội tinh giới từng lớp người đi hướng tới vị trí phía trước trong khói thuốc súng, một cảnh tuyệt vọng xuất hiện. Chiến binh hỗn độn vẫn đứng trên mặt đất. Bộ giáp động lực ban đầu đầy màu sắc đỏ, lúc này đầy thịt và máu. Vụ nổ làm rách áo giáp của hắn ta ở nhiều nơi, nhiệt độ cao làm tan chảy cơ bắp nhưng của hắn vẫn sống sót. Trong vết rách áo giáp biển đó, từ từ thò ra các xúc tu sao chép màu hồng, và trong không gian phụ có thể nhanh chóng phục hồi biểu bì. Cảnh tượng kinh tởm mà da của đối phương được bao bọc trở lại. Mất liên lạc. Tổ đội xông vào khói súng bên, không có bất kỳ người sống sót nào phản ứng với phía sau, cho đến khi chiến binh hỗn độn giữa các vì sao bị sĩ cầm đầu sĩ quan phía trước bước ra khỏi làn khói. Vị trí thứ hai và vị trí thứ ba giống như một chế nhạo sự kháng cự không sợ hãi của những người phản này. Chỉ huy của vị trí nhận ra tại sao trước đây cầu xin viện trợ, thông tin toàn bộ chìm xuống biển, bởi vì họ đã ở trên toàn bộ mặt trận. Đội quân nổi bật duy nhất vẫn còn kiên trì, mà giờ đến lượt họ. Vì vậy, chỉ huy đã đích thân xuất hiện, thu hút sự chú ý của các chiến binh hỗn loạn và dẫn đội thanh vệ vào bên trong kho đạn. Phụ tá của nó nhanh chóng giải tán các đơn vị, lệnh rút lui. Điều này cũng bao gồm sau khi đi kho vũ khí bên nhận thiết bị, cho đến khi lệnh rút lui được đưa ra, không thể vượt qua chiến hào đông đúc. Để bạn đến tiền tuyến, đồ sâu bọ đáng chết, bạn giận dữ mắng, mặc dù bạn không biết rằng chính người chỉ huy đã không chạy vào kho đạn để trì hoãn thời gian. Một đổi một, nhưng cho dù biết cũng sẽ không đổi lời. Mảnh cảm xúc cá nhân này bao nhiêu là dính rồi. Rốt cuộc, đây là lần gần nhất bạn có thể chết bình thường, gặp gỡ các chiến binh hỗn loạn. Hầu hết tinh giới quân cả đời đều không có cơ hội này. Hãy để những người này ở lại đây, cũng chỉ là dâng mạng đi chết vô ích. Nữ tu Amelia vừa nói vừa liếc nhìn bạn một cái. Bạn ngay lập tức nhận được thông tin. Được rồi, cô làm đi. Lời nói của bạn vừa dứt, nữ Amelia đã đem kiếm tay phải cố định vào chuôi kiếm, sau đó đưa tay ra, như khi ở dưới động trong lòng đất vậy. Sau khi bế bạn giả vờ, đường viền cổ áo sẽ kéo hơi hướng với tốc độ cực nhanh tới vị trí xe trước đó, để cho bạn trải nghiệm một lần nữa phiên bản đơn giản của cảm giác bay, ngay cả khi mang theo gánh nặng như bạn. Tốc độ của nữ tu Amelia còn nhanh hơn cậu tự chạy. Chẳng bao lâu nữa bạn sẽ tìm thấy Anacito, chiếc xe mà tôi đã hứa cho hai bạn. Đây là một chiếc xe 4 bánh, mọi ánh sáng rực rỡ của gia tộc. Chiếc xe này còn được bọc thép ở mọi phía. Áo giáp toàn xe, đối với dấu ấn của sự thuần khiết, mẫu cơ khí hay gì đó. Nó giống như mặt dây chuyền không cần tiền. Nhưng điều quan trọng nhất là còn có một khẩu súng hạng nặng trên nóc xe này. Pháo đài có thể được vận hành bởi phi công phụ. Hệ số an toàn được cải thiện đáng kể, cũng rất lớn, không phù hợp với mong muốn của bạn. Người đường là một quý tộc, không nên là xe đều là loại như vậy. Một chiếc xe thể thao, sao lại như một chiếc xe bọc thép nhỏ vậy? Nhưng mặc dù trong lòng nói ra, bạn vẫn ở bên ngoài ghế lái của chiếc xe. Chờ một chút, loại xe này hẳn là có khóa. Chúng ta không có chìa khóa. Nữ tu Amelia cau mày. Nhưng giây tiếp theo, chỉ thấy bạn đặt tay vào tay nắm cửa, kéo theo ý muốn. Tay cầm tùy thuộc vào ngón tay di chuyển. Thân xe đột nhiên rung lắc một chút, trong khi cửa xe bị kéo ra mà không bị cản trở, thậm chí không cần khởi động. Âm thanh động cơ vang lên, dường như đang cố tình thể hiện động lực dâng trào của mình. Xe gắn liền với toàn bộ thân xe, tất cả đều hơi rung lắc. Ý thức chống trộm kém như vậy, bạn đã quen với hiện tượng này rồi. Nhẹ nhàng nói một câu, rồi đi vào ghế lái. Tu nữ Amelie cũng đi vào theo sau, ngồi ở ghế phụ. Nhưng chẳng bao lâu nữa lại có một câu hỏi mới đặt ra cho bạn. Làm thế nào để lái chiếc xe này? Mặc dù trước khi bạn xuyên không tới cũng không phải là chưa từng lái xe, nhưng vấn đề là cách nó hoạt động. Ngoại trừ vô lăng có thể nhận ra, nhưng cái khác dùng để làm gì, bạn đều bối rối. Sao còn có một cái nút đánh dấu kinh sách? Tuy nhiên, nữ tu dường như không nhận thức được vấn đề này. Cô ấy tưởng bạn không biết đường đến tu viện. Vì vậy, sau đó nói, tôi sẽ chỉ đường. Bây giờ anh lái xe về phía trước. Ra khỏi đây đã. Vụ thảm sát bên ngoài xe vẫn đang tiếp diễn. Và nơi xa hơn nữa, các giáo phái cũng phát động một đợt tấn công mới. Chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi phòng tuyến sụp đổ. Bạn vừa muốn thú nhận, phát hiện xe, đột nhiên trong trường hợp bạn không thực hiện bất kỳ thao tác nào, khởi chạy tự động, lốp xe quay như bay, điều khiển toàn bộ chiếc xe phóng. Biết rồi. Bạn thuận đó vận hành vô lăng, phát hiện bản thân mình có thể điều khiển phương hướng bình thường, chỉ là không biết vì sao vừa mới có thể tự khởi động. Có thể là đầu vào bằng giọng nói, đồ của quý tộc là cao cấp,
Không hiểu, trong lòng cảm thán như vậy chưa từng thấy dân nào khác. Dùng xe như bạn thoải mái chấp nhận, xe dân dụng cao cấp có cài đặt modem vận hành bằng giọng nói. Trong khi đó, bên ngoài xe, ban đầu thuộc về tro tàn của gia đình Anesito, không biết khi nào bị xóa mất, nhưng dấu ấn thuần khiết đó bị ghét bỏ, biến mất khỏi xe. Xe chạy suốt một ngày một đêm. Trong sự im lặng của hai người, cảnh tượng bên ngoài cửa sổ thay đổi mấy lần. Cuối cùng, tòa nhà xuất hiện từ đường chân trời xa xôi. Xuất hiện trong tầm nhìn của bạn. Đầu tiên là phía trước nhà thờ, ký hiệu khổng lồ, hiển thị nơi này thực sự thuộc về ai. Tu viện Thánh, Giáo hội Thánh Nữ. Trước đây là hai trận chiến duy nhất của đế quốc hiện nay. Một trong những tu viện, sau này trong số 6 tu viện của hai tu viện lớn. Có thể thấy, nơi này hẳn là huấn luyện, một trong những hành tinh trực thuộc của tu hội Thánh Nữ. Vị trí nặng nề như vậy, nhưng bạn không dễ gì mà buông bỏ, kéo lại tinh thần. Cùng với việc tiếp tục đến gần, nhiều chi tiết của nhà thờ cũng được tiết lộ. Mặc dù chỉ là một cái để tiện điều động binh lực, được sử dụng làm địa điểm tạm thời cho chỉ huy, nhưng người dân nơi này không quan tâm đến phiên bản giá đang xếp hàng, ngoại trừ nữ mạnh. Bức tường chính bên ngoài 2 tầng tường thành hoàn toàn bằng kim loại. Nhà thờ chính còn có rất nhiều bom nổ nặng, điểm thiết kế vũ khí hạng nặng như pháo laser, thậm chí còn nặng hơn. Và pháo phòng không cũng có thể thấy ở khắp mọi nơi. Ngay cả khi không nói đến những cơ sở phòng thủ cố định này, số lượng lớn tải trọng đậu gọn gàng trong bức tường bên ngoài chính cũng có thể thể hiện sức mạnh của nó. Chưa kể đến những bức tường kiên cố nằm ở phía sau, đủ để thể hiện sự phòng thủ nghiêm ngặt so với nhà thờ. Nó giống như một pháo đài quân sự hơn. Cũng chính vì thế, khi bạn lái xe vào nhà thờ, đồng hồ của tu nữ Amelie tình bỗng nhiên trở nên hơi khó coi. Dừng xe khi đến một vùng đất thấp có thể dùng làm nơi trú ẩn. Cô ấy chủ động nói. Bạn gật đầu, lập tức để xe dừng lại. Không có tuần tra, không có lính canh. Lạ thật. Theo lý thuyết mà nói, rất lâu trước khi nhà thờ đi vào khoảng cách thị giác, họ sẽ bị chặn lại. Nhưng bây giờ không có gì cả. Đến khoảng cách này, tu nữ Amelie đã không thể tiếp tục lừa dối bản thân, bỏ tâm lý may mắn sang một bên, chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Nhưng mà cô ấy không có ý định để bạn đi cùng. Rốt cuộc, bạn không chấp nhận sự tiến hóa. Điều tra và tị nạn mới đi cùng cô ấy đến đây. Không có nghĩa vụ phải làm những việc nguy hiểm như vậy với cô ấy. Sau khi tôi đi qua, anh lái xe theo hướng ngược lại. Sau đó, đến những gì bạn nghe thấy bắt đầu cảm thấy trước khi cô ấy nói xong, sắp xếp ngôn từ và ngắt lời cô ấy. Tu nữ Amelie, trước hết tôi là một người lính. Cô quá coi trọng tính mạng của những người được gọi là người lính, đến mức bỏ qua nếu cứ trốn tránh. Bản thân không thể có được sự chú ý của hoàng đế. Giờ hãy cho tôi biết kế hoạch của cô. Tu nữ Amelie vừa muốn nói chuyện, nhưng nhanh chóng nhận ra đây không phải là lúc để lãng phí thời gian. Thay vào đó nói rằng không có thiếu sót nào trong việc nếu muốn tiếp cận tu viện, chỉ có thể mạo hiểm vượt qua đường phong tỏa lửa. Bạn nghe xong liền thầm nghĩ, đúng là một tin tức tốt. Tu nữ Amelie, chị cảm thấy như bạn đang thể hiện sự hài hước. Không dừng lại tiếp tục nói, nếu bên trong mà có quân địch, vậy thì làm như vậy cũng giống như chớt. Nhưng tôi không thể làm một tội lỗi khi làm việc trong thánh địa bị xúc phạm. Nhưng anh không cần phải làm thế. Chúng ta là chiến hữu, cùng nhau vì nhân loại và vinh quang của đế hoàng. Nhiệm vụ của cô chính là nhiệm vụ của tôi. Đối với người luôn muốn chớt như bạn thì Tisidor nghiêm giọng nói, nguy hiểm. Nói cái này thì tôi không buồn ngủ nhưng nữa. Để bảo hiểm, bạn vẫn quyết định đưa ra kế hoạch, thực hiện một số thay đổi nhỏ để đảm bảo chớt yên tâm hơn. Càng huống hồ cũng không nhất định là đang chịu chớt. Cửa chính của bức tường bên ngoài nhà thờ ở đâu? Tu nữ không biết bạn muốn gì, chỉ có thể âm thầm chỉ hướng cho bạn. Bạn đi đến bờ vực thấp, nhìn về hướng đó, cố gắng nhận ra đường viền của cổng thành trong bóng tối. Sau đó bước nhanh trở lại ghế lái, nói với nữ tu Amelie. Không kịp giải thích cho cô, lên xe đi đến Amelie vừa ngồi vào. Bạn nói với Mo đến đun điều khiển bằng giọng nói của xe. Bây giờ tăng tốc độ lên mức tối đa, thấy có thể thả mình bao nhiêu tùy thích. Âm thanh điều chỉnh động cơ của xe. Thấy vậy, bạn nửa đùa nửa thật và vỗ tay lái, làm hẳn hoi vào. Nếu như trước khi vào được trong nhà thờ tôi sẽ tự tay bảo dưỡng toàn bộ xe cho ngươi. Lời nói vừa dứt, cảm giác đẩy lưng mạnh mẽ, động cơ phát ra tiếng gầm dữ dội trong sự phấn khích của bạn. Tia chớp và tia lửa xuyên qua phòng tuyến, đưa hai người an toàn đến dưới tường thành. Thật bất ngờ. Từ đầu đến cuối các bạn đều không được hoan nghênh tấn công tự động của bất kỳ cơ chế phòng thủ. Mắt thấy cửa tu viện đóng chặt, tu nữ Amelie của nhiên để bạn làm đồ treo thêm một lúc đưa nữa, bạn dễ dàng lên mặt trăng để đóng gói nhẹ. Không ai trong số các bạn mang theo quá nhiều trên eo của bạn, chỉ có khẩu súng lục Perlasimer và Esiterman. Lẽ ra còn có thể mang thêm một thanh kiếm động lực. Nhưng Cambridge của bạn không dùng phải được. Để chung một tay không ra cho tu nữ để kéo bạn lên. Cho nên một khi bị địch nhân ngắm bắn, vậy thì chỉ có thể dựa vào Icazan. Thật sự là sản phẩm thật trong truyền thuyết. May mà các bạn không bị tấn công. Bạn vừa vào cổng thành, một bên rút kiếm ra, đưa cho nữ tu Amelie đi theo. Hai người nhìn nhau, nữ tu Amelie gật đầu. Dựa theo kế hoạch ban đầu, dễ dàng vượt qua giữa bức tường nữ và bức tường chính, khoảng cách cao và thấp di chuyển đến cổng của bức tường chính. Với sự quen thuộc với kiến trúc phòng thủ của nhà thờ, nữ tu Amelie nhanh chóng tìm thấy công tắc phòng thủ công và mở cổng thành hai bên tường thành. Vẫn không ấn nút, bạn đã từ cầu thang xuống tường nữ rồi và gặp tu nữ Amelie ở cổng chính. Bên ngoài một loạt các tòa nhà phụ trợ và máy móc vận chuyển, tất cả đều im lặng, tối đen mù mịt, thậm chí ngay cả phía trên phần chính của nhà thờ cũng vậy. Chỉ có tầng thứ nhất dường như là phòng chính. Ánh sáng rực rỡ từ bên trong. Tình huống rất kỳ lạ, nhưng chuyện đã đến đây rồi, đương nhiên cũng không thể quay về. Các bạn cẩn thận băng qua bãi đất trống trước nhà thờ, đến trước cửa. Sau khi mở cửa, cảnh bên trong bất ngờ. Không có sự hỗn loạn hay các tên giáo phái, hàng trăm nữ tu xếp hàng.
quay lưng về phía hai người. Tượng thánh bị màn che phủ quỳ xuống đất, chôn dưới đầu đến trước ngực. Cả hai tay đều cầm cái gì đó. Thấy vậy, nữ tu Amelie nắm chặt thanh kiếm trong tay phải, đi vào bên trong nhà thờ. Bạn vừa muốn ngăn lại, nhưng nhìn vẻ mặt của cô ấy, cuối cùng chỉ là giơ súng vào trong, sẵn sàng yểm hộ. Bên trong giáo đường, cô ấy đi ngang qua các hàng nữ tu, cho đến khi đến trước thánh giá, cầm một góc và khéo mạnh xuống dưới. Cảnh tượng bị che giấu được tiết lộ. Cái đầu ban đầu của biểu tượng đã rơi xuống bên cạnh, thay thế là một chiếc đầu được thanh kiếm cắm vào. Vết thương lớn, cái đầu không cân xứng đó là đại tu nữ đạo sư Tây Sơ. Trong mắt cô ấy chảy ra máu và nước mắt đã đông lại kéo dài xuống dưới chân biểu tượng. Bên cạnh là thi thể không đầu của cô ấy cũng quỳ trên mặt đất, máu ở trên thanh kiếm dài, đó là bội kiếm của riêng cô ấy. Tu nữ Amelie nhìn lại phía sau, trước mặt hàng trăm nữ tu, có ít nhất một vết thương chí mạng. Trên cổ của họ dùng đinh để cố định đầu và cổ. Những chiếc ghim định vòng bít gãy có thể nhìn thấy những gì một đôi tay đang cầm, chính xác là một quyển sách. Những câu thơ hỗn độn đầy máu do vết gãy để lại. Nhìn thấy hình ảnh đó, bạn hơi cau mày. Mặc dù sinh lý không cảm thấy buồn nôn và khó chịu, nhưng cách giải thích này về bản chất con người, ít nhất là đối với bạn một người bình thường mà nói, vẫn làm người ta cảm thấy ghê tởm. Sau khi nhìn lại chu sáu xung quanh bên trong, bạn cũng vào bên trong nhà thờ, đến bên thi thể của nữ tu gần nhất. Từ đôi tay lạnh lẽo và cứng đờ của đối phương, rút ra những câu thơ hỗn loạn mà người đó đang cầm. Tất nhiên, bạn cũng không định mở ra xem, mà là lấy giá chữ thập ra khỏi túi, dán nó lên sách. Mặc dù không còn như trước nữa, đặt một ánh sáng mười mấy mét phóng đại. Sau khi dán lên bìa đó, thánh giá vẫn là để cho bề mặt của nó cháy dữ dội lên. Đốt này không làm đau lòng bàn tay của bạn, không có nhiệt độ, chỉ dần dần lan rộng như toàn bộ cuốn sách. Rất nhanh quyển sách hỗn độn đã được thanh lọc thành hình dạng ban đầu của nó. Một quyển kinh điển bình thường của đế quốc. Tôi đi sâu vào xem, nhìn trạng thái của Amelie rõ ràng là có gì đó không ổn. Bạn đặt thập thánh giá cứng rắn nhét vào lòng bàn tay cô ấy, không có kế hoạch can thiệp thêm vào cô ấy, mà thay vào đó, bạn quay lại và đi vào một bên của hành lang. Bây giờ nói cái gì an ủi gì đó đều vô nghĩa, có lẽ chỉ có để cô ấy tự tay xử lý. Những người chị em trước đây sẽ làm cho cô ấy cảm thấy tốt hơn. Bạn đi lang thang không mục đích bên ngoài sảnh ở khắp mọi nơi, rất nhiều miệng núi lửa và vết máu, và những mảnh giáp rải rác khắp nơi. Ngoài ra, còn có rất nhiều người bình thường hoặc thi thể của tinh giới quân. Bạn tiếp tục tìm kiếm trên đường đi. Trong đường của hành lang, bạn tìm thấy 3 vết cháy đen trên mặt đất, giống như bị rơi thẳng đứng từ trên xuống. Nhưng nhìn lên trần nhà thì không có gì. Hỗn loạn tinh nhuệ bị bóp méo kinh sách. Cố ý sửa chữa môi trường, dấu vết cháy đen với một loạt các manh mối đi vào tâm trí của bạn. Cuối cùng hội tụ thành một câu trả lời. Một chiến đội của những kẻ hỗn độn hủy diệt, cùng với ít nhất một pháp sư hỗn độn. Cũng chỉ có như vậy mới có thể dễ dàng sụp đổ từ phía trước. Do một đại sư kêu gọi mọi nữ tù khác cùng nhau tổ chức tiến phòng. Mà đối với sự hỗn loạn, bộ giáp động của Terminator gần như không thể tái tạo. Vì vậy, có thể có loại thiết bị mạnh mẽ này, hoặc là một cựu chiến binh, hoặc là kẻ mạnh thay thế sau khi rớt kẻ trước. Hàm lượng vàng cực cao. Một chiến binh mạnh mẽ như vậy, tất nhiên chỉ vì sự hỗn loạn nhất. Hiệu quả quân đoàn mạnh mẽ. Điều này cũng có nghĩa là tình hình bây giờ tồi tệ hơn tưởng tượng. Một kẻ thù ít nhất là cấp độ lãnh chúa hỗn loạn. Đến vùng chiến sự này, tiếp tục vào bên trong, bạn không thể phát hiện nhiều hơn. Nếu không xảy ra tai nạn thì cũng tương tự như suy đoán. Đối phương của thật đã rời đi rồi. Bạn có chút tiếc nuối vì không thể gặp trực tiếp kẻ thù. Nhưng nếu mọi người đều đi rồi, cũng thật sự không có cách nào. Bây giờ phải quay lại sảnh chính, nói chuyện với tu nữ Amelie trước đã. Phải làm gì sau đó? Đến trước cửa, bạn vừa mở một khe cửa, đột nhiên lại bị bên trong dị biến khiếp sợ. Chờ một chút, đợi một chút. Tại sao đột nhiên trở nên sáng? Thi thể của các nữ tù đã bị chất thành một đống, ngọn lửa rực cháy. Nữ tu Amelie quỳ trước ngọn lửa, giá chữ thập giữa không trung, để ngọn lửa tỏa ra nhiệt độ cao thiêu đốt, biến thành màu vàng rực rỡ. Cơ thể của các nữ tu, từng người một bị ngọn lửa thiêng liêng thiêu đốt, chỉ còn lại xương. Trong ngọn lửa vàng, đường cong màu trắng bạc. Ngọn lửa này không dịu dàng như bạn cảm thấy trước đây, ngược lại cực kỳ bạo lực. Ngay cả khi bạn đang ở cửa bên, bạn có thể cảm thấy khó chịu được nhiệt độ cao. Mặc dù ngọn lửa không cháy, một cái gì đó khác ngoài cơ thể, nhưng liên tục đốt cháy. Nữ tu Amelie quỳ trước mặt nó, nhưng nữ tu không nhúc nhích, vẫn duy trì hai đầu gối quỳ xuống đất, bàn tay đang cầu nguyện. Cho đến khi câu cuối cùng, cơ thể của nữ tu biến thành bụi với hai dòng nước mắt từ đôi mắt của thầy ma trước ngọn lửa. Hơn 100 bộ xương người trắng bạc chất đống, dần dần biến thành bụi. Tất cả đều chủ động bay đến trước mặt nữ tu, từng chút một ngưng tụ lại tạo thành một thanh kiếm màu bạc. Cũng chính lúc này, đỉnh đầu của đột nhiên điên cuồng mọc lại sợi tóc trắng bạc, nhanh chóng phát triển đến mức đó với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Trên bề mặt cơ thể cô sau đó nhanh chóng tự chủ rơi ra, vết thương lộ ra đã hoàn toàn biến mất. Thân thể thuần khiết không có một chút khuyết điểm. Sau khi mảnh đen cuối cùng rơi xuống, từ từ mở đôi mắt mất đi tấm vải trắng che kín. Vậy thì muốn đồng tử vàng bên ngoài tràn ra côn đồ sáng chói. Sau khi mở mắt, Amelie tiến thêm một bước, nắm tay về phía chuôi kiếm màu trắng bạc dài kia. Khoảnh khắc lòng bàn tay cô ấy tiếp xúc với chuôi kiếm, màu sắc tinh khiết ban đầu không có bất kỳ đặc điểm nào là phổ biến, chuyển đổi ngay lập tức. Đầu xi hình chữ thập vàng nhỏ từ đường dưới. Chuôi kiếm vật liệu tinh thể màu đen, khoảng cách giữa hai cánh của thiên ưng vàng. Thân kiếm trắng tinh khiết, mặc dù không có kềm bờ nhưng Amelie chỉ buông thanh kiếm dài này ra, nó tự bay đến phía sau nữ tu, theo bước chân của nữ tu mà hơi lên xuống. Bạn đã chứng kiến cảnh này, trong lòng bạn cảm thấy dự cảm không lành, đế hoàng rồi mà có lẽ đã nhận thấy bạn. Tu nữ Amelie đang đi về phía bạn. Ánh sáng trong mắt cô ấy thu lại,
nhưng đôi mắt vẫn là màu vàng. Sự sụp đổ của phòng tuyến là không thể tránh khỏi. Tôi sẽ phá hủy nơi này để tránh nó bị bọn giáo phải chiếm đóng. Cho nổ phải mất vài giờ. Anh có thể làm việc khác trước. Khi cô ấy đến trước mặt bạn mới phát hiện ra chiều cao của cô ấy đã được nâng lên gần 20 cm, đến mức hơn 1m9, cao hơn bạn một cái đầu. Nhưng điều đáng chú ý nhất không phải là điều này. Bạn im lặng một lúc này mới tiếp tục nói, có thể thì có thể. Nhưng trước hết cô nên tìm đồ để mặc vào được không? Không cần, tôi sẽ đi tìm một bộ giáp động lực phản hồi lực có thể sử dụng. Nói rồi, nữ tu nghiêng người hai người song song. Có vẻ như cửa bên hẹp đi qua cùng một lúc. Đặt cây thành giá của bạn trở lại vào tay bạn. Nhìn xem cô ấy đi về hướng nào. Chắc là đi đến nhà kho hay gì đó. Mà thấy cô ấy đi sâu vào nhà thờ. Bạn cũng không tiếp tục xem thêm nữa. Hồn lại, bạn suy nghĩ vì còn vài tiếng nữa. Vậy thì tốt hơn là giữ lời hứa của mình. Đi sửa xe bên ngoài kia. Nói làm liền làm. Sau khi nhanh chóng vượt qua 2 bức tường, chiếc xe vẫn còn nguyên vị trí. Bạn lái đến nhà thờ. Sau khi dừng lại ở bên trong tòa nhà phụ, bạn dễ dàng tìm thấy đầy đủ các công cụ cần thiết. Mặc dù bạn không hiểu cấu trúc bên trong của chiếc xe đó, rửa xe bằng nước thánh, dán một chút kinh văn, nói điều gì đó tốt đẹp với linh hồn. Không phải cũng là báo chí sao? Không có nhiều thứ khác trong nhà thờ, chỉ có những thứ này chưa từng thiếu. Sau khi trở lại chuyến thứ 2, bạn lấy đủ nước thánh. Bạn nhận thấy một nơi đang phát ra một âm thanh gõ mơ hồ. Bạn đi vào, nhưng lại phát hiện âm thanh này hóa ra là từ vị trí sâu bên trong. Nó được truyền từ một cỗ máy huấn luyện viên. Loại này dường như toàn thân vàng óng ánh, giống như một chiếc áo giáp 2 chân. Thực ra là hình phạt khắc nghiệt nhất của đế quốc. Một trong những máy có thể coi là robot trục tội. Colasi, giáo giả, thường dùng để trừng phạt hung nô phạm tội ác nghiêm trọng nhất. Những tội nhân đó sẽ bị bao bọc ở giữa cỗ máy, trông rất giống bên dưới vỏ bảo vệ tinh thể của người phụ nữ, là mặt dây chuyền của Mech, cùng với người lái xe và chịu đựng nỗi đau tột cùng trong đó. Và bởi vì vỏ bảo vệ quá mạnh, so sánh thì dùng được cái chất để rửa sạch tội lỗi của robot trục tội thông thường. Tội của người lái xe lái thường phải trải qua nhiều thập kỷ đau khổ như vậy, là thứ địa ngục xen xong đều phải nói. Lần này hơi nặng miệng. Bây giờ vấn đề cũng ở đây, nói đi nói lại, truyền âm thanh thông qua sự rung động của môi trường, nhưng tinh thể quá mạnh. Nó thậm chí không thể được xử lý bởi hầu hết các công cụ của đế chế. Đừng nói đánh bằng nắm tay, người phàm lấy búa đập cũng không thể làm cho nó rung chấn động. Nhưng tiếng đập vẫn vang lên. Đúng lúc anh định không lo chuyện này, khi muốn đi đường vòng, cái kia người huấn luyện cơ giáp lại đột nhiên động đậy. Khi bạn lùi lại một bước, tiến một bước. Được rồi, chơi như thế vậy. Không phải bạn ngại xem đâu, chỉ là nếu không có lý do, chỉ cần một sự tò mò để xem, lại bị thứ bên trong đánh chết. Chắc không tính là tử vong bình thường, nhưng bây giờ, với lý do chính đáng, đó là một vấn đề. Lấy khẩu súng lục Colasi ở thắt lưng ra, bạn chậm rãi đi về phía người giáo giả sơ, tìm cách mở bộ phận bảo vệ của nó ra. Một van bánh xe nhỏ, bạn đã thử, nó không khó như vẻ ngoài, chỉ là một chút ý thức. Sau khi quay khoảng 100 vòng, bộ phận bảo vệ từ từ mở ra và bắn sang một bên. Một người trông giống như một nữ tù dự bị, một tội nhân ở từ bên trong, nhào ra ngoài. Vì bạn không có ý định đỡ cô ấy, ngược lại, cẩn thận cầm súng lục Colasi lùi lại vài bước, cho nên cô ấy trực tiếp đứng thẳng, mặt đối mặt với mặt đất rơi xuống đất, máu mũi chảy ra từ vụ va chạm, bụi trên mặt đất. Những giọt nước mắt mà cô ấy khóc, cả ba lẫn lộn với nhau, đặt đối phương còn là khuôn mặt tinh tế, vận thành một khuôn mặt xấu xí. Nhưng bản thân cô ấy dường như không quan tâm, cuộn tròn cùng nhau trong đau đớn tột cùng, dường như muốn khóc, nhưng chỉ mở miệng, ngay cả âm thanh cũng khó phát ra âm điệu ngất quá, đầy nước mắt. Bạn suy nghĩ một chút, lập tức thử hỏi, Đào Ngũ. Người đó mới có phản ứng với từ này, đầu càng gục thấp hơn khi giọt nước mắt của cô ấy rơi xuống hai đầu gối. Một tù nữ dự bị đối mặt với tên hỗn độn giữa các hàng trăm tù nữ. Để cô ấy đánh thắng, không khác gì chạy đến, đi tiêu diệt thầy trò Đường Tăng, mà trốn ở người huấn luyện cơ giáp tinh kim bảo hiểm bên trong vỏ bọc, xem xét thời gian chặt chẽ của kẻ hủy diệt. Trong nhiệm vụ, ngay cả khi phát hiện được một tù nữ chắc cũng lời mất thời gian, đi cậy ra một kiêng cứng như vậy, đồng thời cũng không muốn mạo hiểm đến khu vực trống trải, cân nhắc rủi ro khi bị kích hoạt bởi xe. Cuối cùng cô ấy đã sống sót, nhưng cũng nói qua, ít nhất là trên thế giới này, đây cũng không thể là lý do để tha thứ cho cô nhưng ấy. Lời lại nói về, vì linh hồn của giáo giả đã chứa chấp cô ấy, và bây giờ bạn đã giải cứu cô ấy ra, cho nên bạn cũng không làm gì cả, theo kế hoạch của thẩm phán, chỉ muốn hỏi một cái gì đó từ miệng của đối phương. Hơn nữa bản thân bạn mới đến đây, cũng không quan tâm đến những thái cực của đế chế, đưa tay về phía thắt lưng, lấy cây thành giá ra và ném vào mặt cô ấy. Sau đó tùy tiện mở mấy chai nước thánh, đổ lên đầu và cơ thể cô ấy để ngăn chặn sau khi ma quỷ ngụy trang, cho đến khi cơ thể cô ấy co giật nhỏ hơn một chút. Lúc này bạn mới mở miệng hỏi, nói đi, có bao nhiêu kẻ tấn công? Đối phương không trả lời, vẫn là tuyệt vọng ngừng. Bạn chỉ có thể sử dụng phương pháp phù hợp với tu nữ để cô ấy bình tĩnh lại. Ngồi xổm xuống, mở tay nắm lấy cổ mảnh mai của cô ấy và nhấc bổng cô ấy lên, làm cho âm thanh dần dần chìm trong nghẹt thở. Đấu tranh vô thức. Sau một thời gian, khi cô ấy gần như bất tỉnh, bạn mới buông tay ra, khiến đối phương không thể quỳ trước mặt mình, thở hổn hển. Sau đó, bạn tháo vỏ gân ra khỏi đến đây, phía sau tu nữ dự bị không chút thương xót đập vào lưng cô ấy, làm cho tiếng kêu thảm thiết bị kìm nén của đối phương thay thế cổ họng khô ban đầu. Nhưng cô ấy không chống cự hay né tránh. Thay vào đó, tôi khóc, nắm chặt tay và nhắm mắt. Một thời gian ngắn trôi qua, dường như là nỗi đau liên tục đến, cuối cùng cũng vô hiệu hóa được tội lỗi vô tận của nữ tu. Cô ấy bắt đầu có thể ngắt quãng nói ra vài chữ.
Mặc dù mỗi vài từ không ngừng đành phải cắn môi dừng lại để ngăn chặn cơn đau trong lần dệt tiếp theo. Tiếng hét thất thường, 3 kẻ thù tấn công tu viện này. Chỉ có 3 tên từ miệng cô ấy. Bạn Đại Khắc xác nhận những gì đã xảy ra trong nhà thờ. Khoảng cách với suy đoán không lớn, chỉ là có vài sắc thái vô hại thôi. Sau tất cả những kẻ hủy diệt hỗn loạn tử phụ đó không có cố ý che giấu kế hoạch hành động của chính mình. Hành động không che giấu này không quá kiêu ngạo, hay nói là một lời thề không kiềm chế. Sau tất cả, nó cũng đã có tọa độ của nhà thờ. Bất kỳ quân đội tái đóng quân bên trong nhà thờ này, tất cả đều phải suy nghĩ cẩn thận trước đó. Khi bị tấn công, bản thân có thể chống lại được không? Xử lý bên trong và bên ngoài của kẻ hủy diệt hỗn loạn và các giáo phái. Cút đi. Sau khi hỏi xong câu hỏi, bạn cũng không có ý định để ý tới cô ấy. Dù sao hai người thậm chí cũng không phải trong hệ thống, và người giáo giả đã che chở cho cô ấy. Cơ hồn có thể được các nữ tu đoàn tụ lại thích, ít nhất nói rõ người này yếu đuối là yếu đuối, nhưng bình thường chắc chắn không làm gì sai. Vừa rồi bạn đã tra tấn với một chỉ là muốn cô ấy khôi phục một chút lý trí, thuận tiện để hỏi mà thôi, không có ý định thay thế ai để trừng phạt. Không, nữ tu dự bị khóc nức nở và nói nhỏ. Nốt xuống mới tiếp tục nói tiếp. Tôi muốn chuộc tội, quy định tu nữ chuộc tội. Cũng không xem bản thân cô có sạch sẽ hay đến không. Lúc đó làm nữ tu chuộc tội, chạy lại trước mặt các nữ tù khác. Vậy lần sau cô cũng đừng có nghĩ ra từ bên trong giáo giả ra. Nhưng như đã nói trước đó, bạn lời can thiệp quá. Nếu người kia muốn đi thì cứ để cô ấy đi. Tuy nhiên, ngay khi anh định nhặt cây thành giá của mình lên, khi đối phương lại tiếp tục nói, xin để tôi đi theo ngài. Trên người của người có khí tức của sự thánh thiện. Vậy chẳng phải tôi là người tập hợp các tu nữ sao? Amelie đột nhiên trở thành một lão đại to lớn. Tôi còn chưa biết giải quyết thế nào nữa, lại đến cô. Nhóm người này một cái hai cái đều là tâm chớp. Có bọn họ bảo vệ thì mình phải chớp như thế nào? Tôi không cần một kẻ đào ngũ. Tôi sẽ không chạy trốn nữa. Giọng của nữ tù rất chắc chắn. Vậy làm sao tôi? Nếu tôi còn rụt rè, xin hãy xử tử tôi bất cứ lúc nào. Bạn dùng ánh mắt với cái tên Âu Các Lâm nhìn đối phương. Ý của cô là nếu như cô muốn chạy, và với sự hiện diện của những người khác, tôi muốn trở thành đội quân tinh giới, đi sửa một tu nữ dự bị, hay là cô định để khi tôi gặp một đội quân thân thiện, phải giải thích với họ rằng cô thực sự là một kẻ đào ngũ? Chính cô đã cho tôi quyền bắn cô. Đối phương vốn dường như giảm bớt một chút tâm trạng, đột nhiên cảm xúc lại dâng lên. Xin lỗi. Tôi không muốn gây rắc rối cho anh. Xin lỗi. Tôi sẽ tìm cách khác. Nhìn dáng vẻ của cô ấy, bạn cũng lời tiếp tục nói cái gì. Sau khi nhét cây thành giá trở lại túi, cúi xuống và nhặt tất cả các chai và lon khác lên, vừa chuẩn bị tiếp tục đi bảo dưỡng xe xong rồi. Lúc này, Amelie đã mặc một bộ giáp động lực phản hồi lực dày, trông có vẻ anh hùng. Đứng ở trước cửa, nhìn thấy cảnh bên trong và nói, đã xảy ra chuyện gì vậy? Không đợi bạn nói tiếp, tu nữ Ami nhìn giải thích rất nhanh. Tôi cảm thấy anh đang ở trong một căn phòng, không di chuyển, đến xem anh có gặp rắc rối không. Dominica, sao cô lại ở đây? Không đợi tu nữ tên Danica dự bị lên tiếng, bạn liền nghiêm khắc nên giải thích đến. Đào ngũ, bị nhốt trong giáo giả, vì vậy mới sống sót. Thì ra là vậy. Amelie gật đầu, và nhiều ni cơ cũng không phủ nhận, chỉ chờ đợi. Chạy trốn là một tội ác không thể chấp nhận, nhưng bây giờ không thể sử dụng máy móc chuộc tội. Tốc độ quá chậm. Danica sau khi đến khu định cư, ta sẽ yêu cầu biến cô thành nô lệ, chuộc tội cho sự xấu hổ. Nhưng trước đó, ta cho phép cô dùng thiết bị của tu nữ, chứng minh bản thân có quyết tâm và năng lực để bù đắp cho sự xấu hổ chứng minh thân thể chuộc tội của mình. Con người có thể đóng vai trò lớn hơn. Nếu bạn phạm tội một lần nữa, tôi sẽ tự tay hành quyết và chịu khổ. Công nhân nô lệ thậm chí còn sống trong một đế chế nơi mọi thứ cũng có thể làm vô quỷ. Sự tồn tại được gọi là một trong những tầng thấp nhất, theo nghĩa chặt chẽ, thậm chí đã rời khỏi phạm trù của con người. Nhưng nghe thấy kết cục này, thay vào đó, Danica dường như thư giãn. Cô ấy kinh sợ nhìn thoáng qua mất đi vết sẹo ngày xưa. Amelie trở nên đặc biệt cao lớn, biến thành một đầu gối quỳ trên mặt đất nói, rõ. Tu nữ Amelie, tôi làm theo sự sắp xếp của người. Nhìn thấy Amelie không nói gì, quyết định số phận của nhiều Danica, bạn không khỏi đen mắt. Trên thực tế, ngoài việc thiếu kinh nghiệm chiến đấu, trình độ đào tạo, chất lượng thể chất hay gì đó đã không còn xa các nữ tù chiến đấu nghiêm túc nữa. Chỉ cần một buổi lễ tuyên thệ thì có thể được thăng cấp thành một nữ tù chiến đấu. Sau khi họ mặc quần áo, ngay cả khi chỉ là một khẩu súng nổ bóp có treo, sức chiến đấu đều cao hơn nhiều so với quân đội tinh giới thông thường. Nói như vậy, kế hoạch tự chớp của bản thân chẳng phải là càng không có âm thanh sao? Chờ đã, hình như cũng không nhất thiết là tất cả đều là tác dụng đồng đội như cô ấy. Nếu như trên chiến trường có thể cho mình thêm một hai cái loại, vậy đó không phải là thành công sao? Nghĩ đến đây, tâm trạng của bạn lập tức lại tốt lên. Nhưng rồi một lần nữa, xe thì tốt hơn, đi đâu thì đi đó, sẽ không bị đâm. Đem chai lọ trong tay chuyển đến bên cạnh xe. Bạn bắt đầu tự ý lãng phí những vật tư quý giá thông thường này. Sau khi rửa xe bằng nước thánh, một số còn sót lại trên thân xe, chất lỏng ướt còn lại dọc theo khe hở, do thiếu ánh sáng và nhiệt bay hơi. Để tránh những nước này tích tụ sâu hơn, bạn phải tự lau khô cẩn thận những khe hở hẹp này. Lau chưa được lâu, bạn cảm thấy có gì đó không ổn. Sao càng làm càng thơm lên, cậu rút khẩu súng lục Plasima ra, nhìn xung quanh một cú đấm nhưng không thấy gì bất thường. Đơ ra một tí, bạn vẫn lái xe vào trong đó. Bên trong tòa nhà, khóa cửa ở khắp mọi nơi, phòng ngự thật sự có hậu thân. Trong bóng tối và xe cộ xếp hàng, trong môi trường hơi đông đúc, với ánh sáng của Plasima, dùng lửa dễ dàng đặt một đoạn mẫu đỏ thánh được dán khắp thân xe. Khi dán xong cái cuối cùng, bạn lại lấy ra được cho là do người thuần khiết, mực và bút lông làm từ máu và tro cốt.
Sau đó một tiếng cọ sát vang lên, bạn thuận theo âm thanh nhìn thấy là khoảng 4 lốp xe của xe. Quay một chút và âm thanh của ma sát với mặt đất. Đây là hy vọng tôi viết trên đường xe sao? Nhưng bạn không ngại viết ở đâu. Cơ hồn đại gia tự mình vui vẻ là được rồi. Bạn vừa thì thầm bên này viết có đủ sâu không? Có muốn được viết ở đây không? Chăm sóc tâm trạng cơ hồn. Một bên, 4 bánh xe của xe đều được viết đầy đủ các loại kinh thánh hoặc là trước đây được bảo vệ quá tốt trong nhà quý tộc. Gần đây đã lái xe ở địa hình khắc nghiệt. Bây giờ hiếm khi được bảo trì. Linh hồn động cơ vô cùng hạnh phúc. Mỗi bút bạn vẽ, thân xe nó sẽ hơi run rẩy. Sau khi hoàn thành, bạn hài lòng đứng dậy nhìn quanh thân xe một vòng, nhìn nước thánh trên thân xe còn chưa hoàn toàn trượt xuống, thỉnh thoảng nằm xuống từ phông chữ màu đen, nhìn tất cả các loại tem được sắp xếp gọn gàng. Cái gì? Tôi rất nghệ thuật. Sau khi thưởng thức kiệt tác của mình, bạn lại ngồi vào ghế lái xe. Quả nhiên lần này lái xe rất khác. Nếu nói cảm giác tay trước đây, có vẻ như muốn thể hiện bản thân một cách tích cực. Kiến thức kỹ năng đều là học sinh giỏi có chút biểu cảm. Vậy bây giờ thì chỉ là một cái nhìn, đã biết được nên lau phần bảng nào. Sau khi lái xe vào khu đất trống của nhà thờ một lần nữa, hoạt động liên tục và cảnh giác cao độ, để cảm giác mệt mỏi vào lúc này hiếm khi rảnh rỗi, bạn cố gắng chống đỡ cơn buồn ngủ, đi đến 2 bức tường và đóng cổng lại, rồi quay lại xe, lấy ra túi đóng gói trước đây là túi ngũ cốc, xé ra và phần màu trắng bạc bên trong và viết một đoạn văn, ý nghĩa đại khái như: hai người muốn đi đâu khi xong việc không cần hỏi tôi đi ngủ đây. Sau khi bạn viết xong, đặt giấy gói hàng lên ghế lái. Sau đó nằm ở ghế sau, bắt đầu chìm vào trong giấc ngủ. Trong mơ, bạn mơ thấy hoàng đế, mơ thấy bị người ấy dùng linh năng gọi thể điện thoại khiển trách nghiêm khắc hai vị. Tại sao họ lại lãng phí thời gian trên một tên lính đầu to rồi bị bỏ rơi trong hoang dã, bị nhấn chìm bởi một đội quân hỗn loạn đuổi theo. Làm sao? Đến trong mơ hồ, bạn thậm chí còn không biết bản thân 3 chữ này có nói ra không. Chỉ cảm thấy ánh mặt trời lấp đầy mí mắt, muốn chui vào đồng tử và còn một cái gì đó liên tục lắc mình. Một thời gian, với tinh thần quay lại, cuối cùng cũng nhận ra mình là tu nữ đã gọi mình dậy, lắc liên tục vào đồ của mình. Bạn trong mơ hồ nói: hả? Có chuyện gì vậy? Có chút phiền. Dù sao thì đang trong chỗ mấu chốt trong mơ, nhưng bạn vẫn mở mí mắt nặng nề. Trước mắt hơn phân nửa là thân thể. Amelie dùng tay của mình để đánh thức. Tiếp theo là bên ngoài cửa sổ những thứ rách nát chạy quanh chiếc xe này. Rác rưởi, cậu dụi mắt lại gần cửa sổ xe. Trên đó vẫn là con người. Thật nhìn bạn còn tưởng đó là Âu Các Lâm đến. Giọng nói giải thích của Amelie cũng theo sau. Chúng ta đang đi về hướng gần nhất, nơi có khả năng nhất là nơi tập trung quân đội giám sát. Nhưng bây giờ có một đám cướp đang bao vây chúng ta. Sau đó có chút mãnh liệt nhìn về phía đối phương. Rất hết không phải là được sao? Chẳng lẽ cái này còn phải tự đánh thức mình? Có thể thì có thể, nhưng xe có thể bị hư hỏng. Chúng có vũ khí chống tăng, mà bây giờ chúng ta vẫn còn cách đích đến một chút. Cậu đẩy vai Amelia, bảo cô ấy ngồi xuống phía sau. Sau đó ngẫu nhiên chui qua khoảng trống giữa và quay đầu nhìn về phía bảng điều khiển. Sau khi nhìn thấy con số hiển thị ở trên lập tức mỉm cười, nói: gà thì luyện nhiều hơn. Sau khi nói xong, bạn đưa tay ra và vỗ vào đầu Dominique để cô ấy nhanh chóng đổi vị trí chỗ ngồi và ngồi ở hàng sau. Sau đó, bạn ngồi vào ghế lái một cách kỳ lạ. Bạn nhìn về phía xe rồi nói: tăng hết tốc độ tới tối đa. Lời nói vừa dứt, kim chỉ đo giống như nhiệt kế thủy ngân cho vào nước sôi, đạt giá trị cao nhất trong thời gian rất ngắn. Tuy nhiên, tốc độ của chiếc xe không bị giới hạn bởi dòng đồng hồ. Trong âm thanh động cơ chi tiết đột ngột, 4 bánh xoay làm cho thân xe bắn như mũi tên. Khi sẽ cọ sát, bụi bay về phía sau tăng lên gấp nhiều lần. Một khoảnh khắc tăng tốc để những tên cướp lưu huỳnh kia căn bản không kịp. Mà trong khoảng trống nhỏ này, bạn đang lái xe, đâm phải vào đầu xe tải chịu trách nhiệm chặn phía trước. Dưới tác động của tốc độ cao như vậy, toàn bộ thân xe hoàn toàn mất cân bằng. Sau một cuộc đấu tranh chớt chóc, đầu xe tải mất cân bằng và lăn bánh. Vô số mảnh vỡ phát ra từ thân xe và cuối cùng rơi xuống đất. Đó cũng chính là nơi đầu xe tải bị lật. Khi bạn kéo hướng về một bên để tránh, tên lửa chống tăng vừa bay ra từ máy thổ phỉ chảy phía sau. Tên lửa được cho là sẽ bắn vào xe của bạn. Sau khi bạn tránh, con đường tự nhiên mở rộng, đập mạnh vào đầu chiếc xe tải đó. Tiếng nổ vang lên, tia lửa bay khắp nơi. Tên lửa này đổ thêm dầu vào lửa cho thân xe vốn không đầy đủ. Mà khi đối phương bối rối lắp đặt tên lửa thứ hai, nhưng lại phát hiện ra chiếc xe nhanh đáng sợ đó đã rời khỏi phạm 6 tấn công hiệu quả. Trong trường hợp thiếu chức năng theo dõi, bắn tiếp đi sẽ chỉ lãng phí một viên đạn tên lửa. Đầu bên nhìn một cái trong gương chiếu hậu dần dần xe rác rưởi của đám cướp. Bạn thuận miệng hỏi: chúng ta sẽ đi chiều đô nào? Dân số của triều đại Ekalan chắc là khoảng 600 triệu người. 600 triệu người sống trong cùng một thành phố. Chỉ cần nghe mấy chữ này, có thể tưởng tượng nó sẽ là loại bản vẽ địa ngục nào. Đừng nói ở hỗn độn xâm lấn chiến sĩ cho dù là bình thường, chắc cũng có thể mang đến cho bạn bất ngờ vô hạn. Quả nhiên ước mơ không thể quá phụ thuộc vào tay người khác, chỉ có thể dựa vào bản thân để cố gắng. Bạn chỉ cảm thấy tương lai của bạn sáng như ánh mặt trời lúc này. Ngay cả tốc độ của xe dường như cũng nhanh hơn vài phần. Sau một khoảng cách, sẽ vào khu vực ông nhiễm bỏ hoang công nghiệp Triều Đô. Ánh sáng giảm dần, nhân tiện nhớ giảm tốc độ một chút. Không lâu sau câu nói đó, chiếc xe lao vào như một ngã ba, phân chia các khu vực ông nhiễm sáng và tối. Khu vực ông nhiễm công nghiệp, điều này là do ngành công nghiệp Triều Đô bị bỏ hoang. Các khu vực độc hại được hình thành bởi khí thải. Phần nhẹ hơn của những thứ bị bỏ rơi được nâng lên, tập hợp lại, che hầu hết ánh sáng mặt trời. Phần nặng hơn sẽ lắng xuống mặt đất và chui vào bất kỳ chỗ nào. Trong môi trường này, phổi của người hô hấp không được bảo vệ, mà sau một thời gian trong môi trường này,
Một cái lớn ở xa không giống như một tạo vật của con người, càng như một cái gì đó giống như một cơ quan được tạo ra bởi một lực giả tự nhiên. Nó mạnh như núi cao không thấy bảy đỉnh, thông suốt trời đất bởi vì nó quá lớn, làm mờ ranh giới của khoảng cách, làm cho khó khăn để vượt qua kích thước, phân biệt khoảng cách với nó. Chị cảm thấy trong môi trường ánh sáng yếu, như một bóng đen khổng lồ với đường viền mơ hồ và thay đổi. Khoảnh khắc xuất hiện trong mắt, đã giống như một tòa màu đen đứng trước mặt. Bức tường khổng lồ, đây là Chiều Đô là tên gọi chung của các thành phố lớn. Có thể một số trong số chúng ở các thuộc địa xa xôi, nhỏ hơn một chút chỉ có 1 triệu người, nhưng thường thì trên hành tinh bình thường của đế chế, dân số của một Chiều Đô có thể lên tới hàng trăm triệu thậm chí hàng chục tỷ, phần lớn nhất của họ. Ngọn tháp còn đủ để chạm vào bầu khí quyển, đủ để được gọi là một phần của hành tinh Chiều Đô. Quy mô nhỏ hơn một chút là hàng ngàn loại xứ, nhưng cái lớn hơn thì toàn bộ hành tinh đã bị chiếm đóng bởi rừng gốm thép, từ dân số đến các sản phẩm công nghiệp. Đó là một cảnh tượng như thế này, tấn công dòng máu bất tận cho đế chế. Nó, ngay cả trong tình huống quỹ đạo rõ ràng và thay đổi hình chính dạng, là người khổng lồ thối giữa này ủng hộ đế chế. Thiên chúa không bao giờ gục ngã, có vẻ như chiến tranh vẫn chưa lan sang Ekerlon. Amelie nhìn từ xa câu nói kia nói, và khi nhìn bên cạnh, cố gắng nhìn thấy cái gì đó nhưng cố gắng thất bại. Cô ấy mục tiêu chính thức ban đầu được sử dụng làm bom tấn nhưng nhắm vào mục tiêu chính thức của Thủ tướng Quang Học. Cuối cùng cũng có thể nhìn thấy từng chấm nhỏ màu đen đang đổ vào Chiều Đô với tốc độ cao từ mọi hướng. Những người này thường là quý tộc, tàu nội địa của đoàn vận chuyển hoặc đoàn lữ hành. Ngoài ra còn có một số máy bay vận tải. Và nếu quan sát cẩn thận, bạn cũng sẽ tìm thấy những điểm sáng nhỏ nhanh hơn. Đó là máy bay chiến đấu hoặc ánh sáng vòi phun của máy bay cá nhân. Chúng có thể di chuyển nhanh như vậy vào Chiều Đô. Nói lên một điều, khiên của Chiều Đô vẫn chưa mở. Nếu không, là chắn trống để chặn các vật thể năng lượng cao sẽ không phân biệt sự khác biệt giữa chúng và đạn pháo là gì. Có vẻ như vậy, nơi này tạm thời vẫn là một điểm tập trung an toàn. Nhưng từ tần số cao, số lần máy bay chiến đấu bất thường bay vào xe, nhận ra điều này, rõ ràng không chỉ có các bạn. Tất nhiên những thứ này tạm thời không phải là điều bạn cần lo lắng, càng nguy hiểm cho bạn thì càng tốt. Sau khi cuối cùng vào được vùng ngoại ô của Chiều Đô, tốc độ của xe phải trở nên chậm hơn, bởi vì ở đây, rác từ bên trong Chiều Đô, hoặc đơn giản là không biết từ thời đại nào còn sót lại nhiều di tích, tàn tích, một cái bất cần rất dễ dàng đâm đầu vào trên đó. Không lâu sau, qua một cái thép cốm sau góc của các tòa nhà bỏ hoang, một rào chắn được tạo thành từ nhiều loại rác khác nhau vào tầm nhìn của bạn, cả hai bên đường rào chắn. Ngoài ra còn có 2 tháp canh được xây dựng tốt, nhưng vẻ ngoài quanh co của nó làm người ta nghi ngờ liệu tháp canh này có sụp đổ vào giây tiếp theo không. Phía trước rào chắn có 2 vệ sĩ mặc một chiếc áo choàng trắng xám bẩn thỉu, đầu đeo bộ lọc, một tay cầm súng tự động, tay còn lại so với cử chỉ ngón giữa. Ở ngoài ông có người không lạ, nhưng những người này có thể có quần áo chuẩn và bộ lọc, vậy thì hơi lạ. Hầu hết mọi người ở vùng ngoại ông không sống được có độc, ngay không khí rớt họ cũng không thể nói đến ý thức bảo vệ. Biết họ là gì không? Bạn hỏi Amelie. Tuy nhiên, sau khi xác định ký hiệu trên quần áo của họ, Amelie cũng chỉ có thể nghi ngờ rút ra một kết luận như vậy, thì như là một nhánh của giáo hội, chi nhánh quốc giáo. Phạm 6 của câu này thực ra không có gì so với từ tổ chức. Giảm bao nhiêu, dám công khai tuyên truyền mình là nghĩa giáo, đã chót từ lâu rồi. Nhiều giáo phái hỗn loạn trong thời kỳ đầu cũng là ngụy trang thành quốc giáo chi nhánh hành động. Lúc này, Danica ngồi ở ghế sau thò đầu ra, rụt rè nói hình như là giáo đoàn phá hiểu. Vì để thận trọng thời gian, bạn dừng xe theo lời họ. Theo thông tin biết được, không rõ bên kia có đặt bẫy như mình không. Khi va chạm, vô tình không phải là ưu tiên hàng đầu của logic hành động. Nhìn 2 người bảo vệ đi về phía này sau khi đỗ xe, bạn nhân cơ hội hỏi Danica, làm sao cô biết? Có các chị em tu nữ nói chuyện trước khi đi ngủ. Họ đang nói chuyện với Gotasio, con gái gặp nhau trong một nhiệm vụ. Trùng hợp tôi cũng ở đó. Vì vậy, có ấn tượng chuyện nhỏ trước khi đi phải ngủ, không? Đến bạn nghĩ một chút tin đồn cũng tốt hơn là không biết gì. Lập tức tiếp tục hỏi, nói những gì cô biết đi. Danica hơi cau mày suy nghĩ một chút. Đang chuẩn bị nói tiếp, một người bảo vệ đã đến bên cửa sổ, và người còn lại ở phía trước xe. Mặc dù nhìn không có giơ súng, nhưng nhìn kỹ hơn, có thể thấy anh ta đã đặt ngón tay lên súng, luôn sẵn sàng bắn vào cửa sổ xe. Người bảo vệ đến cửa sổ, gõ, cửa sổ chống đạn một chiều mờ đục bên trong, sử dụng bộ lọc, và cửa sổ xe, đường trượt âm thanh bị mờ bởi các chướng ngại vật. Thẻ thông hành, đến bạn cửa sổ xuống một chút. Một người chưa có cấp bậc, mới mặc áo giáp của tinh giới quân, dường như còn có súng lục Plasima ở thắt lưng. Một tu nữ mặc áo giáp điện, như người khổng lồ nhỏ, tay nắm chặt và phát ra ánh sáng trắng, với thanh kiếm khổng lồ, còn một cái nữa rơi từ cùng một cái. Một số cửa sổ phía sau, súng nổ bắn ra, khẩu súng đen của nó đang chĩa về phía chính mình. Thẻ thông hành gì? Không sao đâu, các người đi đi, giáo đoàn chào đón các bạn. Nghe này, có vẻ như họ đã mở cửa sổ, không có trở ngại, cho nên có vẻ rất rõ ràng. Bạn không khỏi cảm thấy trong lòng, xem ra vùng ngoại ông cũng không phải đều là người xấu. Đây không phải tốt sao? Bạn xuyên không tới thế giới búa chiến và trở thành vị thần thứ 6. Nhưng khi đến nơi xảy ra tai nạn, mất đi thần lực, chỉ chớt một cách hợp lý mới có thể trở lại ngai vàng. Xuyên không để trở thành một cựu chiến binh của tinh giới quân, bạn muốn chủ động xin vui lòng tham gia đội chặt đầu vào trại căn cứ của giáo phái, giải quyết nguồn gốc của sự thay đổi này. Sau đó, bạn trở về tu viện với nữ tu Amelie, nhưng lại phát hiện tu viện đã bị hỗn độn giữa vì sao chiếm đóng. Các bạn chỉ kịp cứu một nữ tu. Theo lời khuyên của tu nữ Amelie,
đi về hướng đông gần nhất. Ở vùng ngoại ô, bạn đã gặp phải sự ngăn chặn của cộng đồng sức sống địa phương. Nhưng khi họ thấy bạn và tu nữ Amelie, hình dáng được trang bị đầy đủ vũ khí, lập tức chọn phương án thả. Ở những nơi như Hạ Triều và vùng ngoại ô, người còn nắm đấm to mới là chân lý. Rõ ràng, người ngồi trong xe này nắm tay hơi to. Bỏ các nữ tù chiến đấu sang một bên, ngay cả tinh giới quân cũng chiến đấu với đám đông và rào phải vũ trang. Lực lượng vũ trang cấp này, về cơ bản cũng thuộc về ao cá chiên. Ngay cả những nhóm dân sự được trang bị vũ khí tốt nhất, trước khi khiêu khích một sĩ quan tinh giới quân, cũng phải cân nhắc bản thân, xem có thể chịu được sự báo thù của tinh giới quân. Chưa kể các nữ tu chiến đấu, nếu tinh giới quân không chốt, nhiều nhất là phiến quân tấn công các nữ tù chiến đấu. Chúc mừng bạn đã trực tiếp trở thành một giáo phái. Vậy thì không phải là một quên lợi nữa. Đầu óc không tốt thì sống không lâu. Một tháng bao nhiêu đồng đế vương chứ? Bán mạng như vậy. Vì vậy, sau khi ban đầu dự định dừng tống tiền một khoản, sau khi nhìn thấy thành viên bên trong, ánh mắt lập tức trở nên rõ ràng. Đương nhiên, nồi vẫn phải đẩy. Đúng rồi, giám mục của chúng ta luôn ngưỡng mộ quốc giáo. Bạn có thể đợi đến khi ngài ấy đến đây, trao đổi giáo dục với ngài ấy. Bạn nhìn về phía đối phương không phải đang nghĩ đến vấn đề này, nhưng hơi tò mò. Ở những nơi giáo dục như này, vẫn có thể có người có mạch não bình thường. Hơn nữa hình như còn rất nhiều. Thật bất thường. Trong đế chế, bất thường thường cũng có nghĩa là nguy hiểm. Thật không may, điều bạn thích nhất là nguy hiểm. Sau khi Amelie nhìn bạn, bạn giả vờ suy nghĩ một lúc rồi nói: đóng cửa kính xe càng sớm càng tốt. Xem sau khi người đó đi xa, bạn giải thích rằng vùng ngoại ô không phải là người đột biến hay người điên, không có khả năng tạo ra một tổ chức như vậy. Trong thời điểm nhạy cảm này, nguy hiểm có nghĩa là yếu tố bất ổn, là quân đội vùng lãnh thổ mới. Để tránh nhiều phòng thủ xuất hiện tai nạn phía sau, đã điều tra nó, chẳng phải rất hợp lý sao? Nhiều ni cơ thu hồi súng nổ, vừa treo súng phun lửa trang trí nhà cửa xuống vừa tò mò hỏi. Họ cũng là giáo phái, tạm thời không dễ phán xét. Người dân địa phương ở tầng lớp dưới hoàn toàn không biết tình hình, mà tầng trung và tầng cao sử dụng nhân lực chuyên dụng. Tình trạng này cũng không hiếm. Vì vậy, trước khi điều tra cẩn thận hơn, chưa thể đưa ra kết luận. Vậy sao? Giọng điệu cô ấy trả lời. Không biết tại sao có thể nghe thấy một chút tội lỗi. Lát sau, chắc là chủ giáo huấn liên lạc với lính canh của giáo đoàn vệ binh. Ở phía xa, bạn đã thấy một cột sáng thẳng lên bầu trời, đang nhấp nháy dần dần, phân tích rõ ràng từ nền tối. Amelie, muốn đi với tôi không? Vốn đã định mở cửa xe rồi, một mình một chiến tuyến, nhưng đột nhiên bạn nhớ ra người lính đó lúc đầu dùng lý do là giao lưu, giáo ý có thể không tốt lắm nếu không mang theo Amelie. Thuận miệng hỏi, người sau gật đầu, chỉ đơn giản là xuống xe với bạn. Thấy vậy, Nico khỏe mạnh đã vào vị trí chỗ ngồi phụ, đặt tay lên xe. Trên thiết bị vận hành vũ khí nổ nặng, hai người nhanh chóng đến trước chướng ngại vật. Một lát sau, cánh cửa trông như một bãi rác. Thực ra trong âm thanh của cũ kỹ chậm rãi mở ra hai bên, hiển lộ ra khung cảnh bên trong. Hai hàng không có khoảng 30-40 người, tất cả đều mặc áo choàng xám trắng. Nhưng sự khác biệt là họ cũng mang theo một cái vương miện được trang trí bằng những ngọn đuốc nhỏ. Vũ khí trong tay cũng được nâng cấp thành súng laser. Có vẻ chắc là một người bảo vệ giáo chủ. Họ xếp gọn gàng hai bên đường, mà ở giữa đường, đó là một ông già cao tầng không vội không chậm đi tới. Ông cũng là áo choàng trắng sáng, nhưng có một cái ba lô sau lưng ông ta. Trên đó cắm một cái đèn tin ánh sáng mạnh hướng về phía bầu trời. Có vẻ như nguồn sáng càng sáng thì trạng thái càng cao. Trong lòng bạn đang suy đoán và chủ động đưa Amelie lên phía trước. Hỏi, có chuyện gì? Đến xin hãy đi theo tôi. Yên tâm, ở ngay ngoài cửa. Giọng nói của chủ giáo rất chậm, giống như cố tình bắt chước một bài hát trong một vở kịch. Nghe hơi buồn cười, kết hợp với đèn pin nhấp nháy phía sau của ông ta, không khỏi hiệu quả tốt hơn một chút. Nhưng lúc này không biết lại rất nghiêm túc, làm cho bạn cảm giống như đang xem một bộ phim hài vô lý. Sau khi ba người đi ngang qua ngôi giám mục đến bên ngoài cửa, sự kiêu ngạo dân chủ đó đã những hộ vệ theo sau không được vào. Mới nói chuyện, lần này giọng của ông ta bình thường. Mấy tháng trước, tôi đã thu thập một lô bí khoảng 20-30 để huấn luyện các tín đồ, nhưng bây giờ họ không muốn rời đi, số lượng người lại quá nhiều. Bên kia kéo đuôi. Bây giờ là cố ý nhấn mạnh khó khăn của mình, sau đó mới tiếp tục nói, cho nên tôi thiết lập thiếu thẻ, xem có thể gặp được một người đủ năng lực không. Nếu anh có thể mang họ đi, tôi không ngại phụ thân báo thù. Sau khi nói xong, ông ta đều nhìn ra đôi mắt đục ngầu đó, có vẻ như đã quét qua áo giáp của bạn một lần. Chắc là trên đó, vỏ đạn chưa kịp sửa chữa, vết chảy xước và làm những cho đối phương hiểu lầm cái có lẽ ông ta coi mình là thiếu tiền. 20-30 người cũng không ít, gần giống như một đội bộ binh xếp hàng. Nếu có xung đột ở cự ly gần, nguy hiểm vẫn rất cao. Vì vậy, bạn trả lời, mang họ đến trong môi trường địa hình xa lạ này. Người bình thường đương nhiên không thể tùy tiện đi theo người khác, nhưng vị chủ giáo lại lắc đầu. Bây giờ tôi cũng không gọi được họ. Ông đùa tôi phải không? Trong lúc nhất thời bạn vẫn không nói gì, mà quay lại xe, chuyển đến vị trí cốp xe. Sau khi mở lại, tìm ra quý tộc trước đó tự gửi cho mình súng đạn xe câu, quát súng đạn báo trái phải một chút, không có gì bất ngờ. Tìm thấy một phù hiệu gia tộc trên thân súng, sau khi dễ dàng khấu trừ nó, giờ anh mới trở lại với vị giáo chủ đó, bảo người của ông cầm cái này đi, gọi họ lại đây. Bạn đưa cái huy hiệu đó cho chủ giáo, bên kia lại có động tác chậm rãi như vậy, vẫy tay gọi một kim vệ thân cận, mới nói hết chuyện. Hãy nói trước khi họ đến. Các người gọi là giáo đoàn, chỉ là miễn cưỡng có thể làm cho mọi người ăn no mà thôi, không có gì để nói. Kể cho tôi nghe về giáo ý của các ông đi. Vị giáo chủ kia dường như có chút bất ngờ, nhưng vẫn hắng giọng nói, vậy thì phải bắt đầu từ khi chúa chúng ta sáng tạo ra vũ trụ. Đủ rồi, bạn làm gián đoạn lời nói của đối phương. Bắt đầu từ khi Nika nói với bạn về giáo đoàn này.
Bạn luôn cảm thấy có cảm giác gìn giữ hòa bình. Mà bây giờ bạn cuối cùng cũng tìm được vị trí của điểm gìn giữ hòa bình. Một đám cả đời có lẽ chưa từng ra khỏi đống đổ nát, thậm chí là những người chưa bao giờ nhìn thấy bầu trời, không biết hành tinh phẳng hay tròn, làm sao có thể có quan niệm về vũ trụ. Nếu là từ trong triều hoặc được truyền lại từ quá khứ, thậm chí còn thái quá hơn. Trước đây, một người có trình độ học vấn ít nhất là trung cấp và thượng triều. Sau khi đến vùng ngoại ông, trong thời gian ngắn như vậy, tạo một cái có thể được mô tả là giáo đoàn phân phối rộng rãi. Sau đó, một giáo đoàn ngoại ông có thể nói không chừng là hàng nghìn năm trước, truyền thừa đến nay dường như vẫn chưa xuất hiện bảng hỏng. Nhưng có khả năng này, nhưng vẫn luôn bị giới hạn ở khu vực ngoại ông. Danh tiếng không hiển, ngay cả khi bạn học nó từ những cuốn sách ra. Những người có khả năng tự tạo ra giáo dục và giáo đoàn cũng chắc chắn sẽ không chọn một người thân thiết. Giáo dục cốt lõi dựa trên các khái niệm không thể hiểu được, giống như các tôn giáo chính của thời đại Gutéze. Thế giới mà nó giải thích, hầu hết đều là dùng khi đó trên Teza có thể trực quan các yếu tố nhìn thấy. Khép lại, một khái niệm trừu tượng không thể hiểu được. Bình thường mà nói, không thể bởi hầu hết các nền văn hóa thấp chất lượng nhóm chấp nhận. Lúc đầu bạn nghĩ Daniker dùng từ này là dùng để chỉ thế giới hoặc những từ tương tự, nhưng từ những gì người kia nói bằng ngôn ngữ chung, từ vũ trụ vẫn xuất hiện. Tình huống đó không đúng, mặc dù trong lòng có suy đoán, nhưng bạn không vội chơi với ông ta trước. Bạn đã cho Amelie một cái nhìn, đối phương lập tức nhận được thông tin. Rất nhanh chỉ nghe thấy tiếng động cơ xe tải, có gần 2 xe vận tải quân sự xuất hiện. Ở phía xa, khi khoảng cách còn khoảng 100 mét, một người nổi tiếng mặc áo giáp chống đạn kỳ điệp nhảy ra từ phía sau xe. Sau khi tập hợp xong, chạy về phía bạn dưới sự dẫn dắt của một sĩ quan. Đến trước mặt bạn, một tiếng còi tập hợp vang lên trong miệng viên sĩ quan. 3 nhóm tổng cộng 26 lực lượng kỳ điệp. Bình thường cũng quên đi, không phải một hệ thống chỉ huy, không để tinh giới quân cấp trên cũng không có gì. Nhưng chiến binh thì hoàn toàn là chuyện khác. Sĩ quan tinh giới quân so với sĩ quan kỳ điệp giao diện cao hơn một bậc là bình thường. Huống chi bản thân trung đội trưởng cũng chẳng qua là cấp bậc đã sai. Nói nhẹ hơn, có thể là bị lạc. Nói nặng là rời khỏi đội vài tháng. Xác định là đào ngũ cũng hoàn toàn không có vấn đề. Trung đoàn 17 của lực lượng phòng vệ hành tinh Echelon, trung đội 73 và 211 báo cáo cho bạn. Biên soạn VDF của quân đội vùng lãnh thổ mới rất cứng nhắc. Quân đoàn, hàng, đội là có tiêu chuẩn. Gần 10 người, cho nên ít người cũng được. Một quân đoàn mấy trăm người, quy định biên chế hoàn toàn đủ. Nhưng nếu nhiều người, để có thể nhét đủ người. Một trung đoàn bộ binh có hàng chục, hàng trăm người. Mỗi công ty có hàng chục, hàng trăm hàng. Bằng cách này, đặt hàng chục ngàn vào một trung đoàn, hàng trăm ngàn người. Chuyện thường xảy ra trong các đơn vị. Bạn không phải vì bạn mặc chiếc áo này là nhặt được và dò dỉ không khí. Nhìn thẳng vào đám đông, rồi hỏi, người tên gì? Button gia nhập đơn vị của tôi. Là trung đội 35 hoặc bị hành quyết. Đối phương không chút do dự chào hỏi, trả lời, hàng 35. Button vẫn báo cáo cho bạn. Bạn xuyên không tới thế giới búa chiến và trở thành vị thần thứ 6. Nhưng khi đến nơi xảy ra tai nạn, mất đi thần lực, dùng cái chớp một cách hợp lý mới có thể quay lại ngai vàng. Xuyên không vào làm binh tính của tinh giới quân, bạn một lòng chủ động xin vui lòng tham gia đội chặt đầu vào trại căn cứ của giáo phái, giải quyết nguồn gốc của sự thay đổi này. Sau đó, bạn trở về tu viện với nữ tu Amelie, nhưng lại phát hiện tu viện đã bị hỗn độn, chiến binh giữa các vì sao. Các bạn chỉ kịp cứu một nữ tu, theo lời khuyên của tu nữ Amelie, đến Triều Đô gần nhất. Ai biết vừa mới đến ngoại ông Triều Đô, bạn sẽ tìm thấy tình hình ở đây có gì đó không ổn. May mắn thay, quân phục trên người những người này hiểu lầm ngươi là cấp trên của tinh giới quân. Không chỉ vậy, bạn cũng đã nhận thành công một đội đào ngũ bị đánh bại. Nhìn các sĩ quan phòng vệ kính trọng chào bạn, bạn hài lòng gật đầu, bước tới và dùng tay tháo mũ bảo hiểm của nhau ra. Sau khi nhìn lên đỉnh đầu, lại giúp hắn đội lại, làm tốt vào. Ngay sau khi để Button ở lại ghế sau, những người khác được yêu cầu quay trở lại xe tải, nhận một túi tiền xu của giáo chủ kia, khởi hành lại. Nhưng lần này không đơn độc, phía sau còn theo 2 chiếc xe tải ồn ào. Điểm đến của các bạn lần này cũng không phải là Triều Đô, mà là trụ sở của giáo đoàn phá hiểu. Như Button đã chỉ ra, họ đến khi được mời làm huấn luyện viên. Rõ ràng là những người trong giáo đoàn không hiểu cái gì gọi là ý thức bảo mật. Con đường dọc đường bị bọn họ nhìn thấy rõ ràng. Anh có chắc là đường này không? Nhưng sau một chuyến đi dài, bạn nhận thấy khung cảnh phía trước đã là lần thứ 3 lặp lại. Cuối cùng không nhịn được hỏi, nhưng mà rõ ràng là Button không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Hắn có chút nghi ngờ bản thân. Chúng tôi đã đi từ đây đến. Không phải chứ? Bạn nghe vậy thì dừng xe lại, hỏi Button, cậu nên nhớ bắt đầu từ đây. Đi đến giáo đoàn tổng bộ nên quạt phương hướng nào? Nhưng mà, nghĩ lại đi. Button bị gián đoạn. Sau một thời gian hồi tưởng, hắn làm theo yêu cầu, đọc lại hướng của mỗi ngã rẽ. Thậm chí còn bao gồm khoảng bao nhiêu mét để lái xe. Sau khi nghe xong, bỏ tay ra khỏi vô lăng, nói, nhập từng hướng rẽ vừa rồi, duy trì lái xe tự động trong phạm 6 đường. Nghe vậy Button nghi ngờ, nhưng cũng không dám đề xuất trật tự cho bạn. Khoảnh khắc tiếp theo do quán tính của xe tăng tốc, làm cho hắn ghi chặt trên ghế. Không khí ánh sáng yếu nhưng khoảng cách thấp, rất nhiều chướng ngại vật. Nhưng những điều này không cản trở một chiếc xe nhạy cảm. Xe bọc thép hạng nhẹ đang chạy trên đường phố. Âm thanh ma sát sắc nét của bánh xe trôi ở mỗi góc qua ngã rẽ. 2 xe tải phía sau, rất nhanh ngay cả đèn đuôi xe phía trước cũng không nhìn thấy. Mà trong mắt mọi người các bạn, với sự chuyển động nhanh của xe, khung cảnh xung quanh dần trở nên mờ nhạt và biến dạng và nhanh chóng bị xuyên qua màng bong bóng.
Những thứ như chiều 3 chiều quy mô lớn, trong tiêu điểm gần mà ngay cả sự tiện lợi cũng cực không thường xuyên, hơn nữa là đủ lớn, có thể được sử dụng để tạo ra kích thước của xe. Sau khi xe dừng lại, một cái ở phía xa dường như là rất nhiều đèn pha, khu vực được chiếu sáng xuất hiện, sự tương phản rõ rệt với bóng tối xung quanh. Rõ ràng hơn, đó là cái gọi là trụ sở giáo đoàn. Sau khi bạn đỗ xe vào chỗ ẩn nấp, lấy súng nổ và kiếm, nói với 3 người còn lại là không có chờ những người phía sau, chúng ta đi trước. Tất nhiên đó là lời nói dối của bạn. Thực ra trong trường hợp không bị phát hiện, chờ thêm một chút cũng hoàn toàn không sao. Nhưng nếu không đợi cũng nói quá khứ, đối với bạn, người có thể bất khả chiến bại sau khi chất. Vậy tại sao không chọn cái nguy hiểm hơn? Sau khi xác định cần thâm nhập, 4 người hạ thấp bước chân đến Amelia, ánh sáng của thanh kiếm trong tay đều biến mất. Một nhóm người dẫn vào giữa đống đổ nát. Chưa đi được bao xa, một đội tuần tra áo choàng xám trắng xuất hiện trước mắt. Nhưng khác với các vệ sĩ bên ngoài, mặc dù có áo choàng che, một số đặc điểm đột biến rõ ràng trên chúng vẫn khó che giấu. Bạn đã đến bên cạnh Burton, thấp giọng nói, trước đây các người có từng vào sâu như vậy không? Nhà ga của chúng tôi ở ngoài hơn một chút, họ sẽ đưa người đến huấn luyện cho chúng tôi, nuôi dưỡng những người bình thường làm thành viên ngoại sáu, mà để người đột biến là cốt lõi của giáo đoàn. Điều này hoàn toàn trái ngược với giá tổ chức bình thường, nhưng mặt khác, cần phải che giấu điều gì đó, cho nên lựa chọn không lo lắng. Trí thông minh nói chung là thấp, khó trở lại xã hội loài người bình thường, dễ dàng nuôi dưỡng cảm giác thân thuộc với mô của người đột biến. Như vậy có dễ hiểu hơn không? Suy nghĩ trở về đường đi, bạn vỗ vai Amelie, chỉ về phía đội tuần tra phía trước. Cái sau gần như biến mất khỏi chỗ cũ ngay lập tức. Khoảnh khắc tiếp theo anh ta dừng lại ở phía xa. Lúc này đầu của những người lính kia vừa mới bắt đầu trượt khỏi cổ. Với mức độ lực lượng này, tuần tra rải rác giống như bông tuyết rơi trên một khối sắt nóng, dễ dàng tan chảy. Cả nhóm các bạn đến nơi sáng sủa đó mà không bị cản trở. Bên cạnh của khu vực, đưa đầu ra khỏi đống đổ nát, một cảnh tượng lập tức lọt vào mắt. Những nguồn sáng, nó đến từ từng cái một từ phế liệu kim loại. Những tòa tháp cao, trên những tòa tháp này, những dãy đèn pha khổng lồ, ánh sáng mạnh mẽ, thậm chí khiến người ta khó nhìn thẳng vào thân tháp. Mà ánh sáng mạnh mẽ như vậy, quyền thuật tập trung vào các tòa tháp trong một cái hố khổng lồ bao quanh. Kích thước của cái hố này rất lớn, đến nỗi tòa nhà mười mấy tầng bên cạnh bị bỏ hoang, tương phản giống như đồ chơi. Với quy mô lớn như vậy, nó cũng có nghĩa là bình minh. Người của giáo đoàn hoàn toàn không thể phòng thủ hiệu quả, nhưng vùng ngoại ông có thể xuyên qua ngoại 6. Sức mạnh của phép chiếu 3 chiều được ước tính là rất ít, hơn nữa lại phải tiếp tục không kích hoạt cảnh báo sớm, vượt qua phòng thủ. Cứ 3 hoặc 4 người tuần tra ở rìa hố, cách nhau ít nhất 100-200 mét, hoàn toàn không phải để ngăn chặn, đơn giản có thể đóng vai trò cảnh báo. Nhìn sớm như vậy, chúng nên ở một thời gian dài, không có cuộc tấn công nào có thể đến được đây. Đương nhiên, bạn cũng không chủ động phá vỡ kế hoạch ghi chép này của chúng, chỉ nhìn lính canh bên ngoài hố. Theo đội tuần tra đã gặp trước đó, nếu bố cục toàn bộ số lượng phòng thủ bên ngoài, nhân viên vũ trang của giáo đoàn bên ngoài hố trống, chắc là có 2.000 người. Mặc dù con số này so với quân đội chính quy không tính là nhiều, nhưng với 4 người họ hiện tại mà nói, chắc là vẫn chiếm ưu thế một chút. Nếu chủ động chạm vào họ rõ ràng là không bình thường. Vì vậy, đi vòng qua đội tuần tra và không có xung đột thì không phải là tấn công, là một phần của việc ngăn ngừa tai nạn. Bạn quyết định để Danica, kinh nghiệm gì, Dominica và Burton ở lại. Danica, Burton, nếu hai người thấy đội tuần tra ngoài kia đi tuần tra hoặc là bên trong xảy ra xung đột, hai người quay lại và lái xe lại. Hy vọng họ có thể không quá đáng tin cậy. Sau khi nhìn hai người gật đầu, trong lòng bạn thầm nói ra, và phía bên kia nhìn về phía Amelie. Amelie sẽ đưa tôi từ trên cao. Amelie gật đầu. Các bạn đã tìm thấy một trong những tàn tích cao nhất gần đó. Sau khi lên đến đỉnh, đến hơn những tòa tháp đó, vị trí cao hơn. Nhìn từ chỗ này, hồ sâu có thể được nhìn thấy nhiều hơn. Thành phố lớn, hình phếu của các bậc thang kéo dài xuống dưới. Chiều cao của mỗi tầng là 20 đến 30 mét. Bên trong mỗi bậc thang có thể nhìn thấy các tòa nhà lẻ chắc là giáo đoàn phá hiểu, nơi ở của các thành viên cốt lõi. Một điều đáng chú ý là có rất nhiều nguồn sáng chiếu về phía trung tâm của hố sâu. Mặc dù vẫn chưa nhìn thấy cụ thể là gì ở sâu, nhưng theo cường độ của nguồn sáng bị phản xạ ra ngoài, bạn nghĩ rằng thứ bị chiếu xạ đó có thể là gương hoặc vật kim loại gì đó. Nhưng anh và Amelie sẽ lên đỉnh, không phải để tham quan, ở rìa của lỗ lớn và khoảng cách giữa khu vực đổ nát khoảng 50 mét. Amelie hoàn toàn có thể mang theo bạn một lần bỏ xuống trong nháy mắt, nhảy thẳng lên đỉnh của những tòa tháp đó. Như đã nói trước, độ sáng của đèn pha trên những tòa tháp đó như một mặt trời nhỏ. Đừng nói đội tuần tra có lên kiểm tra không, ngay cả khi đó là một điều chỉnh thị giác ngắn trong ánh sáng mạnh, cũng sớm đã đủ để hai người xuống hố. Sau khi nhìn thấy hình ảnh bên trong, bạn cũng làm xong rồi lại bị kẹt hoặc là mang theo chuẩn bị tâm lý một lần. Nói về Amelie, chúng ta đi thôi. Nhưng Amelie không vội, mà là đặt thanh kiếm sau lưng và đi sau lưng bạn. Một tay trên ngực anh, còn tay kia thì vòng qua eo, ôm bạn chặt lại. Giây tiếp theo, bạn đã đến bờ vực, bay về phía trước. Góc nhìn phù hợp, nhảy lên trên các cạnh. Sau khi bay gần 50 mét, khi rơi từ tháp xuống, mắt thấy đã hạ cánh hầu rồi, như không gây tiếng ồn. Cho đến lúc này, cuối cùng bạn cũng nhìn thấy cái gì ở giữa. Một chiến tướng bị hư hỏng nặng và chôn vùi dưới đất. Có một số tổn thương nghiêm trọng ở ngực trên người nó, rất sâu. Dường như nó thậm chí còn chạy qua trước. Thật khó để tưởng tượng loại vũ khí nào có thể ở trên thân thể thần binh như vậy, để lại vết thương ghê tởm như vậy. Bây giờ ngoài thiệt hại nghiêm trọng, bề mặt của hắn ta cũng được sơn đầy các biểu tượng giải độc và thờ cúng các lực lượng tôn thờ.
phù hợp với hướng bạn đoán. Đại ma giới quyền, thợ dệt vận mệnh, vua biến hình, cá louxi.